Bạn đang nghe chuyện trên kênh Bảy Linh Review. Nếu thấy hay hãy cho mình xin một like và một subscribe nhé. Bạn bè thân thích của cha mẹ ruột Lưu Xuân Thảo hay bác sĩ và y tá đỡ đẻ cho cô bé năm đó ở bệnh viện đều có thể truy cứu trách nhiệm của Lưu Vĩnh Cường. Lâm Vãn Tinh nhìn Thẩm Việt với vẻ mặt nghiêm túc, nếu là bác sĩ y tá thì thậm chí có thể truy cứu trách nhiệm từ cả hai phía. Nhưng mà, vì cha mẹ ruột của Lưu Xuân Thảo không muốn đổi lại con gái mình, chúng ta có ép con bé trở về thì sau này cuộc sống của nó cũng chẳng dễ chịu gì. Đã vậy thì, có thể không kinh động đến họ thì tốt nhất đừng kinh động. Lâm Vãn Tinh chẳng buồn tìm hiểu lý do tại sao cặp vợ chồng kia không muốn nhận lại con ruột của mình, ngoài ích kỷ máu lạnh ra thì còn có thể là gì nữa chứ. Lưu Vĩnh Cường có tật trộm gà bắt chó, Thẩm Việt vốn định dùng tội danh này để tống gã đi cải tạo lao động. Giờ nghe Lâm Vãn Tinh nói vậy, anh cảm thấy ý của cô hay hơn, anh khẽ gật đầu, anh vừa hay có bạn bè ở bệnh viện đó, cứ làm theo lời em nói, để bác sĩ và y tá đến truy cứu trách nhiệm. Đến lúc đó, nhân cơ hội để Lưu Trì nói ra sự thật rằng cậu bé đã bị bắt cóc. Vâng, được ạ, nhưng mà, sau này bé Lưu Xuân Thảo phải làm sao? Không thể gửi vào viện phúc lợi được đâu nhỉ? Điều kiện chung của các viện phúc lợi thời nay không tốt lắm. Hơn nữa, Lưu Xuân Thảo bây giờ mới chỉ được nửa tuổi. Thẩm Việt cũng có chút phiền muộn, anh sẽ nhờ bạn bè hỏi thăm xem có gia đình nào tốt bụng muốn nhận nuôi con bé không. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một lát rồi nói, nếu đối phương là người tốt nhưng gia cảnh nghèo khó, anh cứ nói với họ, em bằng lòng chu cấp cho họ 200 đồng mỗi năm để nuôi con bé đến năm 18 tuổi. Nhưng họ phải đảm bảo đối xử tốt với nó. Nếu giữa chừng không muốn nuôi nữa thì cứ nói thẳng, lúc đó chúng ta sẽ tìm một gia đình khác. Thẩm Việt không ngờ cô lại nói ra những lời như vậy, bất giác mỉm cười. Nếu được như vậy thì chắc chắn sẽ có rất nhiều người muốn nhận nuôi con bé. 200 đồng một năm tương đương với tiền lương cả năm của một công nhân học việc hoặc công nhân thời vụ. Nếu tin này được tung ra, có khi chính cha mẹ ruột của Lưu Xuân Thảo cũng muốn nhận lại con bé. Tuy nhiên, trước khi xác định được người phù hợp, anh sẽ không tiết lộ chuyện này ra ngoài. 200 đồng mà Lâm Vãn Tinh hứa hẹn chỉ là gấm thêm hoa, chứ không phải mồi nhử. Lâm Vãn Tinh cùng mọi người trở về điểm thanh niên trí thức thì thấy bữa tối đã được chuẩn bị xong. Nhưng mọi người không vội ăn mà vừa đợi 4 người họ, vừa ướp chuột đồng. Hôm nay là một ngày bội thu chuột đồng, tổng cộng bắt được hơn 100 con. Trừ Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền, điểm thanh niên trí thức hiện có 29 người. Chia đều ra, mỗi người được 4 con, 5 con còn lại mọi người nhất trí đưa cho Lâm Vãn Tinh. Nhóm 5 người của Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt không ăn chuột đồng, nhưng họ không từ chối có thể dùng để lừa Lưu Vĩnh Cường. Gần đến giờ ăn cơm, Liễu Phượng bỗng dưng chạy tới xin lỗi Lâm Vãn Tinh với vẻ mặt vô cùng thành khẩn. Lâm Vãn Tinh, trước đây là do tôi hồ đồ, đã làm một số chuyện không phải với cậu, sau này tôi sẽ không như vậy nữa, cậu có thể tha thứ cho tôi không? Lâm Vãn Tinh tuy ghét Liễu Phượng, nhưng kiếp trước không có nhiều va chạm với cô ta, kiếp này cô ta cũng chẳng chiếm được chút lợi lộc nào từ mình. Cô không muốn lãng phí sức lực vào những người không liên quan. Lâm Vãn Tinh thản nhiên cười, được, tôi tha thứ cho cậu. Liễu Phượng cười ha hả một cách cường điệu, vậy sau này chúng ta là bạn tốt nhé. Lâm Vãn Tinh, đây là được voi đòi tiên phải không? Cô liếc nhìn Liễu Phượng đang có chút đắc ý, nói một cách lạnh nhạt, tính tôi khá chậm nhiệt, chuyện sau này cứ để thuận theo tự nhiên đi. Liễu Phượng, ăn cơm xong, Lâm Vãn Tinh nói cho 4 người Dư Hồng Hà về đề nghị 2 giờ sáng mai lên núi hái quả của mình. Họ không những đồng ý mà Dư Hồng Hà còn giục mọi người tìm ngay vải phù hợp để làm xà cạp. Cô ấy giải thích, thời tiết này, rắn rết côn trùng chỉ bớt đi một chút chứ không phải là hoàn toàn không có, cho nên xà cạp nhất định phải quấn cho kỹ. 1:30 sáng, Lâm Vãn Tinh bị đồng hồ báo thức trong không gian đánh thức, cô lập tức dậy lay các bạn mình dậy. Vừa rồi Lâm Vãn Tinh đã đốt hương trầm giúp ngủ ngon, chất lượng giấc ngủ của mọi người rất tốt, ai nấy đều lồm cồm bò dậy, phơi phới tinh thần. Sau khi nhẹ nhàng thu dọn xong, họ ra ngoài thì phát hiện Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh đã đợi sẵn ở cổng sân Nam. Họ thuận lợi đến được Kim Tiền Cốc và bất ngờ phát hiện trong cái bẫy ban ngày bắt được lợn rừng lại có một con thỏ rừng. Tuy chỉ có một con nhưng mọi người vẫn rất vui, nhao nhao bảo Tô Tiếu Tiếu nướng ngay cho mọi người ăn sáng. Tô Tiếu Tiếu vui vẻ nhận lời. Đến bên hốc cây cất đồ, mọi người mới phát hiện Thẩm Việt đã trăng thêm 6 sợi dây thừng. Nói cách khác, bây giờ họ có thể 2 người cùng lúc ra vách đá hái quả. Khả năng hái lượng của Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt là tốt nhất nên được xếp vào lượt đầu tiên. Ban đầu, Lâm Vãn Tinh muốn mỗi người hái một loại, cô hái hạt dẻ, Thẩm Việt hái hồng. Nhưng tất cả mọi người, bao gồm cả Thẩm Việt, đều nói rằng hái cùng nhau, hỗ trợ lẫn nhau sẽ hiệu quả hơn. Lâm Vãn Tinh nhất thời giờ khóc giờ cười. Trước đây cô hái quả chỉ cần một ý niệm là xong, hoàn toàn không cần động tay. Bây giờ đi cùng Thẩm Việt, đúng là cản trở cô gian lận. Tuy nhiên, thiểu số phải phục tùng đa số, cô đành đồng ý. Công sức bỏ ra cuối cùng cũng được đền đáp. Sau một hồi bận rộn, chưa đến 7 giờ sáng, cả nhóm đã hái xong toàn bộ hồng và hạt dẻ.
Vui vẻ ăn thỏ nướng và bánh bao nướng xong, mọi người quyết định đi theo đoàn lớn của các thanh niên trí thức khác vào sâu trong núi. Họ nhanh chóng gặp những người khác ở bên ngoài Kim Tiền Cốc. Thật bất ngờ, công việc hôm nay của toàn bộ dân làng không phải là đào khoai lang mà là lên núi hái hạt dẻ và hồng. Trên một vài sườn dốc thoai thoải trên núi, có tổng cộng 5 cây hạt dẻ và 3 cây hồng. Đây là tài sản tập thể đã được ghi vào sổ sách của làng. Khi quả sắp chín, làng sẽ cử người chuyên canh giữ. Đợi đến khi chín, sẽ thu hoạch tập thể và chia đều theo đầu người. Những thứ này không cần nộp lên công xã, nên mỗi lần hái quả, dân làng đều vui như Tết. Hôm nay cũng không ngoại lệ. Không phụ giúp hái quả chỉ bị trừ điểm công, không ảnh hưởng đến việc phân chia. Các thanh niên trí thức sau khi bàn bạc đã nhất trí quyết định xin nghỉ theo kế hoạch ban đầu để đi sâu vào núi. Khi đi ngang qua sườn dốc đang hái hồng, Tào Mai Hoa và Điền Nhị Ni đột nhiên gọi Lâm Vãn Tinh lại. Mấy ngày này, thang thuốc mà Lâm Vãn Tinh hứa cho họ đều được giao vào lúc 7 giờ sáng, do họ hoặc con cái trong nhà tự đến điểm thanh niên trí thức lấy. Hôm nay họ đến điểm mà không tìm thấy Lâm Vãn Tinh, trong lòng cứ canh cánh không yên, bây giờ thấy cô liền gọi lại ngay. Lâm Vãn Tinh chợt nhận ra mình đã quên mất việc này, vội vàng chữa cháy. Em định trưa nay mang đến nhà cho các chị, đã gặp ở đây rồi thì uống luôn bây giờ đi ạ. 7 người cùng nhau đến một nơi vắng vẻ để uống thuốc. Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh định đợi họ, nhưng không ngờ có người phát hiện ra một con hoãng. Các thanh niên trí thức nam khác liền kéo họ đi mất. 7 người uống thuốc xong, chuẩn bị ai về việc nấy thì dưới một gốc cây hồng bỗng có người hét lên kinh hãi. A Triệu Nhị Nha bị rắn cắn rồi, là rắn cạp nia. Làng mình không ai biết giải độc này, phải làm sao bây giờ? Nghe vậy, tim Lâm Vãn Tinh đập thịch một tiếng. Trong kho lạnh khu y dược ở tầng 1 của trung tâm thương mại không gian có huyết thanh giải độc rắn cạp nia, nhưng bây giờ Thẩm Việt không ở gần, cô không thể lấy ra được. Vậy, Thẩm Việt đang ở đâu? Cô phải đi tìm anh ngay lập tức. Lâm Vãn Tinh chạy đến xem tình hình của Triệu Nhị Nha trước. Triệu Nhị Nha bị cắn ở mắt cá chân phải. Đã có người sơ cứu vết thương cho cô ấy, nhưng loại thảo dược được dùng chỉ có tác dụng giảm đau tạm thời, không thể giải quyết được gốc rễ vấn đề. Thấy vậy, Lâm Vãn Tinh co cẳng chạy về phía sâu trong núi. Thời gian cấp bách, cô không kịp giải thích với mấy người Dư Hồng Hà. Họ gọi với theo sau, cô chỉ kịp nói một câu, tôi đi tìm thuốc. Mấy người Dư Hồng Hà tin lời cô, do dự một chút rồi vội vàng đuổi theo. Men theo dấu chân, Lâm Vãn Tinh nhanh chóng nhìn thấy Hà Vạn Sơn và hai thanh niên trí thức nam lớn tuổi khác. Không thấy Thẩm Việt đâu. Cô không kịp che giấu sự lo lắng, vội vàng hỏi, Thẩm Việt đâu rồi, anh ấy ở đâu sao không ở đây? Ba người Hà Vạn Sơn cảm thấy câu hỏi của cô khá kỳ lạ, vô cùng ngạc nhiên, nhưng vẫn chỉ tay về phía sâu trong núi. Ngay lập tức cậu ấy đuổi theo con hoãng về hướng đó rồi. Đúng chính là hướng, có cây thông lớn kia. Được, cảm ơn mọi người. Lâm Vãn Tinh vội vàng cảm ơn rồi hấp tấp chạy đi. Ba người Hà Vạn Sơn nhìn theo bóng lưng cô, ngơ ngác nhìn nhau, sau đó không nhịn được mà bàn tán. Lâm Vãn Tinh bị sao vậy, cứ kỳ quái thế nào ấy? Đúng vậy, sao cứ cảm giác như cô ấy đi tìm Thẩm Việt để đòi nợ vậy? Ha ha, đúng là giống thật nhưng mà không có lý do gì cả. Vào lúc này, bốn người Dư Hồng Hà cũng đuổi kịp. Trong lòng họ lúc này cũng đầy ngạc nhiên. Lâm Vãn Tinh nói là đi tìm thuốc, nhưng lại chạy không ngừng hơn 300 mét, chẳng giống đang tìm thảo dược chút nào. Ba người Hà Vạn Sơn thấy họ, không nhịn được hỏi, Lâm Vãn Tinh vội vàng tìm Thẩm Việt làm gì vậy? Trông cô ấy có vẻ rất gấp, có chuyện gì xảy ra à? Đúng vậy, các cô đang đuổi theo cô ấy phải không? Bốn người Dư Hồng Hà nghe vậy càng thêm mơ hồ. Lâm Vãn Tinh không phải tìm thuốc mà là tìm Thẩm Việt. Lẽ nào thuốc giải độc rắn cạp nia ở trên người Thẩm Việt? Nhưng nếu thuốc đó có thể mang theo người, tại sao Lâm Vãn Tinh không mang theo một ít? Họ nghĩ mãi không ra, lại không muốn bàn tán về Lâm Vãn Tinh với ba người Hà Vạn Sơn, nên cùng nhau lắc đầu. Sau đó, Dư Hồng Hà nhỏ giọng nói với ba người Hà Vạn Sơn, Triệu Nhị Nha bị rắn cạp nia cắn rồi, mấy người cũng nên cẩn thận một chút. Nói xong, cô dẫn Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, Triệu Nam Trúc tiếp tục đuổi theo Lâm Vãn Tinh. Ba người Hà Vạn Sơn, thời tiết này mà trên núi lại có rắn, thật đáng sợ. Họ sợ đến trắng bệch cả mặt, đồng loạt nhìn xuống chân mình, rồi vội vàng tìm một nơi trông có vẻ an toàn để chỉnh lại ống quần. Đến khi họ phát hiện bốn người Dư Hồng Hà đều quấn xà cạp, họ suýt nữa thì bật khóc. Lúc này, Lâm Vãn Tinh cuối cùng cũng nhìn thấy Thiệu Thượng Văn từ xa, nhưng không thấy Thẩm Việt và Phương Tranh. Cô do dự một chút, vừa tiếp tục chạy về phía Thiệu Thượng Văn, vừa thầm niệm huyết thanh rắn cạp nia và ống tiêm mau đến bên giếng cổ. Như vậy, chỉ cần Thẩm Việt ở trong phạm vi 10 mét, cô có thể lấy được huyết thanh ngay lập tức. Suy nghĩ của cô đã đúng. Khi cô đến gần Thiệu Thượng Văn, vội vàng hỏi anh ta, Thiệu Thượng Văn, Thẩm Việt đâu, anh ấy ở đâu? Một đống huyết thanh và một đống ống tiêm đột nhiên xuất hiện bên giếng cổ. Việc này khiến cô giật nảy mình. Ai à, cô quên nói chỉ cần một liều, thế là nhận được toàn bộ. Nhưng mà, thời gian bên giếng cổ là tĩnh, để đó cũng không sao. Lâm Vãn Tinh nghĩ xong,
Quay người định chạy về giải độc cho Triệu Nhị Nha thì giọng nói của Thẩm Việt bỗng vang lên bên tai. Cô, Tinh Tinh, em tìm anh có chuyện gì à? Lâm Vãn Tinh đột ngột quay lại, phát hiện Thẩm Việt và Phương Tranh đang cùng nhau khiêng một con hoãng đứng dưới một gốc cây lớn mà cô vừa đi qua. Xem ra, hai người họ vừa rồi ở sau gốc cây đó. Lúc này, Thiệu Thượng Văn đi tới, cười tủm tỉm hỏi cô, Lâm Vãn Tinh, cậu gấp gáp tìm anh Thẩm làm gì thế, chẳng lẽ lại phát hiện được thứ gì tốt à? Lâm Vãn Tinh vốn không biết trả lời câu hỏi của Thẩm Việt thế nào. Thiệu Thượng Văn vừa nói vậy, cô liền nảy ra ý đúng rồi, cô cứ giả vờ nói mình tìm thấy một ổ thỏ là được. Chỉ là, cô vừa định mở miệng thì 4 người Dư Hồng Hà cũng đã đuổi tới. Lời nói dối có sẵn không thể dùng được nữa. Mà Triệu Nhị Nha còn đang chờ cô cứu mạng, thời gian cấp bách, không cho phép cô từ từ suy nghĩ. Đầu óc Lâm Vãn Tinh xoay chuyển vun vút, muốn nhanh chóng tìm ra một cái cớ hợp lý nhưng nhất thời không thể nghĩ ra được. Bất đắc dĩ, cô đành phải căng ra đầu nói, Triệu Nhị Nha bị rắn cạp nia cắn, tôi đến tìm chút thuốc đồng thời, cũng muốn nhắc nhở các anh chú ý an toàn. Lâm Vãn Tinh nói xong, vội vã chạy ngược lại. 4 người Dư Hồng Hà đứng ngây tại chỗ. Khoan đã, bọn tôi đi theo suốt quãng đường, thấy rõ ràng cậu không hề tìm thuốc. Vậy là, cậu vì lo lắng cho Thẩm Việt nên mới cố tình chạy đến nhắc nhở anh ấy cẩn thận. Guga cô ấy đúng là thích anh ấy thật. Thấy vẻ mặt Thẩm Việt phức tạp, Triệu Nam Trúc do dự một chút rồi nhỏ giọng nói với anh, Tinh Tinh căn bản không tìm thuốc, cô ấy cố tình đến để nhắc nhở anh đó. Thẩm Việt, nếu anh cũng thích Tinh Tinh, anh nhất định phải đối xử tốt với cô ấy. Nếu không thích, thì sớm nói rõ với cô ấy, để em còn giới thiệu anh trai em cho cô ấy. Nói xong, cô không đợi Thẩm Việt trả lời, vội vàng đuổi theo Lâm Vãn Tinh. Trước đó vì lo không tìm được Thẩm Việt nên Lâm Vãn Tinh có hơi vội vàng. Bây giờ, tính toán lại thời gian, thấy vẫn còn dư giả, bước chân của cô không còn gấp gáp như trước. Cô giả vờ tìm một ít thảo dược giải độc rắn ven đường, vừa vò nát lấy nước, vừa đợi 4 người bạn tốt của mình. Đợi họ đuổi kịp, cô cười giải thích, có một số loại thuốc chỉ mọc ở sườn núi hướng nắng nên vừa rồi tôi mới chạy thẳng một mạch xa như vậy. Về việc một số loài cây ưa nắng, một số lại ưa bóng râm, điểm này, 3 thanh niên trí thức cũ là Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu đều biết. Họ lập tức tin ngay. Tuy nhiên, họ cảm thấy, việc Lâm Vãn Tinh thích Thẩm Việt cũng là thật. Khi 5 người quay lại chỗ Triệu Nhị Nha, sắc mặt cô ấy đã tái xanh, tình hình vô cùng nguy kịch. Nhưng, Lâm Vãn Tinh không dám tiêm huyết thanh trực tiếp cho cô ấy. Ống tiêm còn dễ giải thích chứ huyết thanh thì khó mà giải thích được. Tuy nhiên, về điểm này, cô đã có đối sách từ lâu. Cô lớn tiếng nói với mọi người, tôi vừa tìm được một ít thảo dược, nhưng những loại thuốc này phải kết hợp với thuật châm cứu gia truyền của nhà tôi mới giải được độc rắn cạp nia. Nếu muốn tôi cứu cô ấy, hy vọng mọi người có thể tạm thời tránh đi 5 phút. Lời nói này của Lâm Vãn Tinh khiến nhiều người không hài lòng, nhưng đại đa số đều tỏ ra thông cảm. Chồng của Triệu Nhị Nha cũng vậy. Anh ta nhanh chóng đưa mọi người đi chỗ khác. Lâm Vãn Tinh không do dự nữa, lập tức tiêm huyết thanh cho Triệu Nhị Nha. Sau đó, để che mắt, cô châm 9 cây kim bạc vào huyệt ở đầu gối phải của Triệu Nhị Nha. Vài phút sau, hơi thở của Triệu Nhị Nha dần ổn định, sắc mặt cũng trở lại bình thường. Nhìn là biết đã không sao rồi. Mọi người mừng rỡ khôn xiết, ai nấy khen ngợi y thuật của Lâm Vãn Tinh. Cứu người thành công, Lâm Vãn Tinh cũng rất vui. Nào ngờ, cô vừa cùng 4 người Dư Hồng Hà rời khỏi đám đông, Thẩm Việt đột nhiên xuất hiện, nắm lấy cổ tay cô, kéo cô sang một bên, ánh mắt nóng rực nhìn thẳng vào cô. Mùi hương lạnh đặc trưng trên người Thẩm Việt, thoang thoảng tựa như hoa mai lại như hoa lan, theo sự tiếp cận của anh, quẩn quanh trong hơi thở của Lâm Vãn Tinh. Sự tác động quá lớn, đầu óc cô lập tức trống rỗng. Cô quên cả phản kháng, ngây người mở to mắt, nhìn thẳng vào Thẩm Việt không nói lời nào. Thẩm Việt cũng lặng lẽ nhìn Lâm Vãn Tinh một lúc lâu. Sau đó, anh lùi lại một bước, ngón tay khẽ lướt trên mặt, gỡ vết sẹo giả xuống, nói với Lâm Vãn Tinh với một nụ cười nhẹ, Tinh Tinh, vết sẹo trên mặt anh là giả. Tinh Tinh, anh thích em, anh muốn ở bên em, có được không? Qua việc Lâm Vãn Tinh vội vàng chạy đến cảnh báo mình vừa rồi, Thẩm Việt chắc chắn rằng cô cũng thích anh, nhưng có một vài điều e ngại. Và một trong những điều đó, hẳn là vết sẹo trên mặt anh, đừng nói là nó vô dụng. Kể từ khi anh tự ngụy trang cho mình như vậy, 90% những cô gái ở Kinh Thị từng theo đuổi anh nồng nhiệt đã biến mất ngay lập tức. Vết sẹo này có thể giúp anh chặn đào hoa nát. Chắc chắn nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái nhìn của Lâm Vãn Tinh về anh. Khi anh mới dán vết sẹo giả này, anh đã tự nhủ rằng nếu cô gái anh thích không thể bỏ qua vết sẹo này, anh thà cô đơn cả đời. Nhưng bây giờ, anh hối hận rồi, anh quá thích Lâm Vãn Tinh. Dù cho cô có chê vết sẹo trên mặt anh vẫn thích. Đừng nói là sẹo của anh là giả, cho dù là thật, anh cũng sẽ tìm cách loại bỏ nó, rồi mới đến theo đuổi cô. Nói tóm lại, anh thích cô, không cần cô phải mọi việc đều hợp ý anh. Ngược lại, chỉ cần không giết người phóng hỏa, anh nguyện ý mọi việc đều chiều theo cô.
đại lão vậy mà lại thích mình. Kể từ khi nghe câu nói này, đầu óc Lâm Vãn Tinh cứ ong ong. Không chỉ là kinh ngạc, mà còn vì, trong một lúc có quá nhiều suy nghĩ, khiến não cô như bị treo. Nếu anh là một người đàn ông bình thường có sở thích là nữ, tại sao kiếp trước lại không kết hôn? Ồ, không kết hôn, không có nghĩa là không yêu đương. Vậy là người yêu kiếp trước của anh mất sớm hoặc vì lý do gì đó mà lấy người khác, nên anh chàng si tình này từng trải qua biển rộng nên khó lòng rung động vì sông suối. Kiếp trước anh vậy mà lại thích người khác. Sao trong lòng mình bỗng dưng có chút chua xót. Nhưng mà, điều này cho thấy, một khi anh đã thích ai, sẽ một lòng một dạ. Người anh thích bây giờ là cô, điều này có nghĩa là kiếp này anh sẽ thích cô cả đời và chỉ thích một mình cô. Hay là cứ thế đồng ý với anh ấy nhỉ? Bây giờ tuy cô chưa có tình cảm nam nữ với anh, nhưng tự hỏi lòng mình, cả kiếp trước và kiếp này cô chưa từng gặp người đàn ông nào khiến cô ngưỡng mộ hơn anh. Bây giờ, họ nam chưa vợ, nữ chưa chồng, hay là cứ thuận theo anh ấy vậy? Không, chuyện tình cảm không bao giờ được qua loa. Cô phải suy nghĩ cho kỹ. Vô số suy nghĩ cứ lởn vởn trong đầu Lâm Vãn Tinh. Ban đầu, suy nghĩ của cô hỗn loạn. Sau đó, cuối cùng cũng rõ ràng đại lão quá xuất sắc, cô không nỡ từ chối, nhưng cũng không thể chấp nhận ngay, điều đó không công bằng cho cả cô và anh. Vậy thì, cứ có một giai đoạn chuyển tiếp đi. Trước đó cô không kịp ngại ngùng. Bây giờ nghĩ thông suốt, khuôn mặt nhỏ nhắn lập tức đỏ bừng. Cô nhanh chóng liếc nhìn Thẩm Việt, nhỏ giọng nói, trước đây em chưa từng nghĩ đến vấn đề này. Tuy em thấy anh mọi mặt đều rất tốt, nhưng em cần thời gian để suy nghĩ kỹ có được không ạ? Ngại ngùng là bản tính của con gái. Kiếp trước Lâm Vãn Tinh sống đến hơn 60 tuổi, nhưng phương diện tình cảm hoàn toàn trống rỗng. Lúc này, cô rất muốn dùng kinh nghiệm của kiếp trước để đè nén sự kích động và ngại ngùng trong lòng, tiếc là không có tác dụng. Nói đến cuối cùng, khuôn mặt nhỏ nhắn của cô đỏ bừng, như quả đào mật khiến người ta chỉ muốn cắn một miếng. Yết hầu của Thẩm Việt khẽ chuyển động, trong lòng thầm may mắn, lúc này họ đang ở sau một gốc cây lớn, tuy không xa đám đông, nhưng không ai có thể nhìn thấy dáng vẻ của anh và cô. Theo Thẩm Việt, Lâm Vãn Tinh không từ chối thẳng thừng, gần như là đã chấp nhận. Anh vui vẻ cười, lật tay lại, đưa miếng sẹo giả cho cô xem. Tinh Tinh, giúp anh dán lại đi, bây giờ không có gương, anh tự dán sẽ bị lệch. Lâm Vãn Tinh, thôi vậy, bây giờ anh ấy cũng coi như là nửa kia của mình rồi, chạm vào mặt một chút cũng không sao. Nhân cơ hội này mình lấy thêm ít đồ từ tầng 3 của trung tâm thương mại không gian vậy. Vì muốn lấy đồ từ tầng 3, Lâm Vãn Tinh trực tiếp đưa tay ra, lấy miếng sẹo giả như miếng cao su trong lòng bàn tay Thẩm Việt. Thẩm Việt vốn định không tiếp xúc mà đặt miếng sẹo cao su vào tay Lâm Vãn Tinh, khoảnh khắc đầu ngón tay cô chạm vào lòng bàn tay anh cảm nhận được cái cảm giác như có luồng điện chạy qua mà mấy người anh em có đối tượng hay nói. Nhưng mà, Lâm Vãn Tinh dường như coi tay anh như một miếng da heo, bình tĩnh thản nhiên. 2Z cô quả nhiên vẫn chưa yêu anh. Nhưng không sao, anh sẽ cố gắng. Điều Thẩm Việt không biết là, Lâm Vãn Tinh lúc này đang một lòng một dạ chuyển đồ từ tầng 3 của trung tâm thương mại không gian xuống tầng 1, phần lớn là lấy cho anh. Trong lòng cô biết rõ, sớm muộn gì cô cũng sẽ chính thức hẹn hò với anh. Tuy nói, khi thật sự hẹn hò, cô có thể tùy tiện nắm tay anh, chạm vào mặt anh, nhưng lỡ không gian có biến động gì thì sao? Cho nên, nhân lúc còn lấy được, phải nhanh tay. Với ý định kéo dài thời gian, Lâm Vãn Tinh cố tình lấy đến lần thứ 5 mới cuối cùng cũng thành công cầm được miếng sẹo cao su vào tay mình. Thẩm Việt nhìn ra rồi, cô ấy thực ra cũng rất căng thẳng, nếu không sẽ không run tay. Ủa, tay cô ấy có run không nhỉ? Không chắc lắm, nhưng tay anh thì đúng là có hơi run. Thật là nhát gan. Thẩm Việt không nhịn được thầm mắng mình, nhưng trong lòng lại ngọt ngào từng cơn. Vì vừa rồi đã lấy hết những thứ muốn lấy. Lúc Lâm Vãn Tinh dán sẹo giả cho Thẩm Việt, cô không còn cố tình chiếm tiện nghi của anh nữa. Cô đặt miếng sẹo giả lên vùng da hơi sáng màu giữa má trái của anh, nhẹ nhàng vỗ một cái, thành công. Nhưng để chắc chắn, sau khi dán xong, cô thử cậy, không cậy ra được, không khỏi cười nói, không ngờ lại chắc như vậy, thật cao tay. Cô vậy mà lại không có cảm giác gì với chất liệu của vết sẹo giả này. Thẩm Việt trong lòng tò mò, muốn hỏi cô nguyên nhân, do dự một chút, quyết định để sau này hãy hỏi, không muốn bị mấy người dư hồng hà trêu chọc. Lâm Vãn Tinh không đợi Thẩm Việt mở miệng, chỉ vào phía sau cây, em về trước đây, anh có muốn về cùng không? Thẩm Việt gật đầu, hoãng sống có giá hơn, anh định đi lên thị trấn một chuyến. À đúng rồi, có cần anh mang gì về giúp em không? Lâm Vãn Tinh, chúng ta còn chưa phải là người yêu đâu, sao anh lại dùng giọng điệu của người yêu thế? Thôi được rồi, anh thích là được. Cô cười lắc đầu, nhỏ giọng nói, tạm thời không cần gì cả. 4 người dư hồng hà nhìn thấy Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt, ai nấy đều ánh mắt đầy ẩn ý, nhưng họ không cố tình trêu chọc. Buổi chiều, sau khi làm xong một vài việc vặt, 5 người Lâm Vãn Tinh cùng nhau ngủ bù, cho đến khi Hà Vạn Sơn gọi mọi người đến nhận hồng và hạt rẻ của đội.
mỗi người được chia 10 cân hồng và 30 cân hạt dẻ. Lúc này Thẩm Việt đã trở về. Anh nhận phần hồng và hạt dẻ của mình xong, trước mặt mọi người, đưa cho Lâm Vãn Tinh một lá thư. Đây, anh mang về từ bưu điện, thư của anh cả em gửi cho em. Những người khác tin là thật, không còn chú ý nữa. Lâm Vãn Tinh nhìn phong bì không có một chữ nào, giờ khóc giờ cười, đây hẳn là thư anh viết cho cô thì đúng hơn. Nhưng mà, bên trong viết gì nhỉ? Cô muốn biết ngay lập tức. Lâm Vãn Tinh vội vàng đi đến một nơi vắng vẻ để mở thư. Khi mở giấy viết thư, tim cô đập thình thịch, cô nghi ngờ, đây là một bức thư tình nồng cháy. Đọc xong mới phát hiện, bên trong không có một câu tình tứ nào. Trong thư anh toàn nói chuyện đứng đắn, hơn nữa đều là chuyện lớn. Không trách anh lại viết một lá thư như vậy. Trong thư nói tổng cộng 3 việc. Thứ nhất, ngày kia anh cả của cô sẽ đến thôn Tiểu Tuyền thăm cô. Thứ hai, nghe nói cấp trên yêu cầu thôn Tiểu Tuyền phải hoàn thành việc thu hoạch khoai lang trước tối ngày kia. Ngày mai và ngày kia, tất cả người lớn đều phải ra đồng, không được xin nghỉ nếu không có lý do đặc biệt. Nhưng qua tìm hiểu của anh, cấp trên hoàn toàn không có yêu cầu này. Việc này có điều khuất tất, anh hy vọng cô và các bạn của cô nâng cao cảnh giác. Thứ ba, trưa mai, cậu hai của Lưu Xuân Thảo sẽ cùng bác sĩ và y tá đỡ đẻ cho Lưu Xuân Thảo năm đó đến tìm Lưu Vĩnh Cường hỏi tội. Những người này đều do anh tìm người đóng giả. Đến lúc đó cô không cần lo lắng họ sẽ làm hỏng chuyện. Đọc xong thư, Lâm Vãn Tinh bất giác cong môi cười. Trong 3 việc này, việc thứ nhất và thứ ba đều khiến cô vui mừng mong đợi. Việc thứ hai cũng chỉ có chút nghi ngờ, cô không cảm thấy sẽ xảy ra chuyện gì lớn. Cô thậm chí còn nhớ lại kiếp trước, phát hiện kiếp trước vào thời điểm này cô hoàn toàn không ra đồng, không có ký ức nào liên quan đến việc này. Về phòng, Lâm Vãn Tinh nói việc thứ hai cho 4 người Dư Hồng Hà. Dư Hồng Hà mím môi, dặn dò mọi người, ngày mai và ngày kia, bất kể xảy ra chuyện gì, mọi người nhớ kỹ tuyệt đối không được tách nhóm đi một mình. Tôi nói tách nhóm là chỉ 5 người chúng ta, những người khác không tính. Mọi người cùng gật đầu. Trịnh Tuyết an ủi mọi người, không phải nói ngày mai ngày kia toàn bộ đều phải ra đồng sao, vậy thì hình như chúng ta không có cơ hội đi một mình, không cần quá căng thẳng. Điểm này, Dư Hồng Hà cũng đồng ý, cô gật đầu, cũng đúng, hy vọng là tôi lo xa. Ngày mai không cần dậy quá sớm, chiều lại đã ngủ bù, mọi người có chút không ngủ được, bèn thắp 2 ngọn đèn bão cùng nhau đan áo len. Khi Lâm Vãn Tinh chưa đến, buổi tối Dư Hồng Hà và mọi người đan áo len chỉ thắp một ngọn đèn bão. Bây giờ, vì Lâm Vãn Tinh nói, chỉ thắp một ngọn đèn bão đan áo len rất hại mắt. Cô cho họ 2 lựa chọn, một là thổi đèn đi ngủ, hai là thắp thêm một ngọn nữa. Tất nhiên, cô có thể bao tiền dầu của cả 2 ngọn đèn. Trong phòng họ, người nghèo nhất là Trịnh Tuyết cũng có hơn 20 đồng tiền tiết kiệm, không quá để ý đến tiền dầu đèn. Thế là mọi người nhất trí quyết định thắp 2 ngọn đèn đan áo len, nhưng tiền dầu đèn phải chia đều. Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc đang đan áo len nam màu xanh lam đậm họa tiết vạn thừng cho anh trai của mình. Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu đang đan áo ghi lê len màu trắng họa tiết hoa mai cho chính mình. Dư Hồng Hà mấy hôm trước cũng đang đan áo ghi lê len màu trắng họa tiết hoa mai cho mình. Hôm nay không biết thế nào, đột nhiên đặt chiếc áo len đan dở sang một bên, bắt đầu đan một chiếc khăn quàng cổ len màu đỏ họa tiết vạn thừng. Mọi người tưởng cô đột nhiên hứng thú với kiểu đan vạn thừng mà Lâm Vãn Tinh mới dạy, không hỏi nhiều. Quả nhiên, sáng sớm hôm sau, Hà Vạn Sơn có chút buồn bực nói với mọi người, cấp trên yêu cầu làng ta phải hoàn thành nhiệm vụ thu hoạch khoai lang trước tối mai. 2 ngày này, trừ khi có lý do bất khả kháng, không ai được phép xin nghỉ, mong mọi người cố gắng tuân thủ. Chiều hôm qua, Hà Vạn Sơn đã đặt một số bẫy theo cách Thẩm Việt chỉ, thu hoạch rất nhiều, ước tính đổi ra tiền mỗi người có thể chia được hơn 5 đồng khiến họ quá nghiện. Tối qua họ đã nói xong, những ngày tiếp theo sẽ tiếp tục. Không ngờ, phải gián đoạn 2 ngày, thật là mất hứng, thật là dằn vặt người ta. Hà Vạn Sơn nói xong, toàn bộ thanh niên trí thức nam đều thở dài thườn thượt. Nhưng không ai phản kháng, không phải không muốn, mà là không dám. Trước đây gặp tình huống này, cũng có người phản kháng, kết quả là lập tức bị nêu gương xấu không nói. Về thành phố, được đề cử đi học Đại học Công Nông Binh, làm giáo viên, một loạt chuyện tốt đều không đến lượt họ. Hôm nay người phụ trách phát nông cụ vẫn là Triệu Nhị Nha. Mắt cá chân của Triệu Nhị Nha vẫn còn hơi sưng, nhưng tinh thần rất tốt. Cô thấy 5 người Lâm Vãn Tinh đến, lập tức đưa cho họ mấy cái liềm tốt mà cô đã chọn sẵn. Sau đó, chân thành nói với Lâm Vãn Tinh, hôm qua may mà có cậu cứu mạng tôi, 2 ngày nay bận, tôi cũng chưa khỏe hẳn, nên tạm thời không đến tìm cậu, đợi ngày kia, tôi nhất định sẽ đến tận nhà cảm ơn. Lâm Vãn Tinh mỉm cười, không cần đâu, tôi cũng không tốn công sức gì, chị không cần để trong lòng. Cô nói xong cười rồi đi, không thèm liếc nhìn Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đang xếp hàng phía sau. Lâm Phinh Đình trong lòng tức giận nhưng không dám thể hiện ra ngoài. Đến lượt cô nhận nông cụ, cô cười dịu dàng với Triệu Nhị Nha, chị Triệu, chị yên tâm, y thuật của Tinh Tinh nhà em tốt lắm, chị tuyệt đối sẽ không sao đâu. Lâm Phinh Đình nói vậy là muốn Triệu Nhị Nha nể mặt Lâm Vãn Tinh,
cũng cho cô một cái liềm tốt hơn một chút. Ai ngờ, Triệu Nhị Nha lạnh lùng liếc cô một cái, đặt cái liềm nửa cũ định đưa cho Lâm Phinh Đình sang một bên, chọn lại một cái cũ nhất đẩy về phía Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình không thể tin nổi. Những người khác nhìn ra manh mối không nhịn được thầm cười nhạo. Lâm Phinh Đình tức giận, muốn nổi nóng, bị Tống Hướng Tiền kéo lại. Tống Hướng Tiền lắc đầu lia lịa với cô, muốn nói lại thôi. Lâm Phinh Đình bình tĩnh lại, biết rằng bây giờ cô là rồng mạnh không địch lại rắn đất, càng chống cự càng thảm. Cô hít một hơi thật sâu, bình tĩnh cầm liềm rời đi. 5 người Lâm Vãn Tinh ra đến ruộng, phát hiện Tào Mai Hoa và Điền Nhị Ni đã làm được một lúc rồi. Họ thấy Lâm Vãn Tinh, lập tức tươi cười vây lại. Tinh Tinh, thuốc của em tốt thật đấy. 2 ngày nay chị không những hết đau dạ dày, mà toàn thân còn đầy sức lực. Chị cũng vậy đó Tinh Tinh, chị cũng toàn thân đầy sức lực. Chị thấy hôm nay mình có thể làm được nhiều việc hơn. Lâm Vãn Tinh bật cười, nếu đã vậy, chúng ta mau uống thuốc của hôm nay đi. Uống thuốc xong, mọi người cùng nhau chăm chỉ làm việc, trừ Lâm Vãn Tinh không bao lâu sau, Tào Mai Hoa, Điền Nhị Ni, Dư Hồng Hà và những người khác sẽ bắt cô nghỉ ngơi. Cô rảnh rỗi không có gì làm, bèn thử đi đến những thửa ruộng đã đào khoai lang để nhặt những củ còn sót lại, tiện thể xem trong ruộng có vàng bạc châu báu gì không. Ban đầu, cô nghĩ sẽ không thu được bao nhiêu khoai lang. Không ngờ, lại thu được hơn 100 cân lớn nhỏ. Còn vàng bạc châu báu thì càng khiến cô kinh ngạc, cô vậy mà lại được cả một hòm nguyên bảo vàng, 2 hũ sành trang sức vàng bạc và lặt vặt, gom lại cũng được cả một chậu đồ cổ vàng bạc ngọc thạch. Chuyện này thật là quá đã. Mà đây mới chỉ là thu hoạch của mấy mẫu ruộng gần đó. Đợi rảnh rỗi, cô phải một mình đi khắp các vùng đất hẻo lánh gần đây. Hơn 10 giờ sáng, Hoàng Vĩ Trung đột nhiên dẫn theo thuộc hạ và 2 người trông giống cán bộ đến đầu ruộng, nói là đi thị sát tiến độ. Cảm nhận được một luồng hơi thở của âm mưu, mấy người Lâm Vãn Tinh lập tức cảnh giác, nhưng họ chỉ ở đây 10 mấy phút rồi rời đi. Cán bộ của làng không đi theo, mọi người đều tưởng họ đã đi rồi. Gần trưa lúc sắp tan làm, một đứa trẻ khoảng 10 tuổi trong làng đột nhiên hoảng hốt chạy đến, hét lớn với Lưu Vĩnh Cường, "Chú Cường, Lưu Chỉ nhà chú sốt cao ngất rồi, chú mau mời thầy lang cho nó đi." Lưu Vĩnh Cường vẫn đang lề mề đào khoai, nghe vậy liền co cẳng chạy đến trước mặt Lâm Vãn Tinh, vừa chạy vừa la, "Thanh niên trí thức Lâm, cô biết y thuật, có thể đến xem Lưu Chỉ giúp tôi được không?" Phản ứng này của Lưu Vĩnh Cường có vẻ rất bình thường, nhưng Lâm Vãn Tinh vẫn nhận ra điều bất thường, phản ứng của gã quá nhanh, dường như không hề ngạc nhiên về việc Lưu Chỉ sốt cao. Cô không khỏi do dự. Lúc này, Dư Hồng Hà lớn tiếng nói với Triệu Nhị Nha đang giám sát bên cạnh, "Đồng chí Triệu Nhị Nha, tôi thấy đồng chí Lâm Vãn Tinh là một nữ đồng chí trẻ tuổi, một mình đến nhà họ Lưu như vậy không thích hợp lắm. Tôi hy vọng chị có thể cử các đồng chí trong nhóm chúng tôi đi cùng. Chị yên tâm, buổi chiều chúng tôi sẽ lên công sớm, không làm lỡ dở công việc hôm nay." Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu lập tức hưởng ứng. "Đúng vậy, nhà họ Lưu ở nơi hẻo lánh như vậy, tôi không yên tâm để cô ấy đi một mình. Để chúng tôi đi cùng cô ấy đi, dù sao cũng sắp tan làm rồi, hơn nữa chúng tôi đảm bảo hôm nay làm đủ 10 công." Tào Mai Hoa và Điền Nhị Ni do dự một chút, cũng hùa theo. "Đúng đó Nhị Nha, Tinh Tinh một mình đi theo Lưu Vĩnh Cường về nhà gã, chuyện này nói ra không hay, cô ấy vừa cứu chị cứ coi như là báo đáp cô ấy đi. Nhị Nha, chị cho chúng tôi đi cùng lắm buổi chiều chúng tôi lên công sớm hoặc tan làm muộn một chút." Triệu Nhị Nha thật lòng cảm kích Lâm Vãn Tinh, không do dự nhiều mà đồng ý ngay, được mọi người mau đi đi." Mấy người nghe vậy, vội vàng cùng nhau chạy về phía nhà Lưu Vĩnh Cường. Đến nhà họ Lưu, Lâm Vãn Tinh phát hiện Lưu Chỉ mặt đỏ bừng, hôn mê bất tỉnh. Kiểm tra kỹ, cô thấy tuy cậu bé sốt rất cao, nhưng chỉ là cảm lạnh thông thường, không đáng ngại. Cô thầm thở phào nhẹ nhõm, mở bình nước của mình ra, trước tiên cho Lưu Chỉ uống một ít nước linh tuyền đã pha loãng, sau đó lại cho cậu bé uống thêm một ít thuốc hạ sốt và thuốc cảm. Một lát sau, nhiệt độ cơ thể của Lưu Chỉ bắt đầu giảm, hơi thở dần ổn định, người cũng tỉnh lại. Cậu bé nhìn thấy Lâm Vãn Tinh, mắt sáng lên, sau đó mặt đầy lo lắng, mở miệng dường như có chuyện quan trọng muốn nói với cô. Chỉ là, vừa khan giọng gọi một tiếng "chị ơi", Lưu Vĩnh Cường đột nhiên đặt Lưu Xuân Thảo đang khóc ré lên bên gối cậu, cười nói, "Tiểu Chỉ à, em gái thật thích con đó, một khắc không thấy con là khóc, cứ như không có con là nó sẽ chết vậy." Giọng điệu của gã rất ôn hòa, nhưng lúc này gã đang đối mặt với Lâm Vãn Tinh và những người khác, ánh mắt gã nhìn chằm chằm vào Lưu Chỉ lại đầy vẻ cảnh cáo hung ác. Lưu Chỉ rụt người lại, không nói thêm gì nữa, trong chốc lát, nước mắt tuôn như mưa. Lưu Vĩnh Cường rất hài lòng với sự biết điều của Lưu Chỉ, đang định bắt chuyện với Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh đột nhiên lớn tiếng quát gã, "Mau bế con gái ông đi, nó còn nhỏ như vậy rất dễ bị lây bệnh." Vừa rồi cô đã nhận ra, Lưu Chỉ có lời rất quan trọng muốn nói với cô, nhưng Lưu Vĩnh Cường đã dùng tính mạng của Lưu Xuân Thảo để uy hiếp cậu bé, cậu không dám nói nữa. Chuyện gì mà cần phải dùng đến tính mạng của Lưu Xuân Thảo để uy hiếp? Hình như chỉ có vài loại thôi nhỉ. Nhưng
Là gì đi nữa cô cũng không sợ. Bây giờ cô chỉ cần kéo dài thời gian cho đến khi bác sĩ, y tá và cậu hai của Lưu Xuân Thảo do Thẩm Việt sắp xếp đến. Lúc này, chuông tan làm của làng đột nhiên vang lên. Tào Mai Hoa, Điền Nhị Ni đang tán gẫu với Dư Hồng Hà liền bật dậy, chạy thẳng ra cửa. Vừa chạy vừa áy náy la lớn. Tôi phải về nấu cơm rồi, dù sao Lưu Trì cũng không sao nữa, tôi về trước đây, không thì mẹ chồng tôi lại mắng. Tôi cũng phải về rồi, không thì bọn trẻ lại sốt ruột. Lâm Vãn Tinh thấy vậy, lại bắt mạch cho Lưu Trì, xác định cậu bé đã ổn. Ôn hòa nói với cậu, Tiểu Trì, em không sao rồi, bọn chị về trước, lát nữa sẽ quay lại thăm em. Lưu Trì không chút do dự gật đầu, vâng ạ. Lâm Vãn Tinh và ba người Dư Hồng Hà trao đổi ánh mắt, chuẩn bị rời đi. Vợ của Lưu Vĩnh Cường là Triệu Thủy Tiên đột nhiên vào chặn Lâm Vãn Tinh lại. Thanh niên trí thức Lâm, gần đây tôi hay bị đau bụng, còn đi ngoài ra máu, cô có thể xem giúp tôi được không? Triệu Thủy Tiên người cao gầy nhưng mặt nhọn cằm nhọn, tướng mạo rất hung dữ. Biết bà ta cũng thường xuyên ngược đãi Lưu Trì, Lâm Vãn Tinh cũng vô cùng chán ghét. Thế là cô nói, nếu bà chỉ đơn thuần đau bụng, tôi có thể xem cho bà, nhưng đi ngoài ra máu thì bà tốt nhất nên đến trạm y tế huyện kiểm tra trước. Tốt nhất là đi kiểm tra sớm, kẻo để lâu bệnh nặng hơn. Lâm Vãn Tinh vừa nói, vừa cùng Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu chạy ra ngoài. Lần này, Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên không ngăn cản, để mặc họ thành công rời đi. Lâm Vãn Tinh nghĩ, dù Lưu Vĩnh Cường còn âm mưu gì, cũng phải đợi đến chiều khi cô đến thăm Lưu Trì lần nữa. Không ngờ, bốn người họ vừa mới về đến cổng sân nữ thanh niên trí thức, Triệu Thủy Tiên đã đuổi theo sau. Cứu mạng thanh niên trí thức Lâm, mau cứu mạng. Bây giờ nhà tôi ngoài tôi và con trai nhỏ, chồng tôi, Lưu Trì và cả Xuân Thảo đều sốt phát ban rồi. Hu có phải họ mắc bệnh gì ghê gớm lắm không? Tôi và con trai nhỏ có bị lây không đây? Còn mấy người nữa vừa rồi đến nhà tôi, có bị làm sao không? Các nữ thanh niên trí thức đang chuẩn bị chào đón bốn người Lâm Vãn Tinh nghe vậy, đồng loạt lùi lại, đồng thời mặt đầy kinh hãi bàn tán xôn xao. Trời ơi, không phải lại có dịch bệnh gì chứ? Nếu là dịch bệnh thì phải làm sao làng chúng ta không bị phong tỏa chứ? Một số nam thanh niên trí thức nghe những lời của Triệu Thủy Tiên nói còn thẳng thừng hơn. Lâm Vãn Tinh, Dư Hồng Hà, mấy người mau tránh xa mọi người ra, đừng có lây bệnh cho chúng tôi. Mấy người mau đi xa một chút, đừng có hại người. Xin mấy người làm phúc đi, đừng hại tôi muốn sống. Lâm Vãn Tinh, kiếp trước Cát Thành nhiều năm không có dịch bệnh, vậy nên đây chỉ có thể là một âm mưu nhắm vào cô. Chỉ là ván cờ này của đối phương bày ra lớn quá nhỉ? Hay là âm mưu này không chỉ nhắm vào cô mà còn nhắm vào những người khác, ví dụ như những vị đại lão ở chuồng bò. Nếu đối phương muốn có được bản báo cáo khoa học kia, không phải là không có khả năng. Nhưng dù là gì đi nữa, cô cũng không sợ. Cô suy nghĩ một chút, lớn tiếng nói, mọi người yên tâm, chúng tôi sẽ không qua đó. Mạnh Hàm, cậu giúp tôi gọi Triệu Nam Trúc, tôi có lời muốn nói với cậu ấy. Tiểu thư Triệu Nam Trúc ưa sạch sẽ, mỗi lần về, việc đầu tiên là tắm rửa thay quần áo, lần này cũng không ngoại lệ. Vì vậy, bây giờ cô không biết tình hình bên ngoài. Mạnh Hàm cách cửa giải thích rõ sự việc cho cô luống cuống mặc quần áo khóa cửa, chạy thẳng đến chỗ Lâm Vãn Tinh. Mạnh Hàm và những người khác muốn kéo cũng không kéo lại được. Mọi người, Lâm Vãn Tinh, cô vốn định nhờ Triệu Nam Trúc giúp lấy một ít chăn đệm trong phòng, để tối lên núi trải đất ngủ. Bây giờ buổi tối chỉ có thể dựa vào đốt lửa sưởi ấm rồi. Lúc này Thẩm Việt cũng ra ngoài. Anh định chạy đến nói chuyện với Lâm Vãn Tinh, nhưng bị cô dùng ánh mắt ngăn lại. Anh mím môi, dừng bước. 5 người Lâm Vãn Tinh theo Triệu Thủy Tiên đến nhà họ Lưu, phát hiện Lưu Vĩnh Cường, Lưu Trì và Lưu Xuân Thảo quả nhiên đều nổi mẩn đỏ khắp người. Lưu Xuân Thảo vì quá nhỏ, đã thở gấp, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Lâm Vãn Tinh vội vàng tiến lên, cẩn thận kiểm tra triệu chứng của Lưu Xuân Thảo và nhanh chóng đưa ra kết luận trong lòng. Lưu Xuân Thảo bị phản ứng dị ứng. Nguyên nhân dị ứng là do hít phải phấn hoa của cỏ trước hỏa. Cỏ trước hỏa là loài thực vật chỉ có ở vùng nhiệt đới, Cát Thành tuyệt đối không thể có. Vì vậy, đây không chỉ là hành vi có chủ đích mà đối phương còn không phải là người tầm thường. May mắn là không chỉ dịch của cỏ trước hỏa có thể giải dị ứng phấn hoa của nó, mà các loại thuốc chống dị ứng thông thường cũng có hiệu quả. Và trước đây, cô đã cất rất nhiều thuốc chống dị ứng phổ rộng bên cạnh giếng cổ trong không gian. Lâm Vãn Tinh không chút do dự lấy ra một viên thuốc chống dị ứng dùng được cho trẻ sơ sinh đưa cho Dư Hồng Hà. Hồng Hà, giúp mình nghiền thành bột thuốc, mình cho con bé uống chút nước thử trước. Sau đó, cô nói với Triệu Thủy Tiên, tôi cũng là lần đầu gặp phải tình huống này, chỉ có thể tìm cách giữ mạng cho con gái bà trước, những chuyện khác thì đành bất lực. Nhưng tôi tin rằng, cán bộ thôn lúc này chắc đã báo cáo lên huyện rồi, chắc sẽ sớm có người đến cứu chúng ta thôi. Nếu chuyện này không có âm mưu, Triệu Thủy Tiên lúc này hẳn đã suy sụp khóc lóc. Nhưng bà ta không hề. Bà ta chỉ sững người một lúc, sau đó cười khổ. Hy vọng là vậy à, Xuân Thảo nhà tôi thật sự không sao chứ.
Lâm Vãn Tinh đút bột thuốc vừa nghiền vào miệng Lưu Xuân Thảo, thở dài một tiếng, thuốc này của tôi, giá trị ngàn vàng, bất kể là triệu chứng gì, chỉ cần còn thở, uống vào đều có thể giữ mạng được 2 ngày. Triệu Thủy Tiên gần như ngây người, khoan đã thuốc quý giá như vậy, cô cứ thế cho con nhóc này uống sao, cô đúng là hào phóng thật không? Chẳng lẽ cô có rất nhiều loại thuốc này? Lâm Vãn Tinh kinh ngạc liếc Triệu Thủy Tiên một cái, không vui nói, ý của bà là bảo tôi thấy chết không cứu à? Bà có phải mẹ ruột của nó không vậy sao bà lại nhẫn tâm thế? Triệu Thủy Tiên cười gượng xoa tay, tôi chỉ nói vậy thôi, he he. Thanh niên trí thức Lâm, cô vẫn chưa trả lời tôi, cô có mấy viên thuốc này? Thứ tốt như vậy, chắc chắn có thể đổi được rất nhiều tiền, bà ta phải nhanh chóng vơ lấy một viên, thậm chí là vài viên. Lâm Vãn Tinh liếc bà ta một cái, thản nhiên nói, còn 12 viên, nhưng nếu không phải bất đắc dĩ tôi sẽ không lấy ra, kẻo lãng phí. Tình hình của Tiểu Trì và Lưu Vĩnh Cường bây giờ trông có vẻ nghiêm trọng, nhưng trước tối mai sẽ không có chuyện gì, bà và chúng tôi đều chưa có triệu chứng, bà đừng vội. Triệu Thủy Tiên lại xoa tay một cách bỉ ổi, vậy thanh niên trí thức Lâm, chúng ta nói trước nhé, nếu tôi có triệu chứng, cô nhất định phải để lại cho tôi một viên thuốc. Nếu thật sự là bệnh truyền nhiễm, bà và chúng tôi chắc chắn sẽ phát bệnh trước. Thuốc của tôi, tự nhiên là ưu tiên cho mọi người chúng ta trước. He he, vậy thì tốt, vậy thì tốt. Lúc này các nốt mẩn trên người Lưu Xuân Thảo đã lặn đi rất nhiều. Sắc mặt và hơi thở cũng đã trở lại bình thường. Còn Lưu Trì, có lẽ vì vừa rồi cũng đã uống nước linh tuyền, nên chỉ bề ngoài trông nghiêm trọng, bên trong tình hình lại khá tốt. Ngược lại là Lưu Vĩnh Cường, không chỉ bề ngoài trông đáng sợ, mắt cũng đỏ ngầu, trông vô cùng khó chịu. Tất cả đều là do gã đáng đời. Lâm Vãn Tinh lấy cớ không có cách nào, hoàn toàn không quan tâm đến gã. Gã nhẫn nhịn một lúc, cuối cùng không chịu nổi, định tiến lại nói gì đó với Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh đột nhiên đứng dậy nói, tôi hình như nghe thấy có người kêu cứu bên phía chuồng bò. Chẳng lẽ họ cũng bị rồi sao? Không được, tôi phải đến xem. Cô nói rồi, kéo 4 người bạn cùng chạy về phía chuồng bò. Lưu Vĩnh Cường muốn ngăn cản, cuối cùng chỉ nhìn theo bóng lưng họ mà cười lạnh lùng. Âm mưu hôm nay Lâm Vãn Tinh chỉ là tiện thể, mục tiêu chính là nhắm vào những người ở chuồng bò. Những người đó quả thực đã nổi mẩn, không sợ Lâm Vãn Tinh đến xem. Lâm Vãn Tinh chạy đến nơi thì phát hiện, cả 7 người ở chuồng bò đều có triệu chứng giống hệt Lưu Vĩnh Cường. Điều khiến cô vừa ngạc nhiên vừa vui mừng là Thẩm Việt đã đến đây rồi. Nhưng anh không vào chuồng bò, chỉ đứng ở một bên từ xa. Trời ạ, anh làm vậy chẳng khác nào đã để lộ thân phận rồi sao? Phải làm sao đây? Đầu óc Lâm Vãn Tinh xoay chuyển nhanh chóng, chẳng mấy chốc đã nghĩ ra một cách hay. Cô lấy giấy bút từ trong cặp sách ra, viết vài dòng rồi giơ lên về phía Thẩm Việt, sau đó lấy 2 lọ sứ nhỏ trong cặp ra đè lên tờ giấy. Những người khác đều thấy hành động này của cô, tưởng rằng cô đưa thuốc cứu mạng cho Thẩm Việt, không nghĩ nhiều. Trước khi nhìn thấy tờ giấy, Thẩm Việt cũng đoán như vậy. Đọc xong, anh kinh ngạc tột độ. Vậy mà không phải dịch bệnh như anh lo lắng, mà là dị ứng do con người gây ra. Không phải dịch bệnh, đây là một tin tốt trời ban. Nhưng, do con người gây ra, ông Viên và mọi người, cả anh và Lâm Vãn Tinh bây giờ đều đang trong vòng nguy hiểm. Nhưng, Tinh Tinh của anh thật lợi hại, vậy mà lại nghĩ ra một diệu kế như vậy. Anh cẩn thận cầm 2 lọ sứ lên xem xét, cuối cùng giơ lọ lớn hơn về phía Lâm Vãn Tinh rồi sải bước rời đi. Vì kế hoạch tiếp theo, Lâm Vãn Tinh cũng không chữa trị cho 7 người ở chuồng bò, chỉ cho họ uống một ít nước linh tuyền pha loãng để giảm triệu chứng. Sau đó, cô gọi 4 người bạn sang một bên, nói cho họ biết sự thật. Tất nhiên, cô đã giấu chuyện về bản báo cáo khoa học, chỉ nói có lẽ có người cố tình nhắm vào 7 người ở chuồng bò. 4 người Dư Hồng Hà biết được sự thật, vẻ mặt biến đổi muôn màu. Tâm trạng của họ lúc này cũng gần giống Thẩm Việt, không phải dịch bệnh, điều này thật quá tốt. Phản ứng dị ứng với cỏ trước hỏa gì đó, Lâm Vãn Tinh có thể giải được, đây cũng là một tin tốt trời ban. Lâm Vãn Tinh đã nghĩ ra một chủ ý tuyệt vời, Thẩm Việt đã đi thực hiện, đây cũng là chuyện tốt. Nhưng có người ở đây giở trò âm mưu quỷ kế cũng thật đáng sợ. Đặc biệt là, bây giờ dường như địch ở trong tối, họ ở ngoài sáng. Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên trông như ở ngoài sáng, nhưng Lưu Trì và Lưu Xuân Thảo lại tương đương với con tin. Tình hình vẫn không lạc quan, phải cẩn thận. Mấy người im lặng một lúc, nói ra nỗi lo lắng của mình. Lâm Vãn Tinh mỉm cười, có gì đáng sợ chứ, chúng ta có thể cùng Thẩm Việt song kiếm hợp bích mà. Cô nói rồi lấy ra một lọ sứ nhỏ, phấn hoa bên trong này cũng có thể khiến tay và mặt chúng ta nổi mẩn đỏ. Sẽ không đau cũng không ngứa, chỉ là hơi khó coi một chút. Các cậu có dám dùng không hay là để mình dùng trước? Dư Hồng Hà cười tháo chiếc khăn buộc trên cặp sách xuống. Sợ gì lát nữa tôi lấy khăn che mặt là được chứ gì nào Tinh Tinh, tôi thử trước. Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, Triệu Nam Trúc thấy vậy vội vàng tháo khăn, dùng hành động để chứng minh suy nghĩ của mình. Lâm Vãn Tinh không mềm lòng, lập tức lấy bột thuốc rắc vào không trung, sau đó phát cho mỗi người một ít thuốc chống dị ứng. Chưa đầy 5 phút,
Trên mặt và tay của 5 người họ cũng nổi đầy những nốt mẩn li ti, trông giống hệt triệu chứng của những người khác. Triệu Thủy Tiên để lừa thuốc của Lâm Vãn Tinh, vừa rồi đã cắn răng hít một ít phấn hoa cỏ trước hỏa, bây giờ toàn thân nổi mẩn đỏ đến tìm Lâm Vãn Tinh. Nhưng khi bà ta từ xa nhìn thấy 5 người Lâm Vãn Tinh cũng đầy mẩn đỏ, trước tiên là sững sờ, sau đó sợ hãi quay người bỏ chạy. Trời ạ, không phải là dịch bệnh thật đấy chứ? Lúc này, rất nhiều dân làng cũng bắt đầu nổi mẩn đỏ không rõ nguyên nhân. Gia đình Lưu Vĩnh Vượng cũng vậy. Hơn nữa gã còn nặng hơn những người khác, mẩn của người ta vừa đau vừa ngứa nhưng không vỡ. Chỉ có của gã, không những vỡ mà còn chảy nước chảy mủ. Gã hoảng sợ tột độ, định lập tức đi tìm Hoàng Vĩ Trung. Hoàng Vĩ Trung và đám thuộc hạ của hắn đang ở trong văn phòng của đội sản xuất, đóng cửa đánh bài. Nghe thấy tiếng gõ cửa của Lưu Vĩnh Vượng, hắn tưởng kế hoạch đã thành công. Đến khi nhìn thấy Lưu Vĩnh Vượng với tay, mặt, cổ đầy mụn mủ, hắn sợ đến suýt ngã. Những người khác cũng mặt đầy kinh ngạc, họ đã xác nhận đi xác nhận lại, dị ứng cỏ trước hỏa, chỉ nổi loại mẩn đỏ không vỡ ra, uống thuốc giải là khỏi ngay, không uống thuốc giải, 3 ngày sau có thể tự lành. Hoàng Vĩ Trung bình tĩnh lại, khó hiểu hỏi, mấy cái mẩn này của mày có phải tự gãi vỡ không? Không đúng, tao rõ ràng nghe nói, nó không ngứa lắm, gãi nhẹ là hết ngứa, hơn nữa không dễ gãi vỡ. Ủa, không đúng, trong kế hoạch của chúng ta không có bảo mày cũng bị dị ứng, rốt cuộc mày bị làm sao? Lưu Vĩnh Vượng vô cùng sợ hãi Hoàng Vĩ Trung, không dám chen lời. Hắn nước mắt nước mũi giàn giụa đợi Hoàng Vĩ Trung nói xong, mới vội vàng nói, tôi cũng không biết nữa, tôi không có chạm vào cái cỏ trước hỏa gì đó. Hơn nữa, làng chúng ta bây giờ 90% người đều nổi mẩn đỏ. Chủ nhiệm Hoàng, ngài nói xem chuyện này có bình thường không? Thôn Tiểu Tuyền tính cả thanh niên trí thức gần 400 người. Phấn hoa cỏ trước hỏa họ mang đến, nhiều nhất chỉ có thể khiến 100 người dị ứng. Bây giờ có hơn 300 người nổi mẩn. Điều này cho thấy, Lưu Vĩnh Vượng nổi mẩn là do nguyên nhân khác. Đám người Hoàng Vĩ Trung, sắc mặt lập tức đại biến. Lập tức có người la lớn, mẹ kiếp, không phải là dịch bệnh thật đấy chứ, khoan đã, chúng ta không thể xui xẻo đến vậy được. Chuyện này chúng ta không bị phong tỏa ở đây chứ a, tôi không muốn chết. Anh Hoàng, bây giờ chúng ta phải làm sao, anh mau cho một chủ ý đi. Nơi có dịch bệnh, tự nhiên là phải trốn đi càng sớm càng tốt. Hoàng Vĩ Trung lập tức phất tay, đi, chúng ta mau đi. Hắn nói xong, thấy Lưu Vĩnh Vượng mặt đầy kinh hãi sắp ngã quỵ, vội an ủi, đội trưởng Lưu, anh yên tâm, đợi tôi về, tôi sẽ lập tức sắp xếp bác sĩ đến cứu các anh. Lưu Vĩnh Vượng càng sợ hơn. Biểu hiện của đám người Hoàng Vĩ Trung cho thấy bệnh hắn mắc phần lớn là dịch bệnh. Thôn Tiểu Tuyền có thể đang có dịch bệnh lưu hành. Dịch bệnh đó, không cẩn thận là cả làng bị diệt vong đó. Sao thôn Tiểu Tuyền của họ lại xui xẻo như vậy? Sao hắn, Lưu Vĩnh Vượng, lại xui xẻo như vậy? Lưu Vĩnh Vượng chân mềm nhũn, ngã sõng xoài xuống đất. Hoàng Vĩ Trung ghét bỏ liếc hắn một cái, nhanh chóng thu dọn đồ đạc lên xe. Hắn tưởng rằng họ có thể trong thời gian ngắn nhất trốn khỏi thôn Tiểu Tuyền, sau đó đóng cửa không ra ngoài, để người bên ngoài không biết họ đã đến đây mà cách ly họ. Không ngờ, xe của họ vừa đến đầu làng, đã bị người chặn lại. Người chặn họ không phải người thường, mà là chủ nhiệm sở y tế huyện Tần Phong, cũng là nhân vật mà Hoàng Vĩ Trung không dám đắc tội. Tần Phong gần 40, tính cách lạnh lùng uy nghiêm. Ông ta đưa tay chặn Hoàng Vĩ Trung, lạnh lùng nói, chủ nhiệm Hoàng, ở đây xảy ra chút tình huống, các anh tạm thời không thể rời đi. Ông ta nói rồi, chỉ vào con đường xe nhỏ hẹp không xa, ở đó có mấy người không nổi mẩn đang khiêng cây dựng chướng ngại vật. 90% dân làng ở đây đang nổi mẩn, trước khi làm rõ nó có gây chết người hay không, tất cả chúng ta đều không thể rời đi. Tính mạng quan trọng hơn. Hoàng Vĩ Trung rất muốn trở mặt với Tần Phong, bất chấp tất cả trốn khỏi đây. Nhưng, con đường xe bắt buộc phải đi đã bị chặn, xe của họ không qua được, đi bộ trốn, chắc chắn sẽ bị người của Tần Phong bắt lại. Chuyện này phải làm sao đây? Trong lúc Hoàng Vĩ Trung do dự, Tần Phong hạ giọng, chủ nhiệm Hoàng, các anh có thể nghỉ ngơi ngay trong xe. Như vậy, vừa có thể tránh bị dân làng lây nhiễm, cũng có thể sau khi sự việc được làm rõ, rời đi ngay lập tức. Hoàng Vĩ Trung nhìn 3 cây đại thụ chắn ngang con đường, lại nhìn các bác sĩ, y tá đang dựng bàn khám bệnh ở đầu làng, mỉm cười hỏi Tần Phong, chủ nhiệm Tần, các anh nhận được tin nhanh vậy sao? Có phải bên ngoài cũng xuất hiện loại dịch bệnh này không? Tần Phong lắc đầu, chúng tôi đến vì việc riêng, nhưng tôi đã cử người về báo cáo rồi, tin rằng không bao lâu nữa, cấp trên sẽ cử người đến. À đúng rồi, chuyện các anh ở đây, người của tôi cũng sẽ báo cáo trung thực. Hoàng Vĩ Trung, xong rồi, lần này hoàn toàn không đi được rồi. Không chỉ vậy, hắn còn phải nhanh chóng bịa ra một lời nói dối để đối phó với cấp trên, nếu không, chuyện sẽ lớn. Hoàng Vĩ Trung càng hoảng loạn hơn, lấy cớ có việc quay về xe khổ sở suy nghĩ cách phá giải. Về vấn đề cử người báo cáo, Tần Phong không nói dối. Ông tuy đến vì chuyện của Lưu Xuân Thảo, nhưng sau khi gặp Thẩm Việt biết được chuyện dịch bệnh, đã lập tức cử người về huyện báo cáo.
Lâm Vãn Tinh vốn định dẫn mấy người Dư Hồng Hà vào núi ăn chút đồ ngon. Không ngờ, vừa định xuất phát, Thẩm Việt đã tìm đến nói với cô, rất kỳ lạ, mẩn của Lưu Vĩnh Vượng và một số người lại không giống những người khác, không chỉ chảy mủ chảy nước, mà còn đặc biệt ngứa. Lâm Vãn Tinh ngây người, sao lại như vậy à, đúng rồi, ngoài Lưu Vĩnh Vượng, còn ai nữa không, hay là để em tự đi xem. Thẩm Việt nói tên vài người, Lâm Vãn Tinh phát hiện, vậy mà đều là tay sai của Lưu Vĩnh Vượng. Vì người nhà của Lưu Vĩnh Vượng và triệu chứng của gã không giống nhau, hẳn là họ đã tình cờ cùng nhau ăn phải thứ gì đó, hoặc tiếp xúc với thứ gì đó. Tuyệt đối không phải bệnh truyền nhiễm. Nhưng để đề phòng, Lâm Vãn Tinh vẫn cùng Thẩm Việt quay về xem xét, rất nhanh đã xác định đám người Lưu Vĩnh Vượng là do ăn nhầm một loại nấm độc. Loại nấm độc này không gây chết người, trong vòng 3 ngày cũng sẽ tự khỏi, chỉ là nếu không kịp thời chữa trị, sẽ để lại sẹo khắp người khắp mặt. Vì những người chúng chiêu đều không phải là người tốt, nên không cần cứu nữa. Điều vừa hợp lý vừa bất ngờ là, không lâu sau, đám người Hoàng Vĩ Trung không chỉ nổi mẩn, mà tình hình còn y hệt Lưu Vĩnh Vượng. Họ vội vàng uống thuốc giải của cỏ trước hỏa, lại phát hiện không có chút tác dụng nào. Hoàng Vĩ Trung sợ đến mức lập tức chạy về phía các bác sĩ, y tá đang an ủi dân làng, nhanh mau xem tôi bị làm sao. Chưa đợi hắn đến gần bác sĩ y tá, Tần Phong đã một cước đá bay hắn, về xe đợi cho tôi, chuyên gia sắp đến rồi. Đám người Hoàng Vĩ Trung, chuyên gia rất nhanh đã mang thuốc đến. Mang nhiều nhất là thuốc chống dị ứng, những người nổi mẩn thông thường, uống thuốc là khỏi ngay. Cuối cùng, chỉ có Lưu Vĩnh Vượng và Hoàng Vĩ Trung cùng gần 20 người, không có chút dấu hiệu thuyên giảm nào. Nhưng cũng đã loại trừ khả năng họ mắc bệnh truyền nhiễm, chuyên gia quyết định lập tức đưa tất cả họ về bệnh viện huyện để điều trị tập thể. Lâm Vãn Tinh đã chuẩn bị tối nay ngủ trên núi. Trong kế hoạch của cô, không có nhân vật cứng rắn Tần Phong này, chuyện này ít nhất phải đến ngày mai mới có thể giải quyết. Tuy nói, có Tần Phong, chuyện của Lưu Xuân Thảo có thể được giải quyết tốt hơn, cô vẫn có chút không vui. Thế là, khi đi ngang qua căn nhà dân mà Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đang ở nhờ, cô đã thu tất cả đồ đạc bên trong, dù có giá trị hay không, trừ cái bô ra, tất cả đều bị cô thu vào không gian. Tất nhiên, những thứ có giá trị trên người hai người họ cũng không tha. Sau khi chuyên gia đưa đám người Hoàng Vĩ Trung đi, Tần Phong, cậu hai của Lưu Xuân Thảo, cùng các bác sĩ, y tá đi cùng, dưới sự ủng hộ của nhóm Lâm Vãn Tinh, Thẩm Việt và một đám đông dân làng, cùng nhau đến nhà Lưu Vĩnh Cường. Lưu Vĩnh Cường, Triệu Thủy Tiên, Lưu Trì và Lưu Xuân Thảo đều đã khỏi bệnh. Phần lớn người trong làng bị dị ứng, kế hoạch của Hoàng Vĩ Trung hoàn toàn phá sản, lợi ích sắp đến tay cứ thế mà mất, không những thế còn phải chịu tội. Nghĩ đến đây, Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên tức đầy bụng. Nếu là trước đây, họ sẽ ngược đãi Lưu Trì để xả giận. Bây giờ Lưu Trì là thần tài nhỏ của họ không dám đánh cậu bé nữa, bèn ở nhà chửi bới om sòm. Thẩm Việt ở bên ngoài gọi một tiếng, Lưu Trì, em có nhà không? Họ tưởng Thẩm Việt lại đến đưa đồ ăn cho Lưu Trì, mừng rỡ chạy ra. Lại phát hiện những thanh niên trí thức họ muốn gặp quả thực đã đến, nhưng còn có hơn 30 dân làng và 5 người lạ mặt họ không quen. Không, trong 5 người này có bác sĩ và y tá mặc áo bờ lâu giờ trắng, họ quen. Chính là bác sĩ và y tá đã đỡ đẻ cho con gái nhỏ của họ nửa năm trước. Họ đến đây làm gì? Chẳng lẽ chuyện họ đổi con năm đó đã bị phát hiện? Hai người lập tức mặt mày tái mét. Họ liều mạng cầu nguyện bác sĩ, y tá trước mặt là đến vì chuyện khác. Tiếc là cô y tá kia nhìn thấy họ xong, lập tức tức giận chất vấn, các người quá đáng quá, vậy mà lại nhân lúc chúng tôi không để ý, đổi con của mình với con nhà giàu. Các người mau giao đứa bé ra đây, nếu không chúng tôi lập tức đến đồn cảnh sát kiện các người. Người đàn ông trẻ tuổi đóng giả cậu hai của Lưu Xuân Thảo càng tức giận hơn, mau giao ra đây, các người thật quá đáng. Nếu không phải hôm qua con của các người bị bệnh nặng, chúng tôi đưa nó đến bệnh viện chữa trị, vì vết bớt mà phát hiện đứa bé bị đổi, cả đời của cháu gái tôi đã bị các người hủy hoại rồi. Nữ bác sĩ hơn 50 tuổi tức giận nhưng không mất đi vẻ tao nhã lên tiếng, con của các người có một vết bớt màu đen hình hạt đậu rõ ràng ở đùi trái. Con của nhà họ Hoắc có một vết bớt hình trái tim nhỏ ở vai, những vết bớt này không phổ biến, mấy bác sĩ y tá chúng tôi đỡ đẻ đều nhớ rất rõ. Tôi khuyên các người đừng giở trò, mau trả đứa bé lại cho cậu của nó. Nếu không, các người cứ chờ ngồi tù đi. Vậy mà thật sự bị phát hiện rồi. Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên sợ đến toát mồ hôi lạnh, chỉ muốn quay người bỏ trốn. Dân làng và thanh niên trí thức đến xem náo nhiệt vừa kinh ngạc vừa nghi ngờ, không nhịn được hỏi han đủ điều. Chuyện này đây không phải là ly miêu cháo thái tử sao, bọn họ cũng quá to gan rồi. Sao họ dám làm vậy, họ thật quá xấu xa. Khoan đã, tôi chỉ tò mò, tại sao người đến lại là cậu hai của đứa bé? Cha mẹ ruột của đứa bé tại sao không đến? Cậu hai càng phẫn nộ hơn, chị tôi tức giận đến ngã bệnh, hiện đang điều trị trong bệnh viện. Anh rể tôi vừa phải bận chăm sóc chị tôi vừa phải bận chăm sóc đứa cháu giả bị bệnh kia, hôm nay không có thời gian.
Họ vốn định vài ngày nữa mới đến, nhưng tôi không đợi được. Tôi không muốn cháu gái ruột của mình phải chịu khổ thêm một ngày nào. Vừa hay hai vị ở bệnh viện này hôm nay có thời gian, và người bạn này của tôi cũng có thời gian. Anh ta nói rồi, giới thiệu Tần Phong với mọi người. Đây là người anh em tốt của tôi, Tần Phong, là chủ nhiệm sở y tế huyện. Vừa rồi các vị chắc đã nghe thấy, các chuyên gia đều gọi ông ấy là chủ nhiệm Tần. Vậy nên, dù các vị không tin tôi, cũng phải tin ông ấy chứ. Dân làng và thanh niên trí thức liên tục đồng ý. Chúng tôi đều nghe thấy rồi, đúng là như vậy, chúng tôi tin chủ nhiệm Tần, cũng tin anh. Hơn nữa, ai lại rảnh rỗi đi đùa kiểu này chứ? Đúng, chúng tôi tin. Chính xác, dù vợ chồng Vĩnh Cường không cố ý, là vô tình đổi con, thì việc bế nhầm con chắc chắn là thật. Tôi cũng thấy chắc là vô tình thôi. Một số người nhà họ Lưu và một số người có tầm nhìn xa, không muốn danh tiếng của cả làng bị ảnh hưởng, không nhịn được mà bên vực Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên như vậy. Lại bị cậu hai và bác sĩ, y tá phản bác một cách vô tình mà mạnh mẽ. Cô y tá nghiêm nghị nói, tuyệt đối không phải là vô tình, tuy lúc đó họ ở cùng một phòng bệnh nhưng tã lót của hai đứa trẻ hoàn toàn khác nhau. Của nhà họ Hoắc dùng lụa đỏ, còn của nhà họ Lưu là một tấm vải xám chằng chịt miếng vá. Nếu không phải cố ý, tuyệt đối không thể bế nhầm. Bác sĩ vẫn ôn hòa, đúng vậy, lúc đó chúng tôi còn nói đùa rằng hai cô bé này sinh cùng năm cùng tháng cùng ngày, nhưng cùng người khác mệnh. Cậu hai mặt đầy mỉa mai, cố ý cũng được, không cố ý cũng được, bây giờ tôi chỉ muốn đòi lại cháu gái ruột của mình. Nếu không, tôi lập tức báo án, để cảnh sát phán đoán xem năm đó họ có cố ý hay không. Những người xem náo nhiệt nghe vậy lại nhao nhao lên. Trời ơi, tã lót làm bằng lụa, phải giàu đến mức nào chứ? Thảo nào vợ chồng Lưu Vĩnh Cường lại muốn đổi con. Họ tuyệt đối là cố ý, hừ, đúng là lòng lang dạ sói. Thật đáng thương, con gái thật của nhà này nếu không được phát hiện, cả đời coi như bị hủy hoại rồi. Chính xác, vợ chồng Lưu Vĩnh Cường sau này không biết sẽ hành hạ đứa bé đó thế nào nữa. Thấy thời cơ đã chín muồi, Lâm Vãn Tinh ra hiệu cho Lưu Trì. Lưu Trì vội vàng bế Lưu Xuân Thảo đến trước mặt Tần Phong, khóc nói, chú ơi, cứu cháu với, cháu cũng không phải con của họ. Cháu là do họ 10 năm trước bắt cóc từ Kinh Thị về. Những năm nay họ vẫn luôn ngược đãi cháu. Không tin các chú xem trên người cháu, toàn là vết thương, hu hu hu. Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên kinh hãi thất sắc, định xông lên bịt miệng Lưu Trì. Tần Phong và cậu hai đã mỗi người bảo vệ một đứa trẻ. Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh và nhóm Lâm Vãn Tinh cũng lần lượt giữ chặt Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên. Tần Phong sắc mặt nghiêm trọng sắn tay áo và ống quần của Lưu Trì lên, kiểm tra vết thương trên người cậu bé. Những vết sẹo chi chít trên người Lưu Trì khiến mọi người vừa phẫn nộ vừa xót xa. Cậu hai càng lập tức la lớn, hai người này quá xấu xa, phải mau đưa đến đồn cảnh sát. Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên biết không thể giấu được thân phận của Lưu Trì, chỉ có thể cố gắng thoát tội. Lưu Trì quả thực không phải con của chúng tôi, nhưng nó không phải là bắt cóc, là nhặt được. Thật đó, chúng tôi nhặt được nó ở một công viên ở Kinh Thị. Lưu Trì là nhặt được, không phải bắt cóc, xin các vị tin tôi. Lúc này Tần Phong nhỏ giọng hỏi Lưu Trì, cháu bé, nói cho chúng ta biết những gì cháu biết được không? Lưu Trì nước mắt lưng tròng gật đầu, vâng ạ, một ngày năm cháu 7 tuổi, lần đầu tiên cháu nghe họ nói, cháu là đứa con hoang mà họ bắt về. Đánh chết cũng không sao, từ lần đó cháu luôn để ý đến cuộc nói chuyện của họ. Cuối cùng biết được, họ bắt cóc cháu là vì thấy quần áo cháu mặc rất đắt tiền. Cháu là đứa trẻ đầu tiên họ bắt cóc, sau đó họ lại bắt thêm 5 đứa nữa. Mọi người, trong lúc mọi người xót xa, Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên không ngừng biện giải. Tôi không có, tôi chưa bao giờ buôn bán ai cả. Lưu Trì thật sự là nhặt được nó vì hận tôi, nên cố tình vu khống tôi. Thấy họ nói vậy, những người nhà họ Lưu lại bắt đầu bênh vực cho Lưu Vĩnh Cường. Trong lúc mọi người đang tranh cãi không dứt, đột nhiên một hồi còi báo động dồn dập, 3 chiếc xe cảnh sát lao tới, nhưng lại lướt qua đám đông, chạy thẳng về phía chuồng bò. Người ở chuồng bò phạm tội rồi sao? Những người xem náo nhiệt do dự một chút, ai nấy chạy về phía chuồng bò. Mọi người đến chuồng bò, kinh ngạc phát hiện cả 7 người ở chuồng bò, bao gồm cả Viên Lê Minh, đều đã bị còng tay. Nhưng cảnh sát không lập tức áp giải họ lên xe, mà để họ đeo còng tay thu dọn hành lý. Mọi người lập tức nhao nhao lên. Chuyện gì thế này, họ phạm tội gì vậy? Đúng vậy, đây là bị đưa đi nông trường cải tạo lao động hay là gì khác? Mọi người chỉ bàn tán, không mong nhận được câu trả lời. Không ngờ, viên cảnh sát đi đầu lại trả lời họ. Có người tố cáo rằng, sự kiện dị ứng tập thể ở thôn Tiểu Tuyền hôm nay là do họ cố ý gây ra. Chúng tôi đưa họ về huyện để điều tra. Mọi người càng kinh ngạc hơn. Là họ làm, khoan đã, tại sao họ lại làm vậy? Điều này có lợi gì cho họ? Họ không có lý do gì để làm vậy chứ? Viên cảnh sát đi đầu lại lập tức đưa ra câu trả lời. Chúng tôi cũng nghĩ vậy, chính họ cũng không thừa nhận. Nhưng có người tố cáo nói là tận mắt nhìn thấy, chúng tôi phải theo thủ tục mời họ đi một chuyến. Mọi người lúc này mới phục. Chỉ là điều tra,
Không phải định tội vậy thì được, tôi đã nói mà. Nhưng, thân phận của họ nhạy cảm, chỉ điều tra thôi cũng đủ cho họ một phen khốn đốn. Chính xác, đúng là tạo nghiệt mà. Trong tiếng thở dài của mọi người, 7 người ở chuồng bò nhanh chóng thu dọn một số vật dụng cần thiết, với vẻ mặt bình tĩnh lên xe cảnh sát. Những người không biết chuyện tưởng rằng họ đều đang giả vờ bình tĩnh, thực ra trong lòng đầy bi thương và hoảng sợ. Lại không biết, những cảnh sát này là cố tình đến để bảo vệ họ về kinh thị. Họ quả thực đang giả vờ bình tĩnh, nhưng điều họ muốn che giấu là niềm vui sướng. Lâm Vãn Tinh nhận ra manh mối, không nhịn được đưa mắt hỏi Thẩm Việt. Thẩm Việt do dự một chút, nhân lúc mọi người đều đang chú ý đến cảnh sát, lặng lẽ đến bên cạnh cô nhỏ giọng nói, đây là tương kế tự kế đưa họ về kinh thị. Để tránh người có ý đồ nghi ngờ, tối nay họ sẽ ở lại đồn cảnh sát huyện một đêm. Anh định sáng mai sẽ lặng lẽ mang bản báo cáo khoa học đến cho họ. Lâm Vãn Tinh đang canh cánh trong lòng về bản báo cáo khoa học khẽ gật đầu. Em hiểu rồi, lúc lấy báo cáo có cần em giúp không? Thẩm Việt suy nghĩ một chút, không cần, nửa đêm hôm nay anh sẽ dẫn người lên núi vận chuyển hồng và hạt rẻ. Đến lúc đó anh tự lấy báo cáo là được. Nhưng, sáng mai 4 giờ các em có thể cùng anh đi xe lên huyện. Công lao lớn như vậy, phải để ông Viên và mọi người trực tiếp cảm ơn cô. Như vậy, họ mới có thể thật sự ghi nhớ sự tốt bụng của cô. Được à, đúng rồi, Tiểu Trì và Xuân Thảo anh định sắp xếp thế nào? Lưu Trì anh muốn để cậu bé theo ông Viên và mọi người cùng về kinh thị, trước tiên ở với ông nội anh vài ngày. Chuyện nhận lại người thân sau này đợi 3 ngày nữa anh về kinh thị rồi nói. Còn về Lưu Xuân Thảo, cậu hai kia tên là Ngụy Tuấn. Anh họ và chị dâu của cậu ta đều là người rất tốt, vừa hay đang muốn nhận con nuôi. Anh định để cậu ta giao Lưu Xuân Thảo cho họ trước. Lâm Vãn Tinh gật đầu, sắp xếp như vậy rất tốt. Cô nói vậy, đang định hỏi Thẩm Việt định trừng phạt Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên thế nào. Ngụy Tuấn đột nhiên bế Lưu Xuân Thảo đến trước mặt cảnh sát la lớn. Đồng chí cảnh sát, tôi muốn tố cáo bọn buôn người. Mọi người, anh tố cáo hay thật đấy? Nói thật, họ đều là dân cư thường trú ở đây, lo lắng các dân làng khác, đặc biệt là cán bộ thôn và nhà họ Lưu trả thù, không dám đứng ra tố cáo. Chuyện này quả thực chỉ có Ngụy Tuấn, một người ngoài cuộc lại là người bị hại, là thích hợp nhất để làm. Bọn buôn người ở đâu? Các cảnh sát lập tức như gặp phải đại địch mà thúc giục Ngụy Tuấn. Ngụy Tuấn dường như lập tức kể lại chuyện Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên tráo đổi Lưu Xuân Thảo, bắt cóc Lưu Trì một lượt. Các cảnh sát nghe xong, quả quyết chạy về phía nhà Lưu Vĩnh Cường. Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên vừa rồi không đến chuồng bò xem náo nhiệt. Họ vốn định thu dọn hành lý bỏ trốn, từ xa thấy cảnh sát đang bắt người ở chuồng bò, tưởng mình không sao, bèn trốn trong phòng bàn đối sách. Họ cũng đã nghĩ đến việc trốn đi, đặc biệt là Triệu Thủy Tiên, vừa rồi đã chạy ra khỏi nhà, nhưng bị Lưu Vĩnh Cường kéo lại. Lưu Vĩnh Cường cảm thấy, bỏ trốn sẽ khiến cảnh sát nghĩ họ chột dạ, coi như là gián tiếp nhận tội. Thà ở lại, lỡ không được, gã có thể đổ hết mọi tội lỗi cho Triệu Thủy Tiên. Triệu Thủy Tiên yêu con trai ruột của họ đến chết đi sống lại, chỉ cần lấy nó ra uy hiếp, bà ta tuyệt đối sẽ thỏa hiệp. Hai người bị cảnh sát bắt tại trận. Các cảnh sát vốn là do Thẩm Việt mời đến, bắt giữ Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên vốn là một trong những nhiệm vụ của hôm nay, không nói hai lời đã bắt giữ hai người với tội danh bắt cóc buôn người. Lưu Trì cũng phải đưa đi, nói là đưa về đồn cảnh sát để hỗ trợ điều tra. Lưu Xuân Thảo thì theo yêu cầu của Ngụy Tuấn, tạm thời giao cho anh ta chăm sóc. Con trai ruột của Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên là Lưu Quý Bảo thì được lệnh dân làng giao cho cán bộ thôn. Sau khi áp giải Lưu Vĩnh Cường và Triệu Thủy Tiên lên xe, viên cảnh sát đi đầu ôn hòa nói với Lưu Trì, cháu bé, cháu có thể thu dọn một ít quần áo thay đổi mang theo. Lưu Trì gật đầu, nhanh chóng về phòng thu dọn vài thứ, đang định theo cảnh sát lên xe. Lâm Vãn Tinh vẫy tay với cậu, Tiểu Trì em qua đây, chị có lời muốn nói với em. Đôi mắt vốn đang mơ màng của Lưu Trì lập tức sáng lên, chị ơi, chị muốn nói gì với em ạ? Lâm Vãn Tinh xoa đầu cậu bé, anh Thẩm Việt có lời nhờ chị dặn dò em. Các chú cảnh sát sẽ đưa em về kinh thị nhận lại người thân. Đến đó em sẽ ở cùng ông nội của anh Thẩm Việt. Ông Thẩm có thể tin tưởng, những người khác, em nên để ý một chút. Anh Thẩm Việt vài ngày nữa cũng sẽ về kinh thị. Trước khi anh ấy về, em dù gặp phải chuyện gì cũng đừng lo lắng, phải tin rằng, sau lưng em còn có chị và anh ấy. Còn nữa, chuyện thính giác bất thường của em tạm thời đừng nói cho người khác biết, ông Thẩm cũng tạm thời đừng nói. Lưu Trì gật đầu, do dự một chút, nhìn về phía Lưu Xuân Thảo, Ly Nhi nói, sau này có thể cho em biết địa chỉ của ba mẹ mới của em gái được không ạ? Lâm Vãn Tinh, cô suy nghĩ vài giây, cẩn thận hỏi, em không nỡ xa em gái sao? Lưu Trì gật đầu, em ấy vẫn luôn do em chăm sóc. Lâm Vãn Tinh nhìn Lưu Quý Bảo đang gào khóc ở một bên, mím môi, được, chị hứa với em sau này có cơ hội, chị sẽ đưa em cùng đi thăm con bé. Bây giờ em theo các chú cảnh sát đi đi. Lưu Trì gật đầu, sải bước về phía các cảnh sát. Sau khi xe cảnh sát rời đi, Ngụy Tuấn,
Tần Phong và những người khác cũng nhanh chóng đưa Lưu Xuân Thảo rời đi. Trong làng dường như đã trở lại yên bình, nhưng thực ra sóng ngầm vẫn đang cuộn trào. Về đến điểm thanh niên trí thức, một số người tranh nhau nói chuyện với 5 người Lâm Vãn Tinh. Tuy không nói rõ là xin lỗi, nhưng ý tứ rất rõ ràng là để xin lỗi vì trước đó đã ghét bỏ họ. Hành vi lúc đó của họ tuy khiến người ta lạnh lòng, nhưng cũng là lẽ thường tình. 5 người Lâm Vãn Tinh bèn qua loa cho qua chuyện. Hơn 8 giờ tối, Lâm Vãn Tinh hỏi 4 người bạn. Thẩm Việt nói nửa đêm hôm nay anh ấy sẽ lại dẫn người lên núi chuyển hồng và hạt dẻ, còn nhờ mình hỏi các cậu, sáng mai 4 giờ có muốn cùng đi xe lên huyện không? 4 người Dư Hồng Hà không khỏi kích động. Đi chứ, nhưng không cần chúng ta cùng chuyển hồng và hạt dẻ sao? Đúng đó, hay là chúng ta cũng đi giúp đi. Đông người sức mạnh lớn, chúng ta cũng cùng đi chuyển đi. Mình cũng muốn đi chuyển. Họ tưởng Lâm Vãn Tinh cũng có suy nghĩ giống họ, ai ngờ cô lại nhẹ nhàng lắc đầu, không được. Dưới ánh mắt kinh ngạc của mọi người, Lâm Vãn Tinh cười giải thích, đông người sức mạnh lớn, nhưng động tĩnh cũng lớn, vô hình trung tăng thêm rất nhiều rủi ro. Hơn nữa, những người giúp vận chuyển đó, nếu mình không đoán sai, chắc đều là người buôn bán ở chợ đen. Họ chắc không muốn chúng ta nhìn rõ mặt họ đâu. 4 người Dư Hồng Hà. Họ trước tiên là kinh ngạc, sau đó đồng loạt cười. Ha ha, là chúng tôi suy nghĩ không chu toàn, vậy chúng tôi không đi gây thêm phiền phức nữa. Nhưng, sáng mai tôi muốn đi nhờ xe lên huyện. Không phải để mua đồ, chỉ là tôi lâu rồi không đi xe, rất nhớ cảm giác đi xe. Đường không tốt, xe sóc này ghê lắm, có gì hay mà trải nghiệm chứ, tôi không muốn trải nghiệm, nhưng đi xe nhanh biết bao nên sáng mai tôi cũng phải đi. Tôi muốn đi cùng các cậu lên huyện chơi. Tôi muốn ăn đồ ngon, đến lúc đó tôi lại mời các cậu đi ăn ở tiệm cơm Quốc Doanh. Lâm Vãn Tinh vừa cười, vừa thầm nghĩ ra một diệu kế kiếm tiền nhanh: đệm lót xe. Các loại đệm lót xe, đệm tựa lưng, loại bằng cao su rỗng, bằng bông, bằng mây đan bây giờ vẫn chưa phổ biến, nhưng những người có xe bây giờ, kinh tế đều tương đối khá giả, đợi họ làm ra thành phẩm đệm lót xe, chắc chắn có thể kiếm được một khoản tiền nhanh. Cô suy nghĩ một chút, lập tức nói ý tưởng này cho mọi người. Nhà Dư Hồng Hà và Triệu Nam Trúc đều giàu có, lập tức có hứng thú. Lâm Vãn Tinh thử miêu tả bằng lời cho họ, phát hiện họ nghe có chút khó khăn, bèn lấy giấy bút ra vẽ cho họ xem. Rất nhanh, mọi người đều nhìn thấy trong đó ánh sáng của tiền bạc, và quyết định nhân lúc trời còn sớm, cùng nhau làm 4 cái đệm ngồi toàn diện. Dù sao bây giờ cũng chưa đến mùa đông, họ có bông dư thừa. Trừ Triệu Nam Trúc, tay nghề may vá của 4 người còn lại đều rất tốt, mà việc đánh bông và nhồi bông cũng cần người, vừa hay giao cho Triệu Nam Trúc. Mọi người phân công hợp tác, rất nhanh đã dùng một mảnh vải hoa nhí nền xanh do Lâm Vãn Tinh đóng góp để làm ra 4 cái đệm ngồi. Ha ha, cái này còn thoải mái hơn cả gối của tôi. Tối nay tôi sẽ gối nó ngủ. Đúng, tối nay tôi cũng coi nó là gối. 4 cái gối, 5 người, Lâm Vãn Tinh chủ động bỏ cuộc. Một đêm ngủ ngon. 4 giờ sáng hôm sau, 5 người Lâm Vãn Tinh thu dọn xong, nhẹ nhàng ra ngoài thì phát hiện ngoài sân có một chiếc xe Jeep quân dụng cũ khoảng 5-6 phần. Họ đang do dự có nên qua đó không. Thẩm Việt từ ghế lái bước ra, nhẹ nhàng mở cửa xe phía sau. Mọi người thấy vậy, vội vàng qua đó. Không muốn kinh động đến các thanh niên trí thức khác, mọi người đều không nói gì. Tiếng xe khởi động đã kinh động một số thanh niên trí thức, những người đó ra xem tình hình, lại không thấy gì cả, xe đã vào khúc của đầu làng. Mấy người Lâm Vãn Tinh lên xe mới phát hiện, ngoài họ ra, trên xe chỉ có Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh, vậy mà không đi cùng. Họ đang định hỏi, thì phát hiện trên xe không còn chỗ trống. Tuy Lâm Vãn Tinh cùng họ ngồi ở khoang sau, nhưng ghế phụ phía trước đã chất đầy 2 bao tải hạt dẻ. Hàng ghế sau cũng đầy áp hồng và hạt dẻ. Vậy nên, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh không đến, chỉ vì không đủ chỗ ngồi thôi nhỉ. Họ đều mặc định câu trả lời này, lại không biết Thẩm Việt thực ra không hề nói cho hai người họ biết về hành động hôm nay, bởi vì anh phát hiện Phương Tranh ngày càng có nhiều điểm đáng ngờ. Những lúc khác thì thôi, nhưng bây giờ, bản báo cáo khoa học đang ở trên chiếc xe này, không thể có bất kỳ sai sót nào. Thẩm Việt lái xe cực kỳ vững, nhưng vì tình trạng đường quá tệ, thỉnh thoảng mọi người lại bị sóc nảy lên không trung. Sau vài lần như vậy, dưới sự thúc giục của mọi người, Lâm Vãn Tinh đã giới thiệu cho Thẩm Việt chiếc đệm vải họ làm tối qua. Thẩm Việt dừng xe, thử ngồi lên đệm, tán thưởng nói, loại đệm ngồi này của các em quả thực rất hữu dụng, chắc chắn sẽ rất dễ bán. Thực ra, cũng có người bên anh làm đệm ngồi, nhưng đệm họ làm không có đường trần chỉ ở giữa, không chỉ ngồi không thoải mái, mà còn dễ bị biến dạng. Lời của Thẩm Việt khiến mọi người vô cùng phấn chấn, ý của anh là, chúng em cũng có thể dựa vào nó để kiếm tiền. Có thể nhưng không kiếm được quá nhiều, vì dễ làm nhái, chúng ta nhiều nhất chỉ có thể bán được một lô hàng. Lâm Vãn Tinh biết nhược điểm này, vội nói, loại bằng vải quả thực dễ làm nhái, không bán được nhiều. Nhưng, chúng ta còn có thể làm bằng cao su và mây đan. Cao su anh có thể trực tiếp bán ý tưởng cho nhà máy cao su, còn mây đan thì có thể mở một xưởng đan mây ở làng chúng ta,
Thẩm Việt suy nghĩ một lúc gật đầu, nói đúng, đặc biệt là xưởng đan mây, đến lúc đó không chỉ có thể bán đệm ngồi, mà còn có thể bán gối. Chuyện này giao cho anh. Mọi người, chuyện có phải quá đơn giản rồi không? Nhưng, loại chuyện không tốn bao nhiêu vốn này, thành công thì tốt nhất, không thành công cũng không sao. Đến thị trấn, mới vừa 5 giờ. Lúc này không thích hợp để đến đồn cảnh sát. Thẩm Việt trực tiếp lái xe đến số 57 phố Bạch Dương, cậu và mợ của Thẩm Việt vẫn chưa chuyển đến. Trong sân không một bóng người, nhưng đã được sửa chữa, cửa nẻo đàng hoàng. Trong phòng khách có một bộ bàn ghế đầy đủ, trong bếp nồi niêu xoong chảo có đủ cả. 5 người Lâm Vãn Tinh liên tục gật đầu, trông vô cùng hài lòng. Tô Tiếu Tiếu do dự một chút, đề nghị, hay là chúng ta không đi tiệm cơm quốc doanh, mua ít đồ ăn về em nấu cho mọi người. Mọi người đều nói được. Triệu Nam Trúc lập tức lấy ra hơn 10 đồng cầm trong tay, tiền ăn em trả, nhất định phải mua nhiều thịt heo tươi, nếu có gà sống, cá sống cũng nhất định phải mua một ít. Khóe miệng Thẩm Việt giật giật, sắp có người mang đồ ăn đến tận nhà, anh vốn định tự trả tiền, vậy thì em trả đi. Được, không vấn đề. Không chỉ không vấn đề, Triệu Nam Trúc còn định lát nữa mua thêm nhiều. Tô Tiếu Tiếu thấy vậy lập tức vào bếp nấu cháo trắng. Khoảng 5 phút sau, có một thanh niên mặc áo khoác xám quần dài đen dùng xe ba gác kéo 2 bao tải lớn vào. Mọi người đang thắc mắc trong bao tải đựng gì, Thẩm Việt cười hô, mọi người mau đến chọn đồ ăn. Mọi người qua đó mới phát hiện, trong 2 bao tải này không chỉ có thịt heo, thịt bò, thịt cừu tươi, các loại rau củ, mà còn có dưa hấu, lê, áo, cá sống và gà vịt vừa mới làm xong. Cũng quá đỉnh rồi nhỉ. Triệu Nam Trúc lập tức vung tay, lấy hết nói đi tổng cộng bao nhiêu tiền. Cô cũng không muốn hào phóng như vậy, nhưng những thứ này, bây giờ cô đều đặc biệt thèm. Cô thèm thì các chị em chắc chắn cũng thèm, thôi thì mua hết luôn. Chàng trai giao đồ ăn sững người một lúc, rồi cười, 20 không cần phiếu, 20 đồng là được. Triệu Nam Trúc sợ người khác trả tiền, không chút do dự đưa cho chàng trai 20 đồng. Mọi người, thôi, gà vịt cá có thể ướp, những thứ khác thời tiết này có thể để được rất lâu. Cô ấy muốn mua thì cứ mua, lát nữa chia tiền trả lại cho cô ấy là được. Chưa đợi bữa sáng chín, gần 6 giờ, Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt cùng nhau ra ngoài, chuẩn bị đến đồn cảnh sát giao bản báo cáo khoa học. Đi đến số 51 phố Bạch Dương, Lâm Vãn Tinh tò mò nhìn vào trong, không ngờ lại vừa vặn đối mặt với Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình đã đến từ tối qua. Hôm qua, cô ta và Tống Hướng Tiền lại bị trộm. Không chỉ tiền bạc và đồ đạc trên người bị lấy mất, mà tất cả mọi thứ trong nhà cũng không còn. Họ chắc chắn rằng mình đã bị một tên trộm cao tay để mắt tới. Họ căm hận tột độ nhưng không dám báo án, đành tự nhận mình xui xẻo. May mắn là cô ta vẫn còn Hoàng Vĩ Trung để trông cậy và đã giấu một ít tiền trong một khe tường ở số 51 phố Bạch Dương. Hôm qua cô ta đến huyện mới biết Hoàng Vĩ Trung vẫn còn đang điều trị trong bệnh viện. Cô ta đành phải lấy 20 đồng từ khe tường, định đến cửa hàng Cung Tiêu xã mua một ít chăn đệm, hộp cơm, chìa khóa và những thứ tương tự để về nhà. Cô ta còn có một ý định khác, đó là chuyển về lại điểm thanh niên trí thức. Ở điểm thanh niên trí thức tuy khó chịu với mọi người, nhưng ít ra chăn đệm hành lý cũng không bị mất. Cô ta nhìn thấy Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt, vô cùng kinh ngạc, nhưng lại theo phản xạ mà trốn sau cánh cửa. Lâm Vãn Tinh cũng không muốn nói chuyện với cô ta, chỉ nhìn sâu một cái rồi tự mình rời đi. Đi được không xa, Thẩm Việt hạ thấp giọng nói với Lâm Vãn Tinh, số nhà 51 là do Hoàng Vĩ Trung cố tình thuê cho Lâm Phinh Đình. Bọn họ hiện có quan hệ bất chính, điểm này anh đã báo cáo lên trên, tin rằng sẽ sớm có người trừng phạt bọn họ. Lâm Vãn Tinh nghe nửa câu đầu của Thẩm Việt, cô đã định tìm cách nói cho Tống Hướng Tiền biết tin này, để cho đôi cha nam tiện nữ này cắn xé lẫn nhau. Nghe xong nửa câu sau, cô không khỏi cảm thán quả nhiên cách làm của Thẩm Việt mới là hiệu quả nhất. Sau khi thuận lợi giao bản báo cáo khoa học cho ông Viên, Lâm Vãn Tinh và Thẩm Việt cùng nhau đến thăm Lưu Trì. Lâm Vãn Tinh tiện thể nhét cho cậu bé một gói đồ ăn vặt, mang theo ăn dọc đường nhé, đừng tiết kiệm quá. Vài ngày nữa khi anh Thẩm Việt về, chị sẽ nhờ anh ấy mang thêm cho em. Lưu Trì ngoan ngoãn gật đầu, vâng ạ, em đều nghe lời chị. Cậu không sợ sau này sẽ mất liên lạc với Lâm Vãn Tinh, cậu đã nhìn ra, chị Tinh Tinh và anh Thẩm Việt sau này nhất định sẽ thành một đôi. Anh Thẩm Việt vốn là người kinh thị, cậu cũng là người kinh thị, không lo sau này không gặp được. Còn về việc có thể không tìm được người thân thật sự của mình, không sao cả, anh Thẩm Việt và chị Tinh Tinh đối với em Tiểu Thảo còn tận tâm như vậy, đối với cậu chắc chắn cũng sẽ tận tâm, nhất định sẽ sắp xếp cho cậu một nơi tốt. Lưu Trì suy nghĩ thông suốt, nhưng khi xe bắt đầu lăn bánh, Thẩm Việt và Lâm Vãn Tinh cùng vẫy tay với cậu vẫn không nhịn được mà bật khóc nức nở. Viên Lê Minh thấy vậy, vội vàng ôm cậu vào lòng, Tiểu Trì đừng khóc, anh Thẩm Việt và chị Vãn Tinh đã nhờ chúng tôi chăm sóc em mà. Chúng tôi đã nghe chuyện của em rồi, em đừng lo không tìm được người thân thật sự, lỡ như có ngày đó, em đến nhà anh làm em trai của anh nhé. Lưu Trì ngỡ ngàng ngẩng đầu,
không ngừng đánh giá Viên Lê Minh và vợ chồng ông Viên. Vợ chồng ông Viên trìu mến nhìn cậu, bà Viên nhẹ nhàng xoa đầu cậu, ôn tồn nói, anh thẩm của cháu nói với chúng ta, lần này cháu đã giúp chúng ta một việc lớn bằng trời. Cháu là một đứa trẻ ngoan, mà nhà chúng ta bây giờ chỉ có ông bà và anh Lê Minh của cháu, ba người chúng ta chỉ mong nhà có thêm một đứa trẻ. Viên Lê Minh do dự một chút, nghiêm túc nói, Tiểu Trì, chúng ta cứ quyết định vậy nhé, em không tìm được người thân thì đến nhà anh, nếu tìm được, hai chúng ta kết nghĩa anh em thấy thế nào? Còn có chuyện tốt như vậy sao? Lưu Trì lập tức đỏ bừng mặt. Sau đó, cậu nhỏ giọng nói, em không có ý kiến nhưng em muốn hỏi ý kiến anh Thẩm Việt và chị Tinh Tinh trước ạ. Cả nhà họ Viên cùng cười, đó là đương nhiên, đó là đương nhiên. Lâm Vãn Tinh theo Thẩm Việt trở về số 57 phố Bạch Dương, lập tức cùng mọi người làm hồng sấy. Dư Hồng Hà và mọi người đều tưởng làm hồng sấy rất khó, nghe Lâm Vãn Tinh kể xong mới biết, vô cùng đơn giản. Trước tiên gọt vỏ, sau đó nhúng qua nước sôi, phơi ở nơi thoáng gió có nắng vài ngày, cuối cùng xếp vào chậu hoặc vại lớn để một thời gian. Cơ bản là được rồi. Thẩm Việt hiếm khi tỏ ra kinh ngạc, anh cứ tưởng làm hồng sấy cần phải cho đường, nên đã ước tính chi phí mỗi cân tăng thêm 2 xu. Mấy người Dư Hồng Hà vội vàng hưởng ứng, ai nói không phải chứ, em cũng tưởng phải cho đường, mà còn phải cho rất nhiều. Nhưng mà, đây là chuyện tốt nào, để em tính xem, mỗi người chúng ta có thể kiếm thêm được bao nhiêu tiền. Lâm Vãn Tinh nghĩ đến một vấn đề khác, anh Thẩm Việt, anh không phải đã mua rất nhiều đường đỏ rồi chứ? Thẩm Việt, đúng vậy, anh đã đặt 200 cân đường đỏ, nhưng hiện tại mới chỉ nhận được 50 cân, tuy mua nhiều đường, nhưng gần đây đường tăng giá, vô hình chung, chúng ta lại kiếm được một khoản tiền nhỏ. Mọi người, Dư Hồng Hà suy nghĩ một chút, cười nói, hình như mỗi năm mùa đông giá đường sẽ cao hơn, hay là số đường dư ra anh đừng bán vội, cứ để một thời gian đã. Thẩm Việt đang định gật đầu, Lâm Vãn Tinh cười nói, đừng để mua thêm một ít nữa, sau đó em sẽ biến nó thành đường trắng, giá đường trắng cao hơn không phải sao? Mọi người trước tiên là sững sờ, sau đó, Triệu Nam Trúc kinh ngạc nói, thật không, trên thị trường đường trắng đắt gấp đôi đường đỏ đó. Như vậy, chúng ta lại kiếm được một khoản lớn rồi. Trời ạ, Tinh Tinh, sao cậu cái gì cũng biết thế? Lâm Vãn Tinh cười hì hì, mấy cái này đều liên quan đến Đông y cả, nên không có gì lạ. Mọi người nghĩ lại quả thực là có lý. Thấy thời gian cũng gần đủ, Lâm Vãn Tinh đứng dậy nói với mọi người, hạt dẻ đã ngâm nửa tiếng rồi, có thể rang được rồi, các cậu có muốn học không? Học chứ, Tinh Tinh cậu biết nhiều thứ như vậy, sau này, chỉ cần cậu chịu dạy, mình đều muốn học, tuyệt đối không khách sáo nữa. Đúng cơ hội tốt như vậy, người khác muốn học còn không được, kẻ ngốc mới không học. Thẩm Việt, mọi người bận rộn ở đây cả một ngày, mãi đến 5 giờ chiều mới thuê xe bò của thị trấn để trở về thôn Tiểu Tuyền. Trước khi về, Thẩm Việt gói cho Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh mỗi người một phần cơm. Hai người họ hôm nay không hề rảnh rỗi, lấy cớ nhà 8 người chúng ta muốn ăn, đã đi thu mua hồng và hạt dẻ trong làng, giá đều cao hơn thị trường nửa xu. Mọi người nghe xong, trong lòng vô cùng khâm phục, chủ ý này quả thực quá tuyệt vời. Họ về làng thì phát hiện, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh lúc này đang bị một đám đông dân làng vây quanh, cầu xin họ thu mua hồng và hạt dẻ. Hồng và hạt dẻ của dân làng những năm trước đều mang lên huyện lén lút bán đi. Đều là bán, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh ra giá cao hơn, chắc chắn là tìm họ rồi. Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh cũng muốn thu mua hết, nhưng một lần thu mua hết, khó giải thích, dễ bị tố cáo, họ không dám đồng ý. Thiệu Thượng Văn đôi khi cũng khá thông minh, nhìn thấy Thẩm Việt, vội vàng cầu cứu, anh Thẩm, anh nhà anh đông người, anh có thể lấy thêm một ít được không ạ? Khóe miệng Thẩm Việt giật giật, lớn tiếng đáp lại, ngày mai anh gọi điện về nhà hỏi xem, em bảo mọi người về trước đi, chiều mai lại đến. Trời đã nhá nhem tối, dân làng không tiện tiếp tục dây dưa, lần lượt giải tán. Sau khi dân làng đi, mọi người đang định chuyển số hồng và hạt dẻ đã thu mua vào phòng của Thẩm Việt và mọi người. Tống Hướng Tiền đột nhiên ôm hành lý, vừa đi thẳng vào phòng, vừa cười gượng chào hỏi mọi người, he tôi lại về rồi. Thiệu Thượng Văn lo lắng, sau khi Tống Hướng Tiền trở về, sẽ trộm hồng và hạt dẻ của họ. Anh ta lập tức tiến lên chặn lại, anh đi ở cùng Lý Thịnh Niên đi, chúng tôi không chào đón anh ở đây. Trước khi trở về, Tống Hướng Tiền đã nghĩ đến việc ở cùng Lý Thịnh Niên, nhưng xét thấy Lý Thịnh Niên sức khỏe yếu, ở cùng hắn sẽ chịu thiệt. Lại nghĩ đến Thẩm Việt lợi hại, đáng để kết giao, nên quyết định trở về phòng cũ. Hắn tưởng mình chỉ là trở về vị trí cũ, sẽ không bị ngăn cản, không ngờ Thiệu Thượng Văn lại quá đáng như vậy. Hắn vừa xấu hổ vừa tức giận, nhanh chân vào phòng rồi la lớn, đây là chỗ của tôi, anh không có quyền xen vào. Thiệu Thượng Văn tức đến mức muốn ném Tống Hướng Tiền ra ngoài, nhưng lại không dám. Anh ta cảm thấy lời của Tống Hướng Tiền thực ra cũng có vài phần lý. Thẩm Việt và Phương Tranh lại không chút khó xử, đi đến trước mặt Tống Hướng Tiền, mỗi người một bên xốc nách hắn lên, đặt hắn ngồi giữa sân,
rồi tiếp tục im lặng chuyển đồ vào phòng. Tống Hướng Tiền suýt nữa tức ngất, nhưng không dám phản kháng, cũng không dám chửi bới lung tung. Hắn ngồi im suy nghĩ một lúc lâu, mới thiếu tự tin nói với Thẩm Việt, anh Thẩm sao anh cũng làm vậy? Rõ ràng trở về phòng này là quyền của tôi mà. Thẩm Việt cười lạnh một tiếng, anh trước đây là bị đuổi đi, bây giờ cũng chỉ là cho anh ở nhờ, đã là ở nhờ, làm gì có chuyện xông vào như vậy. Tống Hướng Tiền, hắn tưởng Thẩm Việt không biết hắn trở về ở nhờ, không ngờ Thẩm Việt lại biết. Nhưng biết cũng tốt. Hắn lập tức lau nước mắt bi thương, anh Thẩm nói vậy là biết tôi và Phinh Đình lại bị trộm rồi đúng không? Anh Thẩm, chúng tôi đã thảm như vậy rồi, các anh thương hại tôi đi mà. Hu hu, tên trộm đáng ghét, tại sao cứ nhắm vào tôi mà hành hạ chứ? Kiếp trước tôi đã giết anh sao? Tống Hướng Tiền tưởng hắn nói vậy Thẩm Việt sẽ vì sĩ diện mà chấp nhận hắn. Ai ngờ Thẩm Việt không hề động lòng, như không nghe thấy lời hắn nói, mặt không biểu cảm tiếp tục chuyển đồ. Lý Thịnh Niên do dự một chút, với vẻ mặt đồng cảm tiến lại khuyên Tống Hướng Tiền. Tống Hướng Tiền, anh Thẩm không phải không cho anh ở, chỉ là vì mấy ngày nay trong phòng có hơi nhiều đồ. Hay là anh qua ở với tôi vài ngày trước, nói thật, tôi nhát gan, ở một mình, có chút sợ. Đã đến nước này, Tống Hướng Tiền chỉ có thể mượn đà xuống dốc. Hắn vội nói, ai tôi bị tên trộm làm cho tức đến hồ đồ, đã bỏ qua điểm này. Tôi vẫn là ở cùng anh vậy. Hắn nói rồi cùng Lý Thịnh Niên thân thiết trở về phòng. Các thanh niên trí thức nam khác, bao gồm cả Hà Vạn Sơn, vẫn im lặng quan sát tất cả, từ đầu đến cuối không nói một lời. Nhưng trong lòng thì thầm kêu xui xẻo thật, không muốn Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình trở về. Tiếc là họ bị trộm sạch sành xanh, dân làng nhất trí yêu cầu họ trở về điểm thanh niên trí thức. Lâm Phinh Đình đối với căn phòng trước đây không chút lưu luyến, vừa về đã đi thẳng đến phòng của Liễu Phượng. Gặp nhau thì tốt, ở chung thì khó. Trước đây, cô ta và Liễu Phượng quan hệ cũng không tệ. Chuyển vào ở, lập tức biết được sự khó chịu của Liễu Phượng. Cô ta vậy mà thèm muốn mọi thứ của cô ta, còn lập tức động tay động chân. Ai bông hoa mẫu đơn trên cái chậu rửa mặt mới này của cậu đẹp thật đó. Phinh Đình, lát nữa cho mình mượn rửa mặt với nhé. Mình nói cho cậu biết, mình chưa bao giờ dùng chậu rửa mặt mới như vậy đâu. Cậu cho mình cái chút may mắn đi. Phinh Đình, chăn của cậu đều là hôm nay mới mua phải không, mềm mại thật đó. Tối nay mình ngủ chung chăn với cậu nhé. Phinh Đình, cái gương này của cậu cũng đẹp quá, mình treo lên tường giúp cậu nhé. Lâm Phinh Đình ngoài bộ quần áo trên người, tất cả đều là đồ mới mua, bản thân cô ta vô cùng quý trọng, không muốn ai động vào. Như Liễu Phượng như kẹo cao su, thứ nào cũng cầm lên sờ mó không ngừng. Lâm Phinh Đình sắp phát điên, suy nghĩ một chút, cô ta quyết định chuyển về phòng cũ. Nhưng cô ta thông minh hơn Tống Hướng Tiền, trước khi về đã lấy 6 viên kẹo sữa thỏ trắng đi dò đường trước. Tạ Lệ, Viên Hương Cầm và Từ Viện đều thích chiếm lợi, nghĩ rằng thêm một người, củi đốt sưởi ấm mùa đông có thể thêm một người chia sẻ. Nhận kẹo sữa xong lập tức tỏ ra chào đón Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình quả quyết thu dọn hành lý chuyển về. Đối với Liễu Phượng, đây là một sự sỉ nhục cực lớn, cô ta tức đến suýt nôn ra máu. Nhưng có bài học của Triệu Nam Trúc trước đó, cô ta không dám gây sự, đành nuốt cục tức này vào bụng. Sáng hôm sau lúc ăn sáng, Hà Vạn Sơn trầm giọng nói với mọi người, đội trưởng Lưu Vĩnh Vượng hiện đã lên huyện chữa bệnh, làng bây giờ do bí thư Triệu Liên Tề quản lý. Ông ấy vừa nói với tôi, hôm nay nếu toàn bộ ra đồng, chỉ cần nửa ngày là có thể hoàn thành nhiệm vụ thu hoạch khoai lang năm nay. Mọi người muốn xin nghỉ cứ việc xin, còn nữa, tiếp theo mọi người có thể nghỉ nửa tháng. Nửa tháng sau, tất cả mọi người phải cùng nhau đến thôn Tú Miêu cách đây 10 dặm để xây đập nước. Đến lúc đó ngoài lý do đặc biệt, không ai được phép vắng mặt. Chắc sẽ phải làm khoảng 15 ngày, mong mọi người chuẩn bị tâm lý. Lời của anh ta vừa dứt, mọi người một trận xôn xao. Tiếp theo được nghỉ đến 15 ngày, đây là một chuyện tốt lớn, nhưng xây đập nước phải đào đất, gánh đất, việc nào cũng là việc khổ sai mà họ không thể đảm đương nổi. Nghĩ đến đã thấy sợ, rất nhiều người lập tức xỉu xuống. Những người định hôm nay đi kiếm thêm nửa ngày công điểm quyết định xin nghỉ tại chỗ. Hà Vạn Sơn cũng không ngoại lệ. Anh ta cười khổ, tôi cũng định xin nghỉ, định nhân lúc hôm nay dân làng chưa nghỉ, lên núi kiếm chút đồ ăn ngon bồi bổ cơ thể một chút, như vậy, lúc xây đập nước, chắc sẽ không khó chịu đến thế. Lời của anh ta nhận được sự đồng tình nhất trí của mọi người, đúng, cơ thể khỏe mạnh, sức lực sẽ lớn hơn một chút, tôi cũng đi. Mọi người hô hào muốn cùng nhau lên núi. Thiệu Thượng Văn có chút ngây người, anh ta đã đồng ý, cùng Thẩm Việt, Phương Tranh đi lên huyện rồi. Nhưng, so với việc lên huyện, anh ta càng muốn lên núi tìm thú rừng hơn. Thẩm Việt nhìn ra suy nghĩ của anh ta, kéo anh ta sang một bên, cậu muốn vào núi, cứ đi, tôi và Phương Tranh lên huyện. Thiệu Thượng Văn nhíu mày suy nghĩ một chút, thôi hôm nay tôi vẫn cùng các anh lên huyện đi, không có các anh, lên núi cũng chẳng có gì hay. Thẩm Việt và Phương Tranh lập tức đều cười. 5 người Lâm Vãn Tinh hôm nay không cùng lên huyện.
Họ theo các thanh niên trí thức khác cùng vào núi. Lâm Vãn Tinh càng muốn nhân cơ hội hôm nay lấy thêm nhiều đồ tốt từ không gian để đãi anh cả, nếu không có gì bất ngờ, ngày mai anh cả sẽ đến. 5 người Lâm Vãn Tinh, trước tiên là hành động cùng mọi người. Lâm Vãn Tinh thỉnh thoảng dùng nước linh tuyền làm mồi nhử, rất nhanh đã cùng mọi người bắt được 5 con gà rừng, 8 con thỏ rừng và hơn 30 con chuột đồng. Cảm thấy số lượng đã đủ, cô không dùng nước linh tuyền để dụ thú rừng nữa, như vậy thu hoạch liền ít đi. Mọi người tự động tách ra, mỗi người đi đào rau dại. Lâm Vãn Tinh và 4 người bạn tốt vẫn không tách ra. Đợi đến một nơi cách xa những người khác, Lâm Vãn Tinh lập tức tìm một khe núi hẻo lánh, đặt vào đó một ổ dây dưa không tên đã khô héo và 20 quả dưa mật nhỏ tỏa hương thơm ngọt ngào. Sau đó, lớn tiếng hô hào các bạn ở không xa, mọi người mau đến đây, tôi lại phát hiện được thứ tốt rồi. Triệu Nam Trúc ở gần cô nhất, là người đầu tiên đến. Cô cầm một quả dưa mật lên xem kỹ, nghi ngờ la lớn, không đúng, loại dưa này là đặc sản của Ngọc Thành chúng tôi, không nên xuất hiện ở đây. Lâm Vãn Tinh vô cùng bất ngờ, quả dưa mật nhỏ này lại là đặc sản của Ngọc Thành. Cô cứ tưởng nó có ở khắp nơi chứ. Nhưng, cũng không phải là không có cách lấp liếm. Cô giả vờ kinh ngạc hỏi Triệu Nam Trúc, cậu chắc chắn nó là loại dưa mật của Ngọc Thành các cậu không? Theo mình biết, rất nhiều loại hoa quả bề ngoài giống nhau, nhưng bên trong không hoàn toàn giống. Hay là cậu nói xem, ruột dưa mật của các cậu màu gì, trắng hay đỏ? Hừ, nếu Nam Trúc nói là màu trắng, không sao cả, vì những quả này là ruột đỏ. Nếu Nam Trúc nói là màu đỏ, cũng không sao, cô sẽ lén đổi chúng thành loại ruột trắng là được. Dư Hồng Hà vừa hay đi tới, nghe Lâm Vãn Tinh nói vậy, không khỏi cười. Tinh Tinh nói, có lý, giống như táo vậy, rất nhiều quả bề ngoài trông giống nhau, nhưng vị và màu sắc ruột lại khác xa nhau. Triệu Nam Trúc đăm chiêu, ruột dưa mật của chúng tôi màu trắng, ăn vào giòn ngọt. Những quả này có lẽ thật sự khác, mau cắt một quả ra thử xem. Lâm Vãn Tinh, ồ, vì ruột dưa mật đặc sản Ngọc Thành màu trắng, vậy thì không cần đổi nữa. Chuyện này cứ thế, cho qua. Nhưng Lâm Vãn Tinh vẫn còn chút sợ hãi. Cô thầm quyết định, sau này cố gắng không dùng cách này để lấy đồ ra ngoài nữa. Tiếp theo, Lâm Vãn Tinh không lấy đồ trực tiếp từ không gian nữa, chỉ dùng nước linh tuyền để pha một ít mồi nhử thú rừng. Vì vậy, hôm nay họ thu hoạch được rất nhiều thú rừng. Không chỉ có 10 mấy con thỏ rừng, 10 mấy con gà rừng, 5 con vịt trời, 3 con hoãng, mà còn có một con lợn rừng lớn hơn 100 cân. Con lợn rừng được nhặt trong bẫy ở Kim Tiền Cốc, là do Lâm Vãn Tinh nhân lúc những người khác rời khỏi Kim Tiền Cốc, cố tình dùng thịt nướng trộn nước linh tuyền để dụ bắt. Lúc này Kim Tiền Cốc ngoài 5 người họ ra, không có ai khác, họ không chút do dự quyết định ém nhẹm con lợn rừng này. Không chỉ không báo cáo lên làng, cũng không nói cho các thanh niên trí thức khác. Tất nhiên, Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh chắc chắn phải chia mỗi người một phần, dù sao còn trông cậy vào họ buổi tối vận chuyển lợn rừng lên huyện đổi tiền. 5 người đồng lòng hợp sức kéo con lợn rừng đã chết vào hang động trước đây giấu đồ. Sau khi xóa dấu vết, không dám rời đi, sợ người khác trộm mất lợn rừng. Họ bàn bạc một hồi, quyết định nướng thịt tại chỗ. Tiếng kêu gào của con lợn rừng trước khi chết đã bị người bên ngoài nghe thấy. Họ vừa mới bày ra tư thế nướng thịt, đã có 8 thanh niên trí thức nam nữ hớn hở chạy đến. Thấy 5 người họ ở đây nướng thịt, trước tiên là sững sờ, sau đó nghi ngờ đi đến bên bẫy xem xét. Suy nghĩ của những người này đều giống nhau. Bên cạnh 5 người Lâm Vãn Tinh không có lợn rừng, chỉ có một con hoãng máu me đầm đìa và 2 con gà rừng, 2 con thỏ rừng. Điều này cho thấy, hoặc là họ đã giấu con lợn rừng rơi vào bẫy đi rồi, hoặc là bẫy không bắt được lợn rừng. Dù là trường hợp nào, họ cũng phải xem xét cho rõ, để tránh bị họ lừa hoặc trách nhầm họ. Lâm Vãn Tinh có bột thuốc khử mùi tanh của máu và bột thuốc làm mờ vết máu. Phía hang động giấu lợn rừng đều đã được sắp xếp ổn thỏa, huống chi là bên trong bẫy. Những người đó qua đó, phát hiện trong bẫy chỉ có một lượng máu tươi rất ít, hơn nữa không phải mùi máu lợn, lập tức yên tâm. Có 3 thanh niên trí thức lập tức đi xem các bẫy khác. 5 người còn lại, do dự một chút, từ từ đi đến bên cạnh 5 người Lâm Vãn Tinh. 5 người này lần lượt là 2 thanh niên trí thức nam cũ, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều và Tạ Lệ. Mạnh Hàm đi tới, hơi do dự rồi cười nói, tôi có thể ké các cậu nướng thịt được không? Các cậu yên tâm, tôi không chiếm lợi của các cậu, tôi sẽ tự đi nhặt củi. Con thỏ này của tôi cũng có thể chia cho các cậu một cái đùi. Chỉ là, các cậu có thể dạy tôi cách nướng thịt được không? Mạnh Hàm nói xong, mặt đỏ bừng. Cô là do may mắn nhặt được một con thỏ. Vốn dĩ, mang lên thị trấn bán là lựa chọn hàng đầu, nhưng cô không dám. Muốn nhờ người giúp, nhưng mấy thanh niên trí thức nam kia đòi tiền công khá cao. Cô tính toán sổ sách, cảm thấy thà ăn đi bồi bổ cơ thể còn hơn. Vương Phượng Kiều thấy Mạnh Hàm nói xong, 5 người Lâm Vãn Tinh tuy không lập tức đồng ý, nhưng cũng không nổi giận, cũng thử dò hỏi, tôi cũng may mắn bắt được một con gà rừng. Tôi cũng không biết nướng thế nào, các cậu cũng có thể dạy tôi được không? Tôi cũng giống Mạnh Hàm, cũng bằng lòng cho các cậu một cái đùi gà, cũng có thể tự đi nhặt củi.
Lâm Vãn Tinh và mấy người Dư Hồng Hà từ trước đến nay đối với Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều đều có ấn tượng khá tốt. Họ trao đổi ánh mắt, Dư Hồng Hà cười nói, chúng tôi có thể dạy các cậu, quả thực cần các cậu tự đi nhặt một ít củi. Nhưng đùi gà, đùi thỏ gì đó, thì không cần đâu, chúng tôi tự có. Dư Hồng Hà vừa nói xong, Tô Tiếu Tiếu và Trịnh Tuyết đứng dậy dẫn họ ra bờ suối làm thịt gà và thỏ. Trong ba người còn lại, hai thanh niên trí thức nam sững sờ, định nhặt ít củi đến góp vui nướng chuột đồng. Họ vận may không tốt lắm, hôm nay chỉ bắt được một ít chuột đồng, không có thu hoạch gì khác. Vốn định mặt dày xin ít thịt hoãng ăn, nhưng lời của Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều khiến họ không tiện chiếm lợi. Họ vừa định đi, Tạ Lệ vẫn im lặng nãy giờ đột nhiên đẩy họ một cái, cười nói với Dư Hồng Hà, Hồng Hà, nếu tôi không nhầm, con hoãng này chắc là nhặt được trong cái bẫy kia phải không? Vậy thì nó có phải là của Trung không hay là các cậu đưa phần của tôi cho tôi đi? Thu hoạch hôm nay của Tạ Lệ không hề nhỏ. Cô ta trước đó vẫn luôn đi theo Hà Vạn Sơn, ke ánh sáng của anh ta, cùng mọi người chặn được 2 hang thỏ, được chia 3 con thỏ béo. Vừa rồi ở bên ngoài Kim Tiền Cốc, nghe thấy tiếng lợn rừng kêu, cô ta vốn định gọi Hà Vạn Sơn cùng vào, nhưng Hà Vạn Sơn không chịu. Bản thân cô ta không nỡ bỏ lỡ con lợn rừng, bèn tự mình vào. Cô ta cảm thấy, nếu lợn rừng bắt được trong bẫy là của Trung, thì hoãng chắc cũng vậy. Tục ngữ có câu, giơ tay không đánh người mặt cười. Cô ta tưởng rằng, cô ta cười nói với Dư Hồng Hà, Dư Hồng Hà chắc chắn sẽ đồng ý yêu cầu của cô ta. Ai ngờ Dư Hồng Hà mỉm cười, chỉ vào bụng con hoãng nói với cô ta, đây là do Lâm Vãn Tinh dùng đá ném chúng, không tin cô xem, nó chỉ có một lỗ máu trên trán, trên bụng không có vết thương nào cả. Dư Hồng Hà nói, có lý, có cứ. Tạ Lệ không lời nào để nói, định giả ngốc rời đi, đột nhiên nghe thấy giọng của Hà Vạn Sơn. Hà Vạn Sơn cười ha hả, ra các cô vậy mà lại ở đây nướng thịt sao? Vậy có thể tiện tay nướng giúp tôi một con thỏ được không? Tôi có thể cho các cô nửa con thỏ làm thù lao. Hà Vạn Sơn là một người thật thà, Dư Hồng Hà, Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc đều rất kính trọng anh ta. Lập tức cùng nhau cười chào hỏi anh ta. Anh Hà nói đâu vậy, tiện tay nướng giúp anh con thịt thôi mà, cần gì thù lao chứ? Anh Hà hôm nay hào phóng quá, xem ra thu hoạch không nhỏ. Anh Hà, thỏ của anh đâu? Mau mang đến đây em giúp anh mang đi cho Tiếu Tiếu xử lý giúp anh. Hà Vạn Sơn lớn hơn họ đến 10 mấy tuổi, trong lòng họ đều coi anh ta như anh cả, thậm chí là bậc cha chú mà kính trọng. Lúc nói những lời này với anh ta, tuy thân mật, nhưng cũng vô cùng trang trọng. Nhưng Tạ Lệ vẫn luôn mê mẩn Hà Vạn Sơn, lại không nghĩ vậy ba con tiện nhân này đang quyến rũ Hà Vạn Sơn sao? Mẹ kiếp, tất cả đi chết cho tao. Tạ Lệ năm nay 25 tuổi, nhỏ hơn Hà Vạn Sơn gần 10 tuổi. Nhan sắc không được như ý, cô ta đến đây 8 năm thì cũng thích Hà Vạn Sơn 8 năm. Cô ta biết mình xấu, không dám tỏ tình với Hà Vạn Sơn, chỉ dám âm thầm thích anh, bảo vệ anh. Vốn nghĩ rằng, đợi Hà Vạn Sơn về thành phố hoặc kết hôn, cô ta sẽ từ bỏ. Nhưng Hà Vạn Sơn bây giờ đã 34 tuổi, xuống nông thôn 15 năm vẫn chưa về thành phố không nói, còn luôn luôn không kết hôn. Tạ Lệ lâu dần, trong lòng đã coi Hà Vạn Sơn là người của mình, dù không cưới cô ta, cũng không được cưới người khác. Trước đây, luôn luôn không có nữ thanh niên trí thức nào có hành vi thân mật với Hà Vạn Sơn đã quá tuổi. Tạ Lệ trong lòng tuy khổ, nhưng không có cảm giác nguy cơ. Bây giờ, cảm thấy Dư Hồng Hà, Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc dường như đều đang quyến rũ Hà Vạn Sơn. Mà trong đó Triệu Nam Trúc và Lâm Vãn Tinh đều là mỹ nhân hiếm có, gia thế dường như cũng rất tốt. Cô ta cảm thấy Hà Vạn Sơn dù là vì để sớm ngày về thành phố, cũng khó lòng chống lại sự quyến rũ của họ, lập tức suy sụp. Cô ta nhìn trái nhìn phải, nhặt một khúc củi lớn, dùng sức hất củi đang cháy về phía Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc. Không ai ngờ cô ta sẽ đột nhiên phát điên. Lâm Vãn Tinh cũng không ngoại lệ. Cô và Triệu Nam Trúc phản ứng không kịp, cùng lúc trúng chiêu. Tóc của Triệu Nam Trúc lập tức bị một khúc củi bén lửa, sợ đến mức vừa nhảy vừa la hét không ngừng. Một khúc củi đang cháy rơi xuống cánh tay trái để trần của Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh tuy trúng chiêu, nhưng có nước linh tuyền bên người, cô không lo cánh tay bị bỏng sẽ để lại sẹo. Cô lo cho Triệu Nam Trúc hơn bỏng ở đầu không phải chuyện đùa. Lâm Vãn Tinh dùng sức hất khúc củi trên tay ra, tay phải nhanh chóng thò vào chiếc gùi bên cạnh, lấy ra một chiếc áo khoác hơi ẩm, chạy qua trùm lên đầu Triệu Nam Trúc. Tất cả những điều này đều xảy ra trong chớp mắt. Đợi đến khi mấy người Tô Tiếu Tiếu hồn vía chưa định chạy đến, nguy cơ đã qua. Nơi họ chọn để đốt lửa rất trống trải, sau khi đống lửa bị Tạ Lệ hất tung, sẽ không gây ra cháy rừng, nhưng Hà Vạn Sơn vẫn lập tức dẫn hai thanh niên trí thức nam dập tắt tất cả ngọn lửa. Sau đó, anh ta một cước đá ngã Tạ Lệ, lớn tiếng quát giận, Tạ Lệ cô điên rồi sao? Cô vậy mà lại muốn giết người. Tạ Lệ đã bình tĩnh lại, trong lòng cô ta cũng vô cùng hối hận, cũng không hiểu nổi, vừa rồi sao cô ta lại có suy nghĩ hoang đường như vậy. Hơn 8 năm nay, ở đây đã có không ít nữ thanh niên trí thức xinh đẹp đến rồi đi. Mấy năm đầu,
quả thực có người theo đuổi Hà Vạn Sơn. Nhưng 5 năm gần đây, khi tuổi của Hà Vạn Sơn ngày càng lớn, mà các nữ thanh niên trí thức mới xuống nông thôn đều còn quá trẻ, không ai còn hứng thú với anh ta nữa. Lần này, Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc mới 18 tuổi, vừa xinh đẹp vừa có tiền, làm sao có thể thích Hà Vạn Sơn vừa nghèo vừa già chứ? Lý lẽ đơn giản như vậy, vừa rồi sao cô ta lại nghĩ lệch đi? Chẳng lẽ cô ta thật sự mắc bệnh điên rồi? Tạ Lệ cúi đầu không nói gì, trông có chút đáng thương. Nhưng Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu đối với cô ta chỉ có hận. Họ đã kiểm tra tình hình của Triệu Nam Trúc và Lâm Vãn Tinh. Triệu Nam Trúc chỉ bị mất một lọn tóc, không bị thương ở đâu khác, thực sự là trong cái rủi có cái may. Cánh tay trong của Lâm Vãn Tinh bị lửa đốt phồng rộp một mảng lớn bằng quả trứng gà, trông rất đáng sợ, cũng càng khiến họ đau lòng hơn. Vừa rồi họ đều thấy, cô rõ ràng bị bỏng ở tay, nhưng lại nén đau cứu Triệu Nam Trúc trước, sao cô có thể tốt như vậy. Họ vì thế càng căm hận Tạ Lệ hơn, đặc biệt là Triệu Nam Trúc. Cô biết, nếu không phải Lâm Vãn Tinh, cô dù không bị hủy dung, tóc cũng sẽ bị cháy mất một nửa, đến lúc đó làm sao cô dám gặp người. Hà Vạn Sơn, Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều và hai thanh niên trí thức nam khác tuy tình cảm không mãnh liệt như 4 người họ, nhưng cũng đều bị hành động của Lâm Vãn Tinh làm cảm động, cũng càng khinh bỉ Tạ Lệ hơn. Lâm Vãn Tinh vốn có thể lén dùng nước linh tuyền để giảm triệu chứng, nhưng cô không muốn dễ dàng bỏ qua cho Tạ Lệ. Cô chỉ lén uống một ít thuốc giảm đau. Nhưng nỗi đau do bỏng quả thực hơn cả vết dao cắt. Tuy đã uống thuốc giảm đau, lại còn là loại mạnh tác dụng nhanh, cô vẫn đau dữ dội. Không cần giả vờ, rất nhanh, cô đã nước mắt lưng tròng, môi tái nhợt. Mọi người thấy vậy, vội vàng đỡ cô ngồi xuống. Dư Hồng Hà cho cô uống một ít nước, nhỏ giọng hỏi cô, Tinh Tinh, vết thương này của cậu phải xử lý thế nào, không thể cứ để đau như vậy chứ. Hay là mình cõng cậu xuống núi đến bệnh viện nhé. Lâm Vãn Tinh lắc đầu, giọng yếu ớt, không cần, tình hình của mình, thích hợp bôi mỡ lửng, mỡ rắn hoặc mỡ nhím. Lửng và nhím khó tìm, rắn chắc dễ tìm. Nhưng bây giờ mình không muốn động đậy, các cậu cứ để mình nghỉ một lát. Lâm Vãn Tinh nói xong, yếu ớt dựa vào Dư Hồng Hà và Triệu Nam Trúc, nhắm mắt không nói gì nữa. Xác định Lâm Vãn Tinh không sao, 4 người Dư Hồng Hà cùng nhau tức giận nhìn Tạ Lệ. Nhưng họ không trực tiếp nổi giận với cô ta, mà cùng nhau nhìn Hà Vạn Sơn. Sau đó, Dư Hồng Hà lạnh lùng hỏi Hà Vạn Sơn, anh Hà, năm nay thôn Tiểu Tuyền liên tiếp xảy ra chuyện ngoài ý muốn, danh hiệu tiên tiến chắc chắn không được rồi. Vậy nên, chúng tôi đi tố cáo Tạ Lệ cố ý gây thương tích, chắc sẽ không làm phiền đến dân làng chứ. Hà Vạn Sơn khẽ thở dài một tiếng, gật đầu, quả thực là vậy. Tạ Lệ lần này quả thực quá đáng, các cô muốn tố cáo thì cứ đi đi. Lúc Dư Hồng Hà nói chuyện, Tạ Lệ hồn bay phách lạc, không nghe thấy. Nhưng cô ta đặc biệt nhạy cảm với giọng của Hà Vạn Sơn, anh ta vừa mở miệng, cô ta theo phản xạ lắng tai nghe. Hiểu rõ ý của anh ta, cô ta kinh ngạc đứng bật dậy, không thể tin nổi mà rào lên. Các người nói gì, các người muốn tố cáo tôi sao, các người có thể làm vậy? Tạ Lệ tưởng rằng, lần này nhiều nhất là bồi thường một ít tiền. Mà cô ta không có nhiều tiền, vậy nên, kết quả chắc sẽ là cô ta xin lỗi Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc, sau đó viết giấy nợ. Những điều này, cô ta đều có thể chấp nhận. Bây giờ, họ vậy mà lại muốn tố cáo cô ta. Hà Vạn Sơn còn không ngăn cản. Anh ta vậy mà lại vô tình như vậy. Vậy thì cô ta và anh ta cùng nhau đi đến nơi tận cùng của thế giới. Trong mắt Tạ Lệ lóe lên tia hung ác, thuận tay nhặt con dao phay trong chiếc gùi bên cạnh, chém thẳng về phía Hà Vạn Sơn. Mọi người không ngờ Tạ Lệ sẽ lại ra tay lần nữa, hoàn toàn không phòng bị. Nhưng, trong đó không bao gồm Lâm Vãn Tinh. Cô tuy nhắm mắt, nhưng vẫn luôn quan sát tình hình của mọi người. Vừa rồi cô nghe thấy hơi thở của Tạ Lệ dồn dập, biết cô ta lại sắp phát điên, lập tức mở mắt ra. Thấy cô ta cầm dao, tâm niệm vừa động, lập tức nắm một viên sỏi nhỏ vào tay phải. Nhưng, cô không lập tức ra tay, mà đợi Tạ Lệ bước về phía Hà Vạn Sơn, giơ dao phay lên, la lớn, Hà Vạn Sơn, tao muốn cùng mày chết. Mới ném mạnh viên sỏi trong tay vào cổ tay phải đang giơ dao của Tạ Lệ. Con dao phay loảng xoảng rơi xuống đất. Những người khác lúc này mới hoàn hồn. Hai thanh niên trí thức nam vội vàng tiến lên đè Tạ Lệ đang vừa khóc vừa cười, đã điên loạn xuống đất. Hà Vạn Sơn lùi lại 2 bước, ngây người đứng gần 1 phút, mới thở dài một tiếng, dặn dò Dư Hồng Hà, Tô Tiếu Tiếu và Trịnh Tuyết, các cô, trói cô ta lại. Sau đó, anh ta lấy ra 2 đồng, đưa cho hai thanh niên trí thức nam mỗi người 1 đồng. Đây là tiền lộ phí và tiền công, vất vả cho hai cậu cùng tôi áp giải cô ta xuống núi, đưa đến đồn cảnh sát. Tạ Lệ nghe anh ta nói vậy trước tiên là sững sờ, sau đó, đứng dậy, co cẳng chạy về phía sâu trong rừng. Đường núi gập ghềnh, chưa đợi Lâm Vãn Tinh ra tay ám toán, Tạ Lệ đã tự mình ngã. Hai nam thanh niên trí thức do dự có nên tiến lên bắt cô ta không. Hà Vạn Sơn lớn tiếng thúc giục, mau bắt cô ta lại, cô ta thật sự chạy vào sâu trong núi, chỉ có thể trở thành thức ăn cho thú dữ.
Hai nam thanh niên trí thức lúc này mới tiến lên bắt Tạ Lệ. Tạ Lệ nghe thấy lời của Hà Vạn Sơn, không muốn chết nên không dám chạy nữa, bèn cầu xin. Anh Hà, Lâm Vãn Tinh, xin các người tha cho tôi lần này đi. Hu hu hu, tôi không dám nữa đâu. Nếu cô ta chỉ phát điên một lần, mọi người có lẽ sẽ tha thứ cho cô ta. Cô ta liên tiếp 2 lần muốn hại người, không phải là kẻ hung ác tột độ thì cũng là kẻ biến thái tâm lý, không thể dung túng thêm nữa. Hà Vạn Sơn và Lâm Vãn Tinh ngay cả một cái liếc mắt cũng lười cho Tạ Lệ. Hà Vạn Sơn và hai nam thanh niên trí thức rất nhanh đã đưa Tạ Lệ đang chửi bới om sòm đi. Những người còn lại ngơ ngác nhìn nhau. Một lát sau, Mạnh Hàm cẩn thận nói với Lâm Vãn Tinh, Lâm Vãn Tinh, thực ra mình có một ít mỡ lửng, là ông nội mình luyện, trước khi mình xuống nông thôn, ông cứ bắt mình mang theo một ít. Nếu cậu dám dùng, mình sẽ cho cậu không lấy tiền. Kiếp trước Lâm Vãn Tinh và Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều cũng không có nhiều giao tiếp, nhưng biết họ tính cách ôn hòa, không thích gây chuyện. Nghĩ đến lúc này cánh tay bị thương, quả thực không nên tiếp tục ở lại trên núi, bèn cười gật đầu, cậu còn không được, cảm ơn cậu trước nhé. Dư Hồng Hà nghe cô nói vậy, vung tay, đã vậy, chúng ta bây giờ xuống núi. Trở về điểm thanh niên trí thức, Mạnh Hàm lập tức về phòng lấy một lọ mỡ lửng nhỏ đưa cho Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh cười nhận lấy, thuận tay đưa cho Mạnh Hàm 2 cân hạt xẻ rang đường. Đây là mình tự rang, cậu cầm về nếm thử trước, nếu thích, đợi tay mình khỏi, mình lại rang cho cậu. Cô nói xong, từ trong túi áo lấy ra một nắm nhỏ đưa cho Vương Phượng Kiều. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều không khách sáo, lập tức nhận lấy nếm thử. Ăn xong, cứ cười không ngớt. Ngon thật, ngon quá. Vì là cậu tự rang, vậy mình không khách sáo nữa. Cảm ơn Lâm Vãn Tinh, tay nghề của cậu tốt thật. Vết bỏng không nên băng bó. Ban ngày Lâm Vãn Tinh không dám dùng nước linh tuyền để chữa trị vết thương, cũng không dám ra sân. Trong sân đông người, không cẩn thận bị tổn thương lần thứ 2 thì không hay. Bôi mỡ lửng xong, cô ngoan ngoãn để mấy người Dư Hồng Hà chăm sóc tắm rửa, đặt cánh tay trái lên chiếc hòm, cười tủm tỉm nhìn những người khác bận rộn. Hơn 4 giờ chiều, Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh và Hà Vạn Sơn cùng nhau trở về. Hà Vạn Sơn trước tiên gọi Dư Hồng Hà ra ngoài đưa cho cô một bức điện báo, sau đó điểm danh lại, phát hiện những người cần có mặt đều có mặt, lập tức triệu tập mọi người họp. Anh ta trước tiên kể lại ngắn gọn hành vi phát điên liên tiếp của Tạ Lệ hôm nay, sau đó nói Tạ Lệ đã bị áp giải đến nông trường gần đây để cải tạo, hy vọng mọi người lấy đó làm gương. Ngoài ra, tôi còn có 2 việc muốn nói với mọi người. Thứ nhất, mùa màng đã qua, tuy 15 ngày sau phải đi xây đập nước, nhưng lúc đó bữa ăn sẽ do làng phụ trách. Vì vậy, tôi tuyên bố từ ngày mai, khôi phục lại việc tự do góp gạo thổi cơm chung. Thứ hai là, tôi 2Z tôi chuẩn bị về thành phố rồi, các bạn bây giờ hãy bầu lại một trưởng điểm mới đi. Có thể đề cử người khác, cũng có thể tự đề cử. Nếu có nhiều cử viên, sẽ bỏ phiếu biểu quyết. Mọi người, chuyện Tạ Lệ hôm nay bị đưa đến nông trường tuy đủ gây chấn động, nhưng cũng không bằng chuyện Hà Vạn Sơn đột nhiên muốn về thành phố. Mọi người không nhịn được mà bàn tán xôn xao. Tôi cứ tưởng anh Hà sẽ ở đây cả đời chứ, sao bây giờ lại đột ngột vậy? Đúng là đột ngột, tôi nghe nói anh Hà là tự mình không muốn về, nếu anh ấy muốn về, đã về từ lâu rồi. Anh ấy có phải là vì Tạ Lệ không? Sao có thể là vì Tạ Lệ chứ, anh Hà lại không thích cô ta, chắc là trùng hợp thôi. Nhưng, anh Hà lần này về thành phố, chắc không chiếm suất về thành phố năm nay của làng chứ. Cậu nói gì vậy, dù anh ấy có chiếm, chẳng lẽ không phải là nên sao? Những lời bàn tán khác, Hà Vạn Sơn coi như không nghe thấy. Về chuyện xuất về thành phố, anh ta nghe xong cười cười, lớn tiếng nói, còn một chuyện nữa, tôi vốn không định nói, đã các bạn bây giờ đã nhắc đến, tôi cứ nói cho các bạn biết luôn. Tôi không chiếm suất về thành phố năm nay của làng, là do người nhà giúp tôi lo liệu. Không chỉ vậy, suất về thành phố năm nay của làng chúng ta từ 2 đã tăng lên 3. Còn nữa, 2 suất đi học đại học công nông binh năm nay của làng, công xã yêu cầu một cho dân làng bình thường, một cho thanh niên trí thức chúng ta. Được rồi, vì các bạn bây giờ còn chưa muốn bầu trưởng điểm, đợi sáng mai tôi đi rồi bầu cũng được. Hà Vạn Sơn nói rồi, mặt trầm xuống về phòng thu dọn đồ đạc. Hà Vạn Sơn rõ ràng nói là chuyện vui, nhưng mọi người đều im lặng. Một lát sau, Dư Hồng Hà lớn tiếng nói, tôi vừa nhận được điện báo của gia đình, tôi cũng sắp về thành phố rồi, tôi cũng không chiếm suất về thành phố năm nay của làng. Cô nói rồi, cũng mặt trầm xuống trở về. Lâm Vãn Tinh, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, Triệu Nam Trúc vội vàng đi theo. Vào phòng, Triệu Nam Trúc tức giận nói, những người đó thật không ra gì, vậy mà lại nghĩ anh Hà không đáng có suất về thành phố, tôi thật là. Triệu Nam Trúc khi không nói chuyện là một tiểu thư cao ngạo lạnh lùng, khi nói chuyện là một tiểu thư nóng nảy. Dư Hồng Hà bị lời của cô làm cho bật cười một tiếng, sau đó mặt đầy vẻ buồn bã, mình muốn về, mình rất nhớ người thân của mình. Nhưng, mình cũng không nỡ đi, mình không nỡ xa các cậu. Dư Hồng Hà nói rồi, nước mắt lưng tròng. Trong lòng cô nói,
Thực ra người cô không nỡ xa nhất là Lâm Vãn Tinh. Phải biết rằng, lần này cô có thể về thành phố, phần lớn là nhờ vào viên thuốc cứu tim của Lâm Vãn Tinh. Viên thuốc cứu tim này của cô không chỉ cứu bà nội cô một lần, mà còn cứu một người thân có thân phận tôn quý. Giúp cô về thành phố là một trong những món quà cảm ơn của người thân đó. Dư Hồng Hà luôn luôn đối với Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, Lâm Vãn Tinh, Triệu Nam Trúc đều chăm sóc rất nhiều. Cô tuy là người nhỏ con nhất trong số mọi người, nhưng luôn luôn là người lớn, là chị cả trong lòng mọi người. Cô vừa khóc, mọi người cũng đỏ hoe mắt. Thấy mọi người sắp khóc, Dư Hồng Hà vội vàng nín khóc. Cô lau khô nước mắt lớn tiếng nói, không ai được khóc, sáng ngày kia mình đi, 2 ngày này, các cậu phải cùng ở bên mình. Những người khác cũng không muốn khóc, lau mắt, cùng nhau cười ha hả. Tiếp đó, Tô Tiếu Tiếu nghiêm túc nói với Dư Hồng Hà, mình sẽ ướp hết số thú rừng bắt được hôm nay, lúc cậu về mang về được không? Triệu Nam Trúc nghe vậy lập tức lục tung hòm tủ, mình cũng phải cho Hồng Hà một ít quà chia tay. Trịnh Tuyết cũng bắt đầu suy nghĩ. Lâm Vãn Tinh thấy họ như vậy, do dự một chút, hạ thấp giọng hỏi Dư Hồng Hà, sau khi về kinh thị, có dám lén bán kem dưỡng da không? Dư Hồng Hà trước tiên là sững sờ, sau đó che miệng cười nhỏ, Tinh Tinh à, mình vốn định sau khi về sẽ tiếp tục lén lút kinh doanh hồng sấy, hạt dẻ, đệm lót xe, đường trắng, không ngờ cậu còn muốn mình kinh doanh kem dưỡng da. Tất nhiên là tốt rồi. Đến lúc đó kiếm được tiền, chúng ta chia 28, mình 2 cậu 8. Chia 28. Vậy sao được? Lâm Vãn Tinh lập tức lắc đầu. Không được, phải là 5 năm, nếu không thì thôi. Lâm Vãn Tinh nói một cách dứt khoát, không chừa chút tình cảm nào. Nhưng Dư Hồng Hà lại cảm động đến mức chỉ muốn khóc. Tuy nhiên cô không tiếp tục mặc cả với Lâm Vãn Tinh. Cô chỉ âm thầm ghi nhớ sự tốt bụng của Lâm Vãn Tinh, tự hứa với lòng, sau này nhất định sẽ tìm cơ hội để đền đáp tình nghĩa này. Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu và Triệu Nam Trúc cũng rất cảm động, bởi vì họ biết Lâm Vãn Tinh có thể đối xử với Dư Hồng Hà như vậy, sau này cũng sẽ đối xử với họ như vậy. Triệu Nam Trúc thở dài một tiếng, đột nhiên ôm lấy cánh tay phải không bị thương của Lâm Vãn Tinh, thở dài thườn thượt, hai Z, tại sao mình không phải là đàn ông nhỉ? Nếu mình là đàn ông, mình nhất định sẽ cưới Tinh Tinh cậu. Không cần Lâm Vãn Tinh mở miệng, Dư Hồng Hà, Tô Tiếu Tiếu và Trịnh Tuyết cùng nhau cười chọc ghẹo Triệu Nam Trúc. Thôi đi, cậu mà là con trai, có khi Tinh Tinh còn chẳng thèm để ý đến cậu. Cậu mà là con trai, Tinh Tinh còn chẳng thèm nói với cậu 2 câu. Ha ha, may mà cậu là con gái, nếu không, Tinh Tinh mới không thèm để ý đến cậu. Mọi người đang đùa giỡn vui vẻ, Mạnh Hàm đột nhiên đến gõ cửa. Lâm Vãn Tinh, Thẩm Việt đang ở cổng sân chúng ta, nhờ mình nhắn với cậu rằng anh ấy có thuốc mỡ trị bỏng rất tốt, hỏi cậu có cần không. Thực ra không cần, có loại thuốc nào tốt hơn nước linh tuyền chứ. Nhưng mỡ lửng tuy là thuốc tốt trị bỏng, nhưng hiệu quả chậm. Ngày mai anh cả đến, cô phải nhanh chóng khỏi. Vì vậy, cô phải chấp nhận thuốc mỡ trị bỏng của Thẩm Việt. Hơn nữa, nếu từ chối, sẽ làm anh mất mặt. Cô lập tức lớn tiếng trả lời, cần em ra lấy ngay đây. Cô nói rồi định xuống giường đi ra, bị Dư Hồng Hà giữ lại. Thôi để anh ấy tự vào đi à, các cậu không phiền chứ. Những người khác cùng nhau lắc đầu. Dư Hồng Hà lập tức dặn dò Trịnh Tuyết, chị Tuyết, chị ra đón Thẩm Việt đi. Tiếu Tiếu, Nam Trúc, 2 cậu giúp mình lấy ít đồ ăn, chúng ta cùng vào bếp làm vài món ngon tiễn anh Hà. Hà Vạn Sơn trông có vẻ kín đáo, không thích xen vào chuyện người khác, nhưng thực ra lòng dạ rất tốt. Những thanh niên trí thức cũ như họ đều đã từng được anh ta chăm sóc, họ không muốn anh ta ra đi quá hiu quạnh. Chuyện này là do mọi người vừa rồi đã bàn bạc xong. Trịnh Tuyết nghe xong, vừa đi ra ngoài vừa nói với Dư Hồng Hà, chị góp nửa cân bột mì tinh, Hồng Hà em giúp chị mang qua đó, chị gọi Thẩm Việt xong sẽ vào bếp luôn. Được. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một chút, nói với Dư Hồng Hà, Hồng Hà, em góp 2 cân, một con thỏ. Được, vậy thì chị góp đậu que. Tô Tiếu Tiếu thêm vào một gói nấm, em góp 3 cân nấm. Triệu Nam Trúc suy nghĩ một chút, em góp một con gà rừng. Thú rừng họ bắt được hôm nay đều được chia đều. Dư Hồng Hà sắp về thành phố, phần của cô phải dùng làm quà mang về nhà. Trịnh Tuyết và Tô Tiếu Tiếu kinh tế không mấy dư giả, thú rừng phải để lại đổi tiền. Lâm Vãn Tinh và Triệu Nam Trúc đều hào phóng, nên mới sẵn lòng. Lấy đồ xong, Dư Hồng Hà ra hiệu cho Tô Tiếu Tiếu và Triệu Nam Trúc, đi, chúng ta cùng vào bếp, nếu không Thẩm Việt chưa chắc đã dám vào. Lâm Vãn Tinh, Dư Hồng Hà không nói sai, Thẩm Việt rất nhanh đã đến cửa phòng của họ, nhưng không định vào. Anh đưa tay cầm một lọ sứ nhỏ màu trà vào trong phòng, đang định nói, Dư Hồng Hà cười nói với anh, Thẩm Việt, anh nói rõ cho Tinh Tinh cách dùng thuốc mỡ nhé, chúng tôi vào bếp làm vài món ngon tiễn anh Hà. Cô nói xong, cùng Tô Tiếu Tiếu, Triệu Nam Trúc cười nói vui vẻ chạy đi. Thẩm Việt bất chợt cười. Anh lặng lẽ nhìn Lâm Vãn Tinh một cái rồi bước vào. Lâm Vãn Tinh cảm thấy có chút ngượng ngùng, vội che giấu bằng cách trêu đùa. Anh Thẩm Việt,
có phải lần đầu tiên vào ký túc xá nữ không? Thẩm Việt thản nhiên gật đầu, đúng vậy. Cánh tay bị thương của Lâm Vãn Tinh vẫn đang đặt trên chiếc hòm. Anh tiến lên xem xét kỹ lưỡng, thở phào nhẹ nhõm, may quá vẫn chưa quá nghiêm trọng, kiên trì dùng loại thuốc mỡ trị bỏng này, sẽ không để lại sẹo. Anh vừa nói, vừa mở lọ sứ nhỏ, cầm que tăm bông cắm bên trong định bôi thuốc cho Lâm Vãn Tinh. Khi anh đến gần, tim Lâm Vãn Tinh đập thình thịch, để giảm bớt cảm xúc này, cô nói lảng sang chuyện khác, anh Thẩm Việt, em vừa mới bôi mỡ lửng lên vết thương, cứ thế bôi thuốc mỡ trị bỏng của anh, sẽ không có ảnh hưởng gì chứ? Thẩm Việt lắc đầu, không đâu, dù trước đó bôi loại dầu thuốc nào, cũng không ảnh hưởng, anh nói rồi, định bôi cho Lâm Vãn Tinh loại thuốc mỡ tuy mùi thanh nhẹ, nhưng màu sắc lại đặc biệt đen đậm. Lâm Vãn Tinh vẫn cảm thấy rất ngượng ngùng, nhưng cũng không tiện cứ kéo dài mãi, đành phải nín thở chịu đựng. Thẩm Việt luôn rất nhạy bén, phát hiện sự bất thường của cô, sợ cô nín thở đến ngạt, anh nhanh chóng bôi thuốc xong, lùi lại một bước, hạ thấp giọng trêu đùa, Lâm Vãn Tinh, hít vào. Lâm Vãn Tinh trước tiên là sững sờ, hiểu ra ý của anh, đầu óc ong lên, suy nghĩ ngừng lại, khuôn mặt nhỏ nhắn lập tức đỏ bừng. Đợi đến khi cô hoàn hồn, phát hiện Thẩm Việt đã đi rồi, chỉ có lọ thuốc mỡ kia lặng lẽ đặt trước mặt cô không khỏi càng đỏ hơn. Một lúc lâu sau, cô khẽ cười mắng tên xấu xa, đúng là quá xấu xa. Thẩm Việt đi không bao lâu, Triệu Nam Trúc đã trở về. Cô trước tiên là ha ha cười một trận, sao Thẩm Việt đi nhanh vậy? Là ngại ngùng phải không? Nhưng mình thấy anh ấy thật tốt, vậy mà lại cố tình vào bếp tìm chúng ta, bảo chúng ta cử một người về đây với cậu. Ha ha Tinh Tinh, thực ra mình luôn không hiểu, các cậu. Triệu Nam Trúc nói đến đây, thấy Lâm Vãn Tinh mặt đầy vẻ buồn bực, vội chuyển chủ đề, Tinh Tinh, cậu biết không? Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và một số nam thanh niên trí thức khác, trước chúng ta đã mang rất nhiều đồ ăn ngon vào bếp, cũng nói là muốn tiễn anh Hà. Vừa rồi, Mạnh Hàm và mọi người cũng mang một ít đồ hay, tối nay chúng ta lại có thể ăn một bữa no nê rồi. Lâm Vãn Tinh, cô nhìn Triệu Nam Trúc líu lo, hoạt bát, giờ khóc giờ cười. Cô thật không ngờ, vị tiểu thư kiếp trước cô độc trầm lặng kiếp này lại có phong cách nói nhiều như vậy. Nhưng, cũng rất tốt, tốt hơn kiếp trước rất nhiều. Bữa tối vừa nấu xong, Dư Hồng Hà đã mang đến cho Lâm Vãn Tinh một bát tráng men lớn đầy ắp đồ ăn ngon, phần lớn là thịt gà, còn có nấm, thịt thỏ và bánh mì nhân thịt. Dư Hồng Hà cười tủm tỉm nói với cô, đây là mọi người bảo mình làm cho cậu, lần này không có ai nói lời chua ngoa cả. Nhưng Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền cùng vài người khác không góp gì cả, lại được ăn ngon, trong lòng mình thật tức giận. Lâm Vãn Tinh vội an ủi cô, đừng giận, ngày mai là nấu ăn riêng rồi, đến lúc đó chúng ta chỉ mời những người thuận mắt đến tiễn cậu thôi. Dư Hồng Hà lập tức cười, dù sao từ ngày mai chúng ta tự ăn cơm, không cần phải tiễn riêng nữa. Cần chứ, đến lúc đó mình sẽ làm một món tủ, đảm bảo cậu ăn xong sẽ nhớ mãi. Dư Hồng Hà không muốn chịu cái khổ này. Buổi tối, Lâm Vãn Tinh lén dùng nước linh tuyền nhanh chóng dội qua vết thương lập tức xe lại, cũng không còn đau nữa. Dội thêm 2 lần như vậy nữa, chắc chắn sẽ khỏi hẳn. Đến lúc đó không thể giải thích được. Cô không dám tiếp tục dội, bèn bôi một lớp thuốc mỡ trị bỏng màu đen dày để che giấu. Sáng dậy, 4 người Dư Hồng Hà thấy sắc mặt cô không tệ, yên tâm hơn rất nhiều. Cùng nhau ra ngoài rửa mặt, lại đột nhiên nghe được một tin xấu, ban chấp hành thôn vừa chỉ định Tống Hướng Tiền làm trưởng điểm thanh niên trí thức. Tin tức này khiến mọi người ngơ ngác nhìn nhau. Suy nghĩ trong lòng mọi người đều giống nhau, Tống Hướng Tiền sở dĩ được cán bộ thôn nội định làm trưởng điểm, chắc chắn là đã giở thủ đoạn đi cửa sau. Điều này càng cho thấy sự vô liêm sỉ của hắn. Sau này hắn sẽ gây khó dễ thế nào có thể tưởng tượng được. Nhưng cũng không phải là không có cách tránh chuyển ra khỏi điểm thanh niên trí thức, không nói là tránh được toàn bộ phiền phức, ít nhất cũng có thể tránh được 98%. Mọi người lui về phòng, không hẹn mà cùng nhỏ giọng nói, hay là chúng ta chuyển ra khỏi điểm thanh niên trí thức đi. Triệu Nam Trúc thấy các bạn khác cùng chung ý tưởng với mình, lập tức cười, trước khi mình đến, người nhà đã nói với mình, nếu ở điểm thanh niên trí thức không vui, thì tìm dân làng thuê nhà ở riêng. Nhưng phải cân nhắc kỹ vấn đề an toàn. Nếu ở một mình không an toàn, thì cứ nhẫn nhịn ở điểm thanh niên trí thức. Bây giờ, ngoài Hồng Hà sắp về nhà, chúng ta còn có 4 người, an toàn không vấn đề gì. Cùng lắm, đến lúc đó chúng ta sửa lại cửa nẻo cho chắc chắn một chút. Mọi người nghe lời cô, cùng nhau cười. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một chút, mình thấy căn nhà mà Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình thuê trước đây khá tốt, tuy có hơi cũ kỹ, nhưng có một cái sân nhỏ gần nửa sào, không chỉ có thể trồng rau, mà còn có thể nuôi gà, muốn làm gì khác cũng tiện. Ngoài Triệu Nam Trúc mới đến, 3 người còn lại cũng đều biết tình hình của cái sân đó, cùng nhau gật đầu. Dư Hồng Hà khẽ cười một tiếng, có một cặp vợ chồng thanh niên trí thức từng ở đó. 2 năm trước 2 người ly hôn về thành phố, căn nhà liền bỏ trống. Chỉ bỏ trống 2 năm, quả thực là một lựa chọn không tồi.
Tô Tiếu Tiếu do dự một chút, lớn tiếng đề nghị, hay là chúng ta bây giờ đi đặt nhà luôn đi. Mình nghi ngờ, những người khác cũng muốn chuyển ra khỏi điểm thanh niên trí thức. Mọi người, ngoài nhóm Thẩm Việt, những người khác dù muốn chuyển đi, cũng không có điều kiện kinh tế. Nhưng, lỡ như thì sao? Quả thực nên sớm đặt nhà. Mọi người bàn bạc một chút, quyết định bây giờ đi tìm Hà Vạn Sơn hỏi chuyện nhà cửa, tiện thể tiễn anh ta. Tống Hướng Tiền kế nhiệm trưởng điểm khiến rất nhiều thanh niên trí thức không vui. Vì vậy, lúc này người tiễn Hà Vạn Sơn không nhiều, phần lớn chỉ ở trong sân nói với anh ta vài lời khách sáo chia tay, chỉ có Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh và hai người anh em đặc biệt tốt của anh ta trước đây chuẩn bị tiễn anh ta ra khỏi làng. 5 người Lâm Vãn Tinh ra khỏi sân, thấy 6 người họ đi phía trước, không chút do dự đuổi theo. Cũng không khách sáo, Dư Hồng Hà đi đến gần liền hỏi Hà Vạn Sơn, anh Hà, Vãn Tinh và mọi người muốn chuyển ra ngoài ở. Anh có thể cho chúng tôi biết căn nhà mà Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền thuê trước đây là của nhà ai, tiền thuê là bao nhiêu không? Lời cô vừa dứt, Thiệu Thượng Văn lập tức cười cường điệu, ha ha, các cô quả nhiên cũng muốn chuyển ra ngoài ở sao? Chúng tôi cũng vậy đó, chúng tôi cũng nhắm trúng căn nhà đó. Nhưng nếu các cô muốn, chúng tôi có thể thuê một cái sân nhỏ hơn khác, chỉ cách các cô 2 nhà thôi. Thiệu Thượng Văn nói vậy, không phải anh ta đột nhiên trở nên tinh tế dễ mến, mà là đây là kết quả mà anh ta và Phương Tranh, Thẩm Việt bàn bạc từ sáng sớm. Lúc đó, Thẩm Việt và Phương Tranh đều nói, nếu Lâm Vãn Tinh và mọi người biết Tống Hướng Tiền làm trưởng điểm, chắc chắn sẽ có ý định chuyển ra khỏi điểm thanh niên trí thức. Mà họ là đàn ông, chắc chắn phải nhường nhịn. Thiệu Thượng Văn chỉ mong Lâm Vãn Tinh và mọi người cùng chuyển đi, họ cũng có thể tiếp tục kế hoạch góp gạo thổi cơm chung trước đây. Anh ta bây giờ, coi như là cố tình bán ân huệ. Nói xong còn nháy mắt với Phương Tranh và Thẩm Việt, hy vọng họ sẽ phụ họa. Phương Tranh cười cười không nói gì. Thẩm Việt cười mở miệng, vừa rồi anh đã nói với anh Hà rồi, anh ấy định nhân danh trưởng điểm giúp chúng ta lo liệu xong chuyện này rồi mới đi. Mọi người, Hà Vạn Sơn hôm kia đã giúp Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình liên hệ thuê nhà, không tốn bao nhiêu công sức đã giúp thuê được 2 căn nhà. Tất cả đều thuê 1 năm. Nhà lớn tiền thuê 1 năm 10 đồng, nhà nhỏ tiền thuê 1 năm 6 đồng, tất cả đều trả một lần. Chia đều ra, Thẩm Việt, Phương Tranh, Thiệu Thượng Văn mỗi người góp 2 đồng. 4 người Lâm Vãn Tinh mỗi người góp 2,5 đồng, thực sự là quá hời. Thẩm Việt và Phương Tranh, Thiệu Thượng Văn cũng phải lên huyện đến đầu làng, họ cùng Hà Vạn Sơn đi xe bò của ông Điền. Anh cả chiều mới đến, Lâm Vãn Tinh cũng không tiện bây giờ đi theo lên huyện. Trước khi đi, Thẩm Việt nói với mọi người, trưa anh sẽ mang xi măng và những thứ tương tự về để sửa chữa nhà cửa. Nếu họ muốn, bây giờ có thể về thu dọn hành lý. Đợi anh và ông Điền về, có thể chuyển nhà ngay lập tức. Ngôi nhà mà Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình dám ở thực ra không tệ. Cửa nẻo cũng không có vấn đề gì lớn. Nếu không phải Lâm Vãn Tinh có ngón tay vàng không gian, người thường căn bản không vào được. Mọi người xem đi xem lại, cuối cùng nhất trí quyết định, trước tiên về làm chút bữa sáng ăn, sau đó thu dọn hành lý. Trở về điểm thanh niên trí thức, họ phát hiện, không khí ở đây còn tệ hơn họ tưởng tượng. Hơn nữa trong bếp nồi niêu lạnh ngắt, dường như mọi người đều không định nấu bữa sáng. Họ đang kinh ngạc, Mạnh Hàm đến nhỏ giọng nói với họ, Tống Hướng Tiền yêu cầu, sau này mọi người tiếp tục ăn chung. Một số người đồng ý, một số người không đồng ý, vừa rồi đã cãi nhau một trận. Lâm Vãn Tinh, đúng rồi, Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền đều không biết nấu ăn, hơn nữa tiếng tăm của họ không tốt, nếu tự do góp gạo thổi cơm chung, sẽ không có ai muốn cùng họ. Vậy nên họ đã nghĩ ra chiêu độc này. He he, mới nhậm chức đã mất lòng người, sau này còn cãi nhau nhiều, chuyển đi thật là sáng suốt. Cô khẽ cong môi, nhỏ giọng hỏi Mạnh Hàm, bên nào cãi thắng? Mạnh Hàm cười khổ, đều không thắng, không ai nhượng bộ ai. Sau đó, Tống Hướng Tiền đề nghị bốc thăm, thiểu số phục tùng đa số. Nhưng có người nói, bốc thăm phải có đủ người, lúc đó các cậu không có ở đây, thế là anh ta nói tối nay sẽ họp để bốc thăm Lâm Vãn Tinh. Dư Hồng Hà hiểu ra, cười, những người không muốn tiếp tục ăn chung, đều là những người biết nấu ăn, vậy nên, lúc này, không ai chịu nấu ăn nữa. Mạnh Hàm gật đầu, đúng, vốn dĩ Tống Hướng Tiền đã chỉ định Chu Hồng Ngọc và Liễu Phượng nấu ăn. Nhưng những người không muốn tiếp tục ăn chung, đều không chịu góp lương thực, chuyện này đành bỏ dở. Mọi người, Lâm Vãn Tinh cười cười, nhỏ giọng mời Mạnh Hàm, hay là cùng chúng tôi về phòng ăn chút bánh ngô. Bánh ngô là hôm phơi hồng sấy, Thẩm Việt bảo cô làm. Nói là nó dễ mang theo, để được lâu, lại no bụng. Thế là hôm đó cô đã làm rất nhiều. Mạnh Hàm biết Lâm Vãn Tinh thật lòng mời cô, không khách sáo. Cô đi vào lấy 2 cái bánh ngô, cười từ biệt, cảm ơn, mình muốn uống chút nước rồi mới ăn, về trước nhé. Lâm Vãn Tinh thấy vậy lại nhét cho cô 3 cái bánh ngô, cậu mang thêm 1 cái nữa, 2 cái còn lại mang cho Vương Phượng Kiều. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều đều không tệ, Lâm Vãn Tinh bằng lòng kết giao với họ một cách thích hợp, như vậy,
sau này cũng có thể kịp thời biết được chuyện phiếm ở điểm thanh niên trí thức không phải sao. Mạnh Hàm cười tủm tỉm rời đi. Lâm Vãn Tinh đóng cửa lại, lấy ra một ít bánh trung thu do Tần Mẫn làm. Mọi người. Lâm Vãn Tinh tưởng anh cả phải đến chiều mới đến, không ngờ 10 giờ sáng, anh đã cùng Thẩm Việt và mọi người đi xe bò của ông Điền. Đến rồi. Thẩm Việt gặp Lâm Vân Chu trên một con phố lớn ở huyện Mãnh Hổ. Lúc đó anh đang hỏi đường. Mặc quân phục, anh có 3 phần giống Lâm Vãn Tinh. Thẩm Việt lập tức tiến lên bắt chuyện. Thẩm Việt cân nhắc, bản thân bây giờ vẫn chưa thật sự ở bên Lâm Vãn Tinh, không dám nói quá nhiều, chỉ nói bản thân và Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh vừa hay là thanh niên trí thức của thôn Tiểu Tuyền, mời Lâm Vân Chu đi nhờ xe. Lâm Vân Chu lập tức đồng ý và lập tức trả 1 hào cho ông Điền làm tiền xe. Suốt đường đi anh không nói gì, ngay cả tên của Lâm Vãn Tinh cũng không nhắc đến, có thể thấy lòng phòng bị rất nặng. Ông Điền thực ra muốn bắt chuyện với Lâm Vân Chu, hỏi anh từ đâu đến thôn Tiểu Tuyền thăm ai, bị Thẩm Việt dùng ánh mắt ngăn lại. Thẩm Việt bây giờ là thần tài của ông Điền không dám đắc tội anh, suốt đường đi, đừng nói là bắt chuyện với Lâm Vân Chu, ngay cả những lời khác cũng không dám nói. Xét thấy tiền xe Lâm Vân Chu đưa có hơi nhiều, ông Điền trực tiếp đưa anh đến điểm thanh niên trí thức. Đến điểm thanh niên trí thức, Thiệu Thượng Văn chỉ muốn xem náo nhiệt, cười hì hì theo Lâm Vân Chu đến cổng sân nữ thanh niên trí thức. Phương Tranh chủ động nói với Thẩm Việt, anh Thẩm, em đi cùng chú Điền đến nhà thuê dỡ xi măng, anh ở đây trông chừng. Thẩm Việt quả thực muốn ở lại trông chừng. Dù sao, Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình, hai người này là những yếu tố không xác định. Thẩm Việt gật đầu, lấy ra 1 hào đưa cho ông Điền. Chú Điền, cháu bây giờ có chút việc, chuyện dỡ xi măng vất vả cho chú rồi. À đúng rồi, dỡ xong xi măng chú lại đến một chuyến nữa, chúng cháu chắc phải chuyển nhà ngay lập tức. Là Lâm Vãn Tinh và mọi người phải chuyển nhà ngay lập tức, như vậy có thể ở nhà thuê nấu cơm đãi Lâm Vân Chu. Lại kiếm được 1 hào. Ông Điền vui mừng khôn xiết đồng ý. Lâm Vãn Tinh lúc này đã cùng Lâm Vân Chu gặp nhau ở cổng sân nữ thanh niên trí thức. Lâm Vãn Tinh so với lần gặp trước sắc mặt tốt hơn, xem ra sống không tệ, Lâm Vân Chu vô cùng hài lòng. Lần trước Lâm Vãn Tinh gặp Lâm Vân Chu là kiếp trước đi thăm tù. Lúc đó anh già nua tiểu tụy, rõ ràng mới 20 mấy tuổi, lại như 30 mấy tuổi. Bây giờ, nhìn thấy anh cả thần thái uy phong lẫm lẫm, trẻ trung tuấn tú, Lâm Vãn Tinh mũi cay cay, nước mắt tuôn như mưa. Không chỉ những người khác giật mình, chính cô cũng bị dọa. Cô tưởng mình sẽ không khóc, ít nhất sẽ không khóc trước mặt mọi người. Dù có khóc, cũng có thể nín được. Không ngờ, nước mắt càng khóc càng nhiều. Tiếng khóc không thành tiếng ban đầu cũng biến thành tiếng nấc nghẹn ngào. Thấy sắp khóc lớn, Dư Hồng Hà vội vàng ôm cô, đừng khóc nữa Tinh Tinh, kẻo anh trai em buồn. Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, Triệu Nam Trúc đến ôm cô nhỏ giọng an ủi. Lâm Vân Chu thấy Lâm Vãn Tinh khóc dữ dội như vậy, vốn rất lo lắng, thấy có nhiều cô gái quan tâm cô, lại yên tâm hơn một chút. Và Lâm Vãn Tinh cuối cùng dưới sự an ủi của các bạn đã lau khô nước mắt. Anh cả, anh đừng lo, em ở đây sống rất tốt, em chỉ là thấy anh có chút xúc động. Anh cả em mới thuê một căn nhà trong làng, ở đây nói chuyện không tiện, chúng ta đến đó nói. Lâm Vân Chu nhìn quanh, thấy các thanh niên trí thức xem náo nhiệt, tuy có một số thái độ lạnh lùng nhưng đa số đều rất thân thiện, càng yên tâm hơn. Anh gật đầu, được Tinh Tinh em đừng vội, anh đi xe bò đến, không mệt, cũng không vội về, chúng ta từ từ nói. Được, vậy thì, anh đợi em một lát, em về phòng lấy ít đồ. Đang là giờ nấu cơm trưa, cô định mang theo nguyên liệu đến nhà thuê nấu cơm. Lâm Vãn Tinh rất nhanh đã mang ra một chiếc gùi đầy ắp đồ. Lâm Vân Chu vội vàng tiến lên nhận lấy chiếc gùi của cô, trên tay anh còn có một túi du lịch lớn và một túi vải. Lâm Vãn Tinh muốn giúp anh cầm túi du lịch, anh không cho, chỉ đưa túi vải cho cô, cái này cho em, bên trong đều là đồ mang cho em mau xem đi. Lâm Vãn Tinh cười tủm tỉm mở ra xem, phát hiện bên trong đều là những thứ tốt của thời đại này. Một lọ kem dưỡng da bông tuyết lớn, một hộp dầu sò lớn, một hộp kem chống nẻ lớn, 2 hộp sô cô la, một chiếc đèn pin mới toanh, 10 viên pin, một chiếc bút máy hiệu Anh Hùng mới toanh, một chiếc mũ chống gió tuyết mới toanh, một chiếc khăn lụa màu đỏ, một chiếc khăn lụa màu vàng. Lâm Vãn Tinh nhìn rồi cười, anh cả anh thật chu đáo, mua toàn là những thứ em muốn. Hơn nữa, 2 chiếc khăn lụa này màu sắc đều rất đẹp. Thực ra, đều không dùng đến, nhưng tấm lòng của anh cả phải được ghi nhận. Lâm Vân Chu một lòng đã yên tâm, he anh còn lo em không thích, em thích là được, thích là được. Nhà thuê cách điểm thanh niên trí thức chưa đến 200 mét. Hai người nói chuyện vài câu, đã đến nơi. Lâm Vãn Tinh lấy chìa khóa mở cửa, từ trong gùi lấy ra 2 chiếc ghế đầu nhỏ, cùng Lâm Vân Chu mỗi người một chiếc ngồi xuống. Sau đó, cô vừa từ trong gùi lấy đồ ra, vừa nói chuyện với Lâm Vân Chu. Anh cả anh mau nói đi, lần này anh xin nghỉ rồi, Tết năm nay còn xin nghỉ được không? Lâm Vân Chu lắc đầu, đang định nói, bị một miếng thịt lợn rừng tươi lớn mà Lâm Vãn Tinh lấy ra từ trong gùi làm cho kinh ngạc.
Cái này em lấy đâu ra nhiều thịt lợn rừng vậy? Lâm Vãn Tinh nhìn ra ngoài cửa, thấy không có ai, hạ thấp giọng nói, hôm qua em và các bạn ở trên núi trong bẫy nhặt được một con lợn rừng hơn 100 cân. Đây là cố tình để lại ăn, còn lại tối qua đã bán đi, em được chia 8 đồng đó. Lâm Vãn Tinh nói rồi, lại từ trong gùi lấy ra mấy con thỏ béo và gà rừng đã làm sạch. Lâm Vân Chu ngây người, trên núi các em nhiều thú rừng vậy sao? Hay là, gần đây các em cơ hội đặc biệt tốt? Lâm Vãn Tinh cười tủm tỉm trả lời anh, là chúng em gần đây cơ hội tốt, cũng là anh có lộc ăn. Lâm Vân Chu lại sững sờ, em định làm hết những thứ này để ăn sao? Cũng quá xa xỉ rồi. Lâm Vãn Tinh gật đầu, đây đều là đồ riêng của em, vốn định ướp xong gửi cho anh và anh hai mỗi người một ít. Vì anh đã đến nên đưa thẳng cho anh luôn. Chỗ anh hai, sau này em săn được lại gửi cho anh ấy. Lâm Vân Chu càng kinh ngạc hơn, tất cả những thứ này đều là của em, không phải của em và các bạn của em cùng nhau sao? Anh còn tưởng đây là vật tư tập thể của cô và các bạn của cô chứ. Lâm Vãn Tinh gật đầu lia lịa, đúng vậy, được rồi anh cả, đừng nói chuyện này nữa. Nhân lúc bây giờ không có ai khác, anh mau nói cho em biết, chuyện viên thuốc cứu tim anh làm đến đâu rồi. Lâm Vân Chu thu lại nụ cười, đang định nói rõ với Lâm Vãn Tinh, Lâm Phinh Đình đột nhiên cùng Tống Hướng Tiền xông vào, nước mắt lưng tròng la lớn anh cả. Hiện tại, Lâm Vân Chu chỉ biết, Lâm Vãn Tinh xuống nông thôn là do Lâm Phinh Đình lén lút đăng ký, không biết chuyện lừa hôn. Dù vậy, anh cũng ghét Lâm Phinh Đình, không muốn để ý đến cô ta. Nhưng, đó chỉ là suy nghĩ trước đây của anh. Bây giờ thấy Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền tay trong tay, để giữ thể diện cho Lâm Phinh Đình trước mặt em rể họ Tống Hướng Tiền, anh thản nhiên đáp một tiếng ừm. Lâm Vân Chu vậy mà lại chịu để ý đến cô ta. Vậy thì tốt quá. Lâm Phinh Đình trong lòng vui mừng, mắt đảo một vòng, nói ra một câu vô cùng ghê tởm. Anh cả, em nhớ năm đó anh từng nói, dù là em hay Tinh Tinh lấy chồng, đều cho 100 đồng làm của hồi môn. Mấy hôm trước em và Hướng Tiền đã kết hôn rồi, tiền hồi môn anh đã hứa, bây giờ có thể cho em được không? Hay là, túi đồ lớn anh mang đến này chắc cũng có phần của em chứ? Lâm Phinh Đình cười tủm tỉm nói, trong lòng đầy những toan tính độc ác. Cô ta chạy đến, vốn định giả vờ xin lỗi Lâm Vân Chu, chiếm thế thượng phong, để Lâm Vân Chu không gây khó dễ cho cô ta và Tống Hướng Tiền. Phải biết rằng, Lâm Vân Chu tuy tính tình có hơi nóng nảy, nhưng lại có chút sĩ diện. Chỉ cần đẩy anh ta lên cao, anh ta sẽ vì sĩ diện mà bỏ qua cho cô ta và Tống Hướng Tiền. Nhưng cô ta không ngờ, Lâm Vãn Tinh ngốc nghếch này lại không tố cáo cô ta và Tống Hướng Tiền ngay lập tức. Lâm Vân Chu bây giờ vẫn chưa biết những chuyện xấu mà cô ta đã làm với Lâm Vãn Tinh. Nếu đã vậy thì cô ta cứ vớt vát chút lợi lộc trước đã. Dù không vớt vát được lợi lộc, thực ra, chọc giận Lâm Vân Chu cũng không phải chuyện xấu. Dù sao anh ta có đánh, cũng chỉ đánh Tống Hướng Tiền, không đánh cô ta. Mà với thân phận hiện tại của Lâm Vân Chu, nếu cố ý gây thương tích, tuyệt đối sẽ bị kỷ luật. Không chừng còn bị khai trừ, thậm chí ngồi tù. Cô ta bây giờ cũng không còn yêu Tống Hướng Tiền nhiều nữa. Tống Hướng Tiền bị đánh một trận đổi lấy tiền đồ của Lâm Vân Chu bị hủy hoại, quả thực là quá hời. Tóm lại, dù kết quả thế nào, cô ta cũng thắng chắc. Lời của Lâm Phinh Đình khiến Lâm Vân Chu không khỏi nhớ lại những ngày tháng ấm áp vui vẻ của Lâm Phinh Đình và gia đình họ khi cha mẹ còn sống. Lâm Phinh Đình lúc đó cũng rất ngoan ngoãn. Vậy nên, chuyện cô ta hại Tinh Tinh xuống nông thôn là bị Lâm Kiến Thành ép buộc phải không? Hơn nữa năm đó anh quả thực đã nói, nếu Lâm Phinh Đình và Lâm Vãn Tinh lấy chồng, anh dù có phải đi vay, cũng sẽ cho mỗi người ít nhất 100 đồng tiền hồi môn. Lúc nói vậy, trong lòng anh có một tính toán nhỏ, đó là Lâm Phinh Đình chỉ là em họ, ít nhất cho 100 đồng, nhưng nhiều nhất cũng chỉ cho 100 đồng. Tinh Tinh là em gái ruột, ít nhất phải cho 200. Số tiền trong tay anh bây giờ đã hơn 1 vạn, tuy trong đó 9.000 ở trong sổ tiết kiệm, nhưng có hơn 1.000 tiền mặt. Cho Lâm Phinh Đình 100 đồng cũng không phải là không được. Lâm Vân Chu nghĩ rồi định lấy tiền ra. Lâm Vãn Tinh nhìn thấy, đang định ngăn lại, Dư Hồng Hà đột nhiên từ ngoài cửa bước vào, một cước đá ngã Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình không hề phòng bị, bịch một tiếng ngã sấp mặt. Tống Hướng Tiền sợ đến lùi lại một bước. Lâm Vân Chu định ra tay với Dư Hồng Hà, bị Lâm Vãn Tinh kéo lại. Anh, Lâm Phinh Đình đáng bị đánh, Hồng Hà là đang xả giận giúp em đó. Lâm Vân Chu ngây người có chút choáng váng. Tô Tiếu Tiếu, Trịnh Tuyết, Triệu Nam Trúc đi cùng Dư Hồng Hà định giúp Dư Hồng Hà đánh Lâm Phinh Đình. Dư Hồng Hà ngăn họ lại, mình sắp đi rồi, không sợ bị kỷ luật, các cậu tránh ra. Ba người Tô Tiếu Tiếu. Họ sững sờ một lúc thấy Lâm Phinh Đình nằm sõng xoài trên đất không dậy nổi, trông không phải là đối thủ của Dư Hồng Hà, bèn ngoan ngoãn lui sang một bên. Dư Hồng Hà cởi một chiếc giày trên chân, thuận thế ngồi lên lưng Lâm Phinh Đình, một tay túm tóc cô ta, tay kia cầm giày đánh mạnh vào đầu cô ta. Vừa đánh, vừa chửi. Lâm Phinh Đình, đồ xấu xa. Lúc mày và Tống Hướng Tiền cùng nhau lừa hôn Tinh Tinh, mày có coi Tinh Tinh là người thân không?
vì không coi nó là người thân, bây giờ sao còn mặt dày đến tìm anh trai nó đòi của hồi môn. Mặt mày đâu rồi? Không cần nữa phải không? Nếu không cần, tôi đánh cho sưng lên. Đồ xấu xa. Chú thím anh trai mày đều đối xử tốt với mày như vậy, mày vậy mà lại lừa hôn Tinh Tinh. Mày đúng là thất đức đến bốc khói. Xem tao có đánh chết mày không. Miệng Dư Hồng Hà không ngừng, tay cũng không ngừng, trong chốc lát đã đánh cho mặt Lâm Phinh Đình sưng vù. Lâm Phinh Đình bị túm tóc, vốn đã khó nói, bây giờ càng không nói được một câu hoàn chỉnh. Không ai biết cô ta khóc lóc nói tiếng chim gì. Lâm Vân Chu lại là người đầu tiên nắm được trọng điểm. Cái gì? Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền cùng nhau lừa hôn Tinh Tinh. Lừa thế nào? Lừa lúc nào? Lâm Vân Chu tức đến nổi gân xanh trên trán. Anh nghi ngờ nhìn Lâm Vãn Tinh. Tinh Tinh, chuyện gì vậy, mau nói đi, chuyện lớn như vậy, em nên nói cho anh biết ngay từ đầu. Khóe miệng Lâm Vãn Tinh giật giật, thầm nghĩ, đó không phải là sợ anh nóng này, nên mới không vội nói sao. Nhưng, bây giờ có thể nói rồi. Cô mím môi, đang định mở miệng, lại phát hiện Tống Hướng Tiền muốn bỏ trốn, vội vàng chạy qua đá một cước, đá ngã Tống Hướng Tiền. Tống Hướng Tiền lập tức tức giận, Lâm Vãn Tinh, tôi bây giờ là trưởng điểm, cô không thể đối xử với tôi như vậy, nếu không tôi sẽ báo cáo lên đội để phạt cô. Lâm Vãn Tinh hừ lạnh một tiếng, anh cứ đi tố cáo, anh dám đến làng tố cáo tôi dám đến đồn cảnh sát tố cáo anh. Chỉ không biết, lừa hôn cộng thêm lừa tiền, anh cần phải đi nông trường cải tạo mấy năm. Lâm Vãn Tinh nói rồi, lại đá mạnh Tống Hướng Tiền 2 cước. 2 cước này còn đau hơn trước, nhưng Tống Hướng Tiền bây giờ lại như bị bóp cổ, không dám nói một lời nào. Lúc này, Thẩm Việt và Thiệu Thượng Văn cùng nhau đến. Thiệu Thượng Văn bị cảnh tượng trong phòng làm cho kinh ngạc, theo phản xạ định la lên, bị Thẩm Việt một cước đá cho tắt tiếng. Thiệu Thượng Văn muộn màng che miệng, mắt sáng rực lui sang một bên xem kịch. Lúc này, Lâm Vãn Tinh 3 câu 2 lời đã kể lại chuyện Tống Hướng Tiền mạo nhận công lao cứu mạng của Thẩm Việt cùng Lâm Phinh Đình lừa hôn cho Lâm Vân Chu, đồng thời giới thiệu Thẩm Việt một câu, đây là anh Thẩm Việt đã cứu em lúc đó. Lâm Vân Chu ngẩng mắt nhìn Thẩm Việt, vừa hay nhìn thấy khuôn mặt bên phải có vết sẹo của anh. Nghĩ đến, Thẩm Việt suốt đường đi không hề bắt chuyện với anh, chắc là chưa hẹn hò với Lâm Vãn Tinh, yên tâm gật đầu với Thẩm Việt, nói một tiếng cảm ơn. Sau đó, anh giơ tay đấm mạnh một cú vào mặt Tống Hướng Tiền, bản thân đã làm chuyện thất đức như vậy, bị đánh cũng là đáng đời. Hơn nữa hắn còn có điểm yếu và giấy nợ trong tay Lâm Vãn Tinh. Tống Hướng Tiền đau đến nhe răng trợn mắt, nhưng không hề tỏ ra hung hăng, ngược lại không ngừng xin lỗi và giải thích, anh rể họ, em và Phinh Đình có lỗi với Lâm Vãn Tinh, nhưng chúng em đều bị bác cả của anh Lâm Kiến Thành ép buộc, thật đó, anh, nếu không anh tự nghĩ xem, chúng em làm như vậy, lợi ích cuối cùng thuộc về ai? Dù là Lâm Kiến Thành đề nghị, đừng nói các người không vớt vát được lợi lộc. Dư Hồng Hà đứng dậy, vừa đi giày, vừa nghiêm giọng đáp trả Tống Hướng Tiền. Cô thực ra vẫn chưa đánh đã, chỉ là không dám đánh chết Lâm Phinh Đình. Lâm Phinh Đình đã sưng thành đầu heo, nhưng lòng hại người ngày càng sâu nặng. Cô ta lật người ngồi xuống đất, giọng a nhanh gào lên với Lâm Vân Chu. Lâm Vân Chu, không muốn bị kỷ luật, thì lập tức cho tôi 500 đồng, nếu không tôi sẽ đến đơn vị tố cáo anh đánh người. Tống Hướng Tiền được Lâm Phinh Đình nhắc nhở, do dự một chút, cười nham hiểm hét lên với Lâm Vân Chu. Đúng Lâm Vân Chu, anh đánh tôi là vi phạm kỷ luật. Các người phải bồi thường thiệt hại cho tôi và Phinh Đình, nếu không chuyện này không xong đâu. Những người có mặt đều không ngờ hai người này lại ngu ngốc và xấu xa đến mức này, nhất thời không nói nên lời. Lâm Phinh Đình và Tống Hướng Tiền lại tưởng rằng họ đã thành công nắm được điểm yếu của Lâm Vân Chu và Lâm Vãn Tinh, không khỏi đắc ý. Không ngờ, Lâm Vãn Tinh đột nhiên nhanh chóng từ trong túi áo lấy ra một đôi găng tay sợi, một cước đá ngã Tống Hướng Tiền, đấm liên tiếp vào mặt hắn. Tống Hướng Tiền hoàn hồn định bò dậy né tránh, bị Thẩm Việt một cước đá ngã. Tống Hướng Tiền không nhìn rõ người đá mình là ai, cũng không kịp quan tâm, nắm đấm của Lâm Vãn Tinh lại đến. Hơn nữa, hắn cảm thấy cú đấm vừa rồi của Lâm Vân Chu đã đủ đau rồi, không ngờ Lâm Vãn Tinh đánh còn đau hơn. Không nên đâu. Lâm Vân Chu đã luyện qua, cô lại chưa luyện qua, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ban đầu, Tống Hướng Tiền còn có thể suy nghĩ lung tung, rất nhanh, chỉ còn lại cầu xin. Mỗi cú đấm của Lâm Vãn Tinh đều rất nặng, nên cũng không đánh lâu. Đếm đủ 10 cú, thấy Tống Hướng Tiền như ý nguyện đã thành đầu heo, lập tức dừng tay. Cô cởi găng tay, tiện tay ném sang một bên, nhìn Lâm Phinh Đình với vẻ mặt mỉa mai nói, các người dám đi tố cáo anh cả tôi sẽ tố cáo ngược lại các người vu khống, tôi sẽ nói, Tống Hướng Tiền là do tôi đánh. Tin rằng đến lúc đó mọi người đều sẽ làm chứng cho tôi, cô nói xem. Lâm Phinh Đình mặt đầy tuyệt vọng. Dư Hồng Hà, Thiệu Thượng Văn và những người khác lại cùng nhau hưởng ứng lời của Lâm Vãn Tinh. Đúng, chúng tôi đều là nhân chứng, Vãn Tinh nói thế nào, chúng tôi sẽ nói thế đó. Đúng, anh Lâm không đánh anh, tôi có thể làm chứng. Tống Hướng Tiền không muốn bị đánh nữa, vội vàng đảm bảo, không tố cáo,
Chúng tôi không tố cáo chúng tôi làm sai, bị đánh là đáng đời. Kinh Đình, tuy chúng ta bị ba em ép buộc, nhưng cũng có lỗi, chúng ta hôm nay bị đánh, coi như là trả hết nợ này đi. Lâm Phinh Đình trong lòng không phục, không dám ở lại nữa, đành phải che mặt sưng đỏ theo Tống Hướng Tiền rời đi. Họ vừa đi, Dư Hồng Hà đã cười nói với Lâm Vãn Tinh, Tinh Tinh em yên tâm nói chuyện với anh cả, chuyện nấu cơm cứ giao cho chúng tôi. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một chút, xách túi du lịch lớn của Lâm Vân Chu, ra hiệu cho anh vào phòng, đi thôi anh cả, chúng ta vào phòng nói. Lâm Vân Chu do dự một chút, theo Lâm Vãn Tinh vào phòng phía đông. Cái sân này có tổng cộng 5 phòng. Phòng phía đông, phòng phía tây, nhà chính của nhà chính đều rộng gần 20 mét vuông. Bên cạnh phòng phía tây, lại xây thêm 2 phòng nhỏ, lần lượt là nhà bếp và nhà củi. Sáng nay, mấy người Lâm Vãn Tinh đã bàn bạc xong, sau này họ sẽ cùng nhau ở phòng phía đông. Phòng phía tây sẽ đập thông một bức tường với nhà bếp, sau này dùng làm nhà bếp. Như vậy, sau này mọi người ăn cơm sẽ không phải ngồi xổm dưới đất như ở điểm thanh niên trí thức nữa. Lâm Vân Chu vào phòng xong, nhìn ra ngoài, xác định người bên ngoài không nghe được tiếng nói trong phòng, vô cùng buồn bực hỏi, Tinh Tinh, em chịu uất ức lớn như vậy tại sao không nói cho anh? Lâm Vãn Tinh cười tủm tỉm nói, em không phải là sợ anh lo lắng sao? Hơn nữa, lúc em đồng ý hẹn hò với Tống Hướng Tiền, cũng không định nhất định sẽ kết hôn với hắn. Người nhà họ Tống khó chịu, ý của em là, trước tiên đi cùng hắn xuống nông thôn, coi như là báo ơn. Đợi hắn khỏi, nếu hắn quả thực là người không tệ, khác với những người khác trong nhà họ Tống, em sẽ tìm các anh bàn bạc, các anh đều không có ý kiến, em sẽ gả. Nếu không thì hủy hôn. Kiếp trước, Lâm Vãn Tinh quả thực đã nghĩ như vậy, nên khi Tống Hướng Tiền đề nghị chia tay, cô không quá đau buồn. Điều thực sự khiến cô đau buồn là thái độ của Lâm Phinh Đình. Lâm Vân Chu không mấy tin những lời này của Lâm Vãn Tinh, nhưng cô bây giờ đã thoát khỏi ván lừa. Hơn nữa, dáng vẻ đánh người vừa rồi của cô còn mạnh mẽ hơn cả anh. Còn kết giao được những người bạn tốt như vậy, không có gì cần anh phải chỉ tay năm ngón. Anh nên yên tâm. Anh im lặng một lúc lâu, đột nhiên cười, Tinh Tinh em lớn rồi, anh cả tự hào về em. Anh cả không còn day dứt về chuyện trước đây nữa. Lâm Vãn Tinh thở phào nhẹ nhõm. Cô hạ thấp giọng, cười nói với anh cả em thấy Thẩm Việt rất tốt, em muốn hẹn hò với anh ấy. Lâm Vân Chu đang từ trong túi du lịch lớn lấy đồ ra. Bên trong là quần áo giày dép anh cố tình mang đến cho Lâm Vãn Tinh, vừa lấy ra một đôi bốt da đi tuyết cỡ nhỏ được bọc trong túi giấy dầu. Đột nhiên nghe cô nói một câu như vậy, lập tức đặt giày xuống, không vui nói, Thẩm Việt xấu như vậy, sao xứng với em. Lâm Vãn Tinh không ngờ anh cả phản ứng lớn như vậy, vội vàng nói, anh cả, em nói đùa với anh thôi, em cũng chê anh ấy xấu. Hơn nữa anh ấy vốn là người kinh thị, gia đình rất tốt, em thấy anh ấy cũng không để ý đến em, nếu không anh nghĩ xem, suốt đường đi anh ấy cũng không nịnh nọt anh phải không? Lâm Vân Chu giờ khóc giờ cười, em không có chuyện gì làm lại đi đùa kiểu này làm gì, muốn dọa chết anh à? Lâm Vãn Tinh tinh nghịch cười, em sợ anh nghi ngờ em sẽ vì ơn cứu mạng mà hẹn hò với anh ấy, nên nói thẳng ra, bây giờ anh không lo lắng nữa chứ? Lâm Vân Chu luôn cảm thấy có chỗ nào đó không đúng, nhưng nghĩ đi nghĩ lại, không nghĩ ra, nhưng anh vẫn không yên tâm. Tinh Tinh không muốn hẹn hò với Thẩm Việt thì sao? Lỡ như Thẩm Việt muốn thì sao? Không được, anh phải tìm cơ hội để thử Thẩm Việt. Anh ta không có lòng báo ơn thì thôi. Nếu có, trước khi anh về, nhất định phải giải quyết xong chuyện. Dù sao anh không thiếu tiền không nói, còn có phương thuốc. Cùng lắm, trực tiếp dùng một phương thuốc để trả ơn Thẩm Việt. Lâm Vãn Tinh muốn làm cho anh cả vài món ngon. Cô và anh cả nói chuyện một lúc, cười nói, anh cả anh ở trong phòng nghỉ ngơi một lát, em ra ngoài giúp làm vài món ăn. Lâm Vân Chu, anh không cần nghỉ ngơi, anh ra ngoài cùng em, xem có việc gì cần anh giúp không. Được thôi. Hai anh em ra ngoài, phát hiện các cô gái đều đang bận rộn trong bếp. Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh đang sửa cửa lớn. Lâm Vân Chu vội vàng qua giúp. Có Thiệu Thượng Văn nói nhiều ở đó, Lâm Vân Chu rất nhanh đã hòa nhập. Thẩm Việt và Phương Tranh vẫn không nói nhiều, nhưng đối với Lâm Vân Chu đều rất thân thiện khách sáo. Lâm Vân Chu ban đầu trong lòng đối với ba người họ đều có lòng phòng bị sâu sắc, nhưng qua tìm hiểu, anh đột nhiên nghĩ đến một vấn đề, nếu Tinh Tinh tin tưởng ba người này, họ chắc cũng không tệ. Nhưng, suy nghĩ này chỉ có một giây, lập tức bị lật đổ, biết người biết mặt không biết lòng. Bác cả và Lâm Phinh Đình chính là ví dụ, vậy nên, anh vẫn không thể lơ là. Lát nữa anh phải dặn dò Lâm Vãn Tinh cẩn thận, bảo cô sau này nhất định phải giữ khoảng cách đủ xa với các nam thanh niên trí thức. Lâm Vãn Tinh tự tay làm 3 món, gà xào ớt, cá sóc, gà hầm, còn lại đều do Tô Tiếu Tiếu nấu. Ngoài một số món ăn gia đình, Tô Tiếu Tiếu hôm nay đặc biệt làm một món Phật nhảy tường phiên bản đơn giản. Tô Tiếu Tiếu cũng lâu rồi không ăn Phật nhảy tường, cũng thèm không chịu nổi. Lâm Vãn Tinh thấy vậy suy nghĩ một chút, lén cho vào một ít nước linh tuyền. Tất nhiên,
Ba món cô tự làm cũng đều cho một ít nước linh tuyền. Bữa ăn này, mọi người đều ăn vô cùng thỏa thích. Nhưng ăn xong, Lâm Vân Chu càng thêm sầu muộn, Tinh Tinh nấu ăn ngon như vậy, những người thèm muốn cô chẳng phải càng nhiều hơn sao? Người khác thì thôi, khó mà ăn được cơm cô nấu, nhưng Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh, đặc biệt là Thẩm Việt, Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh dường như đều rất phục anh ta, coi anh ta là đầu tàu. Nói cách khác, anh ta là nguy hiểm lớn nhất của Tinh Tinh hiện tại. Lâm Vân Chu càng nghĩ càng kinh hãi, thực sự không nhịn được, anh đi đến trước mặt Thẩm Việt, với nụ cười lịch sự nói, Thẩm Việt, có thể nói chuyện riêng một lát được không? Lời của anh lập tức thu hút ánh mắt tò mò của Thiệu Thượng Văn, nhưng những người khác đều phản ứng bình thản. Thẩm Việt càng hơn, anh lặng lẽ theo Lâm Vân Chu đến một nơi vắng vẻ, chưa đợi Lâm Vân Chu mở miệng, đột nhiên lấy ra một thứ đưa cho anh. Lâm Vân Chu kinh ngạc nhận lấy thứ trông giống như thẻ công tác, vừa nhìn, mắt đã trợn tròn. Thẩm Việt lại là cấp cao của đội đặc nhiệm. Chuyện này, anh theo phản xạ định chào Thẩm Việt theo kiểu quân đội. Thẩm Việt mắt nhanh tay lẹ giữ lấy cánh tay anh, nhỏ giọng nói, giữ bí mật giúp tôi, ở đây chỉ có Tinh Tinh và Phương Tranh biết thân phận của tôi, nhưng họ đều không biết chức vụ của tôi. Phương Tranh cũng là người của chúng tôi. Lâm Vân Chu im lặng một lúc lâu, hạ thấp giọng hỏi, vậy anh và Tinh Tinh? Thẩm Việt hiểu tâm trạng của Lâm Vân Chu. Nếu anh là Lâm Vân Chu, anh cũng sẽ đề phòng bất kỳ người đàn ông nào thèm muốn em gái Lâm Vãn Tinh. Nếu anh đã ở bên Lâm Vãn Tinh, anh chắc chắn sẽ lập tức đảm bảo với Lâm Vân Chu, hứa sau này sẽ đối xử tốt với cô. Nhưng họ bây giờ vẫn chưa ở bên nhau. Để tránh phiền phức, phải phủ nhận trước. Anh mỉm cười, thản nhiên nói, cứu giúp nhân dân là trách nhiệm của chúng tôi. Lời của Thẩm Việt khiến Lâm Vân Chu hoàn toàn yên tâm. Đúng vậy, cứu giúp nhân dân vốn là trách nhiệm của những người như họ, căn bản không tồn tại cái gọi là báo ơn trả nghĩa. Giống như anh, bao nhiêu năm nay cũng đã cứu không ít người, trong đó cũng có những cô gái xinh đẹp đến tuổi cập kê, nhưng anh chưa bao giờ nảy sinh nửa điểm suy nghĩ khác. Anh một chức vụ bình thường còn như vậy, Thẩm Việt càng không cần phải nói. Anh hoàn toàn yên tâm, anh nói đúng, nhưng một chuyện ra một chuyện, ơn anh đã cứu Tinh Tinh, sau này tôi nhất định sẽ báo đáp. Thẩm Việt thản nhiên lắc đầu, thật sự không cần. Anh còn có chuyện gì khác muốn nói không? Nếu không có, chúng ta quay lại sửa cửa nẻo đi. Nếu anh không phiền, tối nay có thể qua phòng chúng tôi ngủ. Đồng đội mời, hơn nữa lại là sự sắp xếp tốt nhất. Lâm Vân Chu quả quyết đồng ý. Hơn 3 giờ chiều, tường rào, cửa nẻo của hai căn nhà đều đã được sửa chữa xong. Khóa cửa lớn, cửa phòng, cửa bếp đều đã được thay mới. Mọi người nghỉ ngơi một lát, đợi ông Điền đúng 3:30 đến, liền cùng nhau đến điểm thanh niên trí thức chuyển nhà. Gần đến điểm thanh niên trí thức, mọi người nghe thấy trong sân nữ thanh niên trí thức dường như đang có tiếng cãi vã. Đến nơi xem, là Tống Hướng Tiền, Lâm Phinh Đình, Lý Thịnh Niên, Viên Hương Cầm, Từ Viện đang cãi nhau. Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình thì la hét cực lớn, nhất thời chỉ nghe rõ lời của hai người họ. Lý Thịnh Niên, tôi ở chung phòng với anh, tiền của tôi mất, không phải anh trộm thì là ai, anh để mọi người phân xử xem. Viên Hương Cầm, Từ Viện, tôi ở chung phòng với các người, tiền của tôi không thấy đâu, hai người đều có hiểm nghi, tôi yêu cầu lục soát phòng. Lâm Vãn Tinh nghe hiểu xong, trong lòng suýt nữa cười chết. Đúng rồi, cô suýt nữa thì quên, lúc Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình vừa rồi đến nhà thuê, cô đã ngay lập tức thu hết tiền trên người họ. Chỉ thu tiền là vì trên người họ không có thứ gì khác đáng giá. Quay đầu lại quên là vì số tiền thu được không nhiều. Tống Hướng Tiền chỉ có 1 đồng 5 hào 3, Lâm Phinh Đình chỉ có 3 đồng 7 hào 6. Lý Thịnh Niên, Viên Hương Cầm, Từ Viện bị oan uổng luôn kêu oan. Họ không cãi nhau giỏi bằng Tống Hướng Tiền và Lâm Phinh Đình, giọng nhỏ hơn, nhưng ai nấy đều mặt đỏ tía tai, vô cùng tức giận. Mấy người Lâm Vãn Tinh đến không bao lâu, Lý Thịnh Niên đột nhiên trợn mắt, ngất xỉu trên đất. Tống Hướng Tiền lo Lý Thịnh Niên tức chết, hắn làm trưởng điểm có trách nhiệm, vội vàng im miệng, định tiến lên xem Lý Thịnh Niên thế nào, lại sợ. Thế là chỉ định Lâm Vãn Tinh, Lâm Vãn Tinh cô, không phải có y thuật sao, cô mau xem cho Lý Thịnh Niên đi. Lâm Vãn Tinh biết Lý Thịnh Niên bẩm sinh yếu ớt, thể chất kém, còn có chút thiếu máu, nhưng theo kiếp trước xem ra, hắn đặc biệt quý mạng, thực ra rất biết tự chăm sóc bản thân, tình hình chung sẽ không xảy ra vấn đề, càng không thể cứ thế bị tức chết. Cô giả vờ nhìn Lý Thịnh Niên vài cái, thờ ơ nói, không sao, các người cứ tìm đại ai đó bấm nhân chung cho hắn là được. Cô nói xong, tự mình cùng các bạn chuyển nhà. Số tiền Tống Hướng Tiền mất hôm nay là do Lâm Phinh Đình đưa, tiền của Lâm Phinh Đình là lấy từ số 51 phố Bạch Dương. Nếu là trước đây, họ căn bản sẽ không quan tâm đến chút tiền này. Bây giờ, thực ra cũng không quá đau lòng vì số tiền này. Vấn đề là, hết lần này đến lần khác bị trộm, đây đã không còn là vấn đề tiền bạc, mà là vấn đề họ luôn luôn bị trộm để mắt tới. Nhà ai luôn luôn bị trộm để mắt tới, cứ có tiền là bị trộm sạch, sao có thể không suy sụp. Hai người trước đó không xác định được đối tượng nghi ngờ, bây giờ đều chắc chắn.
Chuyện này có liên quan đến một trong ba người từ viện, Viên Hương Cầm và Lý Thịnh Niên. Hai người vừa rồi chỉ lo nổi giận, bây giờ bị gián đoạn như vậy, bình tĩnh lại, quyết định tạm thời bỏ qua, sau đó giăng bẫy bắt trộm, lấy lại toàn bộ thiệt hại của họ. Hai người nhỏ giọng bàn bạc một chút, Tống Hướng Tiền vẫy tay với mọi người, thôi, lần này coi như chúng ta xui xẻo nhưng nếu có lần sau, tôi nhất định sẽ báo cảnh sát. Tống Hướng Tiền nói xong, cùng Lâm Phinh Đình rời đi. Lý Thịnh Niên cô đơn nằm trên đất, không một ai quan tâm đến sống chết của hắn. Lâm Vân Chu do dự một chút, định qua đó bấm nhân chung cho hắn. Thẩm Việt khẽ gõ vào cánh tay của Thiệu Thượng Văn. Thượng Văn, cậu đi, cứu hắn. Yên tâm, hắn dám ăn vạ cậu, tôi sẽ ra mặt giúp cậu. Thiệu Thượng Văn nghe lời anh, lon ton chạy đi cứu Lý Thịnh Niên. Lâm Vân Chu một trận im lặng, vậy là Lý Thịnh Niên này cũng là một tên khốn. Chuyến xe đầu tiên chuyển toàn bộ đồ đạc của Lâm Vãn Tinh và mấy người bạn của cô. Một xe chở hết. Mạnh Hàm, Vương Phượng Kiều, Chu Hồng Ngọc đều có giúp đỡ. Còn nói, bảo họ rảnh rỗi thì về chơi. Mấy người Lâm Vãn Tinh cười cười, ngầm hiểu không nói gì. Càng không nói, bảo ba người họ rảnh rỗi cũng đến nhà thuê của họ chơi những lời khách sáo tương tự. Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều có vẻ nhân phẩm không tệ, nhưng Chu Hồng Ngọc giả tạo thích tính toán, họ không muốn bị cô ta bám lấy. Dù sao sau này có rất nhiều cơ hội để mời Mạnh Hàm và Vương Phượng Kiều. Sau khi chuyến xe đầu tiên được chuyển đến, mấy người Lâm Vãn Tinh định quay lại điểm thanh niên trí thức giúp nhóm Thẩm Việt chuyển nhà, bị họ từ chối. Nghĩ đến họ còn phải nấu cơm, các cô gái không kiên trì nữa. Mọi người vừa rồi đã nói xong, ngày mai cùng nhau vào sâu trong núi thử vận may, xem có thể tìm được chút đồ tốt gì cho Dư Hồng Hà và Lâm Vân Chu mang đi không. Vì ngày mai vào sâu trong núi, bữa tối hôm nay không cần phải tiết kiệm nguyên liệu. Thế là, buổi tối Lâm Vãn Tinh đã làm một phần gà xào ớt và gà hầm lớn hơn. Không có cá, không làm được cá sóc, cô làm một ít thịt chiên giòn. Mở chảo dầu lúc chiên thịt, nụ cười trên mặt Dư Hồng Hà, Tô Tiếu Tiếu và Trịnh Tuyết có chút cứng lại, nhưng đều không nói ra ba chữ quá lãng phí. Triệu Nam Trúc vẫn hào phóng và vô tư như mọi khi. Cô vừa nếm thử vừa nói, ngon quá, lần sau lên huyện mình nhất định phải mua thêm nhiều dầu, sau này thường xuyên làm món thịt chiên giòn này. Hơn 5 giờ, cơm nước đã xong. Lâm Vãn Tinh đang định cùng Triệu Nam Trúc đi gọi nhóm Thẩm Việt và Lâm Vân Chu qua ăn cơm. Chu Hồng Ngọc đột nhiên cầm một nắm hẹ dại cười tủm tỉm đi vào. Từ xa đã la lớn, tôi đến ăn ké bữa cơm, còn mang theo chút quà nhỏ, các cậu không chào đón chứ. Mấy người Lâm Vãn Tinh vô cùng im lặng. Trước đây quan hệ lạnh nhạt, bây giờ chỉ cầm một nắm hẹ dại đã muốn đến ăn ké bữa tiệc thịnh soạn. Chu Hồng Ngọc cũng quá vô liêm sỉ rồi. Không, đợi đã, cô ta trước đây tuy có tính toán, nhưng không có mặt dày như vậy. Hôm nay cô ta tuyệt đối không chỉ đơn giản là đến ăn ké, chắc chắn có mục đích khác. Và mục đích của cô ta, hoặc là muốn chuyển đến ở cùng họ, hoặc là đã để ý đến ai đó trong 4 người đàn ông. Dù là cái nào, hôm nay cũng không thể để cô ta được như ý. Cổng sân cách nhà bếp xa, Chu Hồng Ngọc không thể vào bếp ngay lập tức. Lâm Vãn Tinh mắt nhanh tay lẹ đóng cửa bếp lại, giọng nhẹ nhàng nhưng lời lẽ nặng nề. Hôm nay không được, bây giờ chúng tôi phải cùng Hồng Hà đi tìm cán bộ của đội để làm một số giấy tờ. Chu Hồng Ngọc sững sờ một lúc, mặt đầy nụ cười. Dù sao bây giờ tôi cũng không có việc gì, tôi đi cùng các cậu nhé. Lần này người từ chối là Dư Hồng Hà, chúng ta không thân đến vậy, không cần đâu. Dù sao cũng sắp về thành phố rồi, Dư Hồng Hà không ngại đắc tội với Chu Hồng Ngọc. Nếu là tình huống bình thường bị mất mặt như vậy, Chu Hồng Ngọc đã sớm đi rồi. Nhưng cô ta, quả thực có việc, lại còn là việc quan trọng. Cô ta đặt nắm hẹ dại trong tay lên bàn đá trong sân, nghiêm túc nhìn Lâm Vãn Tinh. He, thực ra tôi tìm Lâm Vãn Tinh có chút việc. Lâm Vãn Tinh, có thể nói chuyện riêng được không? Lâm Vãn Tinh nhíu mày, giọng điệu vẫn không nóng không lạnh. Xin hỏi là chuyện gì? Nếu là tìm tôi khám bệnh, tôi có thể đồng ý yêu cầu của cô. Nhưng nếu là chuyện khác, ví dụ như tìm tôi vay tiền, hoặc bảo tôi làm mai cho ai đó, xin lỗi, tôi từ chối. Chu Hồng Ngọc lập tức ngây người. Cô ta quả thực là vì để ý đến Lâm Vân Chu, nên mới đến tìm Lâm Vãn Tinh. Cô ta vốn để ý đến Thiệu Thượng Văn. Hơn nữa, cô ta biết Thiệu Thượng Văn cũng có chút ý với cô ta. Cô ta vốn định lặng lẽ chờ Thiệu Thượng Văn chủ động theo đuổi mình. Hôm nay gặp Lâm Vân Chu, nghe Lâm Phinh Đình nói anh ta tiền đồ tốt, chưa lấy vợ, lại cùng cô ta là người Hải Thành, lập tức nảy sinh ý định. Chưa nói đến việc Lâm Vân Chu mọi mặt đều ưu tú hơn Thiệu Thượng Văn. Lùi một bước mà nói, nếu anh ta đồng ý hẹn hò với cô ta, dù không thể kết hôn ngay lập tức, sau này cô ta với tư cách là chị dâu tương lai của Lâm Vãn Tinh, cũng có thể được Lâm Vãn Tinh chăm sóc. Cô ta tự cho mình nhan sắc không tệ, khả năng thành công rất lớn. Không ngờ, Lâm Vãn Tinh lại từ chối thẳng thừng như vậy. Thật mất mặt. Không được, cô ta phải tìm cách xoay chuyển tình thế. Mắt cô ta đảo vài vòng, giả vờ ra vẻ thản nhiên độ lượng, cười nói, Tinh Tinh cậu hiểu lầm rồi. Tôi đến tìm cậu, không phải vì những chuyện cậu nói.
Tôi là vì hôm qua lúc gọi điện thoại với mọi người nghe nói ông nội tôi và ông ngoại cậu không chỉ là hàng xóm, mà còn là bạn bè rất tốt. Vậy nên đến đây cùng cậu và anh cả cậu nhận người thân, như vậy sau này chúng ta cũng có thể chăm sóc lẫn nhau. Nhận người thân sao? Mấy người Dư Hồng Hà đều sững sờ. Họ đều biết Chu Hồng Ngọc quả thực là người Hải Thành. Chỉ là nhà cô ta cách nhà Lâm Vãn Tinh hơn 100 dặm, trước đây không quen biết. Nhưng nếu Chu Hồng Ngọc nói là thật, lý do cô ta nói quả thực không có vấn đề gì. Lâm Vãn Tinh trong lòng lại chỉ có cười lạnh. Nhận người thân sao? Kiếp trước không thấy cô ta đến tìm mình nhận người thân. Không đúng, kiếp trước không nghe nói cô ta và Thiệu Thượng Văn, Phương Tranh có gì, mà kiếp trước anh cả cũng chưa từng đến đây. Vậy nên, Chu Hồng Ngọc đây là để ý đến anh cả, muốn giả vờ bám víu lấy anh cả. Chuyện này không được, cô thản nhiên nói. Ông ngoại tôi trước đây từng nói với tôi, vì nghề nghiệp của ông nên đã kết giao rất nhiều bạn bè khắp nơi. Ông dặn tôi, sau này nếu hành nghề y, tuyệt đối không được vì có người tự xưng là bạn của ông mà khám bệnh miễn phí cho đối phương. Ông bảo tôi chỉ nể mặt những ông bà mà tôi vốn đã quen biết. Chu Hồng Ngọc, cô có thể cho tôi biết quý danh của ông nội cô được không? Để tôi xem, tôi có quen biết không? Mấy người Triệu Nam Trúc vốn tưởng rằng Lâm Vãn Tinh sẽ cùng Chu Hồng Ngọc nhận người thân tại chỗ. Tuy nhân phẩm của Chu Hồng Ngọc không ra gì, nhưng vì cô ta nói là sự thật, phải cho chút thể diện. Cùng lắm, trước tiên qua lại, sau này không hợp thì thôi, giống như Lâm Phinh Đình. Nhưng họ thực sự không ngờ, Lâm Vãn Tinh lại nói ra những lời như vậy, trong lòng thầm khen hay, trên mặt nín cười đến khổ sở. Chu Hồng Ngọc trực tiếp đen mặt, miệng cô ta không tiếng động mở ra đóng lại vài lần, cười gượng, cái này tôi chỉ biết tên ở nhà của ông nội tôi. Tên thật tôi không biết. Tên ở nhà của ông nội tôi rất phổ biến, tôi nói ra cũng không có tác dụng gì. Tôi không nói nữa, sau này tôi sẽ bảo ông nội tôi viết thư đến nói rõ. Thôi, vì các cậu có việc, tôi đi trước nhé. Cô ta nói xong, chạy như ma đuổi. Mọi người nhìn theo bóng lưng cô ta, một trận im lặng. Ăn cơm xong, Lâm Vãn Tinh và Lâm Vân Chu ra ngoài tìm một nơi vắng vẻ để nói chuyện. Lâm Vãn Tinh trước tiên kể chuyện của Chu Hồng Ngọc cho Lâm Vân Chu. Cô tưởng rằng Lâm Vân Chu sẽ cười cho qua. Không ngờ anh lại vô cùng nghiêm túc nói, Chu Hồng Ngọc này anh biết. Ông nội cô ta họ Phó, tên ở nhà là Phó Thạch Đầu, tên thật là Phó Bá Hằng. Là con rể ở rể của nhà họ Chu. Ông ta trước đây quả thực là bạn tốt của ông ngoại, nhưng có một năm ông ta vay ông ngoại 500 đồng xong, lập tức cả nhà chuyển đi. Sau đó càng ngày càng trốn tránh ông ngoại. Mà anh vừa rồi ở điểm thanh niên trí thức đã nhận ra Chu Hồng Ngọc ngay, vì cô ta và ông nội cô ta rất giống nhau, hơn nữa trên mũi đều có một nốt ruồi. Tất nhiên, còn có một lý do nữa là mẹ của chúng ta và mẹ của Chu Hồng Ngọc năm đó cũng rất thân, còn định cho anh và cô ta một mối lương duyên từ nhỏ. Lâm Vãn Tinh, em hình như nghe nói mẹ của Chu Hồng Ngọc cũng mất từ rất sớm phải không? Đây cũng là tin tức có được từ kiếp trước. Lâm Vân Chu gật đầu, đúng vậy, Chu Hồng Ngọc từ nhỏ đã lòng dạ đen tối, anh từ nhỏ đã ghét cô ta. Vậy nên Tinh Tinh, em dù là vì anh, sau này cũng đừng qua lại gì với cô ta. Lâm Vãn Tinh, dọa chết cô rồi. Cứ tưởng anh cả sẽ vì một mối duyên phận nực cười nào đó mà thích Chu Hồng Ngọc chứ, không thích là tốt rồi. Nhưng, theo tính toán của Chu Hồng Ngọc, nếu cô ta biết cô ta và anh cả từng có hôn ước từ nhỏ, chắc chắn sẽ không bỏ cuộc. Cô suy nghĩ một chút, nói ra nỗi lo của mình, mạnh dạn đề nghị, anh cả nếu anh có người thích, đề nghị anh sớm kết hôn. Nếu không có, hai chúng ta bàn bạc một chút, giả vờ lần này anh về đã tìm được đối tượng kết hôn, để cô ta từ bỏ. Lâm Vân Chu, anh chỉ sợ cô ta quấy rầy em, còn anh chắc không sao đâu. Ông bà ngoại, ba mẹ đều không còn, hơn nữa không có hôn thư. Anh thấy, chỉ cần chúng ta không thừa nhận, cô ta chắc không làm gì được. Lâm Vãn Tinh, anh cả nói đúng vậy, chúng ta cứ làm vậy đi. Miệng Lâm Vãn Tinh đồng ý nhanh gọn, nhưng trong lòng lại nghĩ anh cả à, anh đừng bao giờ đánh giá thấp sự hiểm ác của lòng người. Có những kẻ ác không có lý do cũng sẽ tìm lý do để chiếm lợi, huống chi là có lý do. 5 giờ sáng hôm sau, nhóm 9 người Lâm Vãn Tinh khóa kỹ 2 căn nhà, cùng nhau tiến vào sâu trong núi. Trước khi xuất phát, Lâm Vãn Tinh đột nhiên có một ý tưởng, hôm nay cô phải tìm cơ hội để tẩy kinh phạt tủy cho anh cả và Dư Hồng Hà trước. Bên kia chân núi Mãnh Hổ có một con sông dài rộng hơn 100 mét, sông Bảo Mệnh. Bên kia sông Bảo Mệnh là một khu rừng nguyên sinh rợp bóng cây. Nghe nói bên trong có rất nhiều dược liệu quý hiếm, nhưng những loài thú dữ như hổ, sư tử, gấu cũng rất nhiều, tình hình chung không ai dám đến. Nhưng kiếp trước Lâm Vãn Tinh nghe nói có một người thông minh đã lén làm một chiếc bè che qua sông, ở ven bờ bên kia đã hái được không ít dược liệu quý hiếm. Tuy suýt nữa bị hổ vồ, nhưng từ đó đã thoát nghèo làm giàu, chuyện này rất đáng để học hỏi. Thế là, hôm qua khi mọi người đề nghị cùng nhau lên núi săn chút thú rừng, cô đã đưa ra đề nghị này. Quả thực vô cùng khả thi. Hơn nữa, họ đông người,
có thể cử người chuyên cảnh giới, sẽ không có vấn đề an toàn. Mọi người nhất trí. Mọi người đi không ngừng, đi con đường gần nhất đến bờ sông Bảo Mệnh, lập tức bắt đầu làm bè tre. Để an toàn, họ quyết định làm 2 chiếc, như vậy, dù có va hỏng một chiếc, vẫn còn chiếc kia dự phòng. Đông người sức mạnh lớn, cộng thêm Lâm Vãn Tinh thỉnh thoảng dùng không gian gian lận, 2 chiếc bè tre rất nhanh đã làm xong. Ngoài Triệu Nam Trúc, những người khác đều có sức lực không nhỏ. Nhưng, Lâm Vãn Tinh, Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu đều là vịt cạn, nhưng Triệu Nam Trúc lại biết bơi. Nghe được điểm này, Triệu Nam Trúc vốn đang có chút u uất lập tức phấn chấn lên, bè che trèo đến bờ bên kia. Quả nhiên ven bờ có không ít dược liệu quý hiếm, có những loại thậm chí không cần xuống bè cũng có thể đào được. Như vậy qua hơn 1 tiếng, mọi người không chỉ thu hoạch được mấy củ nhân sâm núi nhiều năm tuổi, hà thủ ô, khoai mài, thạch hộc, hoàng tinh. Điều kỳ lạ hơn là, suốt thời gian đó không có thú dữ đến quấy rầy. Điều này khiến lá gan của họ cùng lớn lên. Thẩm Việt và Lâm Vân Chu bàn bạc một chút, mỗi người cầm một chiếc ống nhòm, tìm một cây đại thụ trèo lên đỉnh để do thám. Xác định xung quanh không có thú dữ xuất hiện, lập tức ra hiệu cho Thiệu Thượng Văn và Phương Tranh đi sâu vào rừng. Các nữ thanh niên trí thức phụ trách tiếp ứng. Sau khi tìm kiếm 2 khu vực như vậy, vẫn không gặp nguy hiểm gì, lá gan của Dư Hồng Hà, Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, thậm chí cả Triệu Nam Trúc cũng lớn lên, tất cả yêu cầu lên bờ giúp đỡ. Lâm Vãn Tinh ngược lại trở thành người bình tĩnh nhất. Tất nhiên, cô không phải thật sự bình tĩnh. Cô ấy luôn đang lén lút dùng sức mạnh không gian để thu thập bảo vật. Dưới đáy sông, trong rừng, chỉ cần có cơ hội, là âm thầm niệm, vàng bạc châu báu đồ cổ gần đây đều vào không gian của ta. Tuy, trong phạm vi 10 mét gần cô luôn có người, nhưng hôm nay để tiện cho việc săn bắn, mọi người trên người đều không mang đồ quý giá, điều đó đã rất thuận tiện cho cô ấy. Thấy mấy người Dư Hồng Hà muốn lên bờ, cô vội nói, được thôi, các cậu đi trải nghiệm trước đi, mình trông bè trước. Có người trên cây cảnh giới, phía sau cũng rất thuận lợi. Tuy giữa chừng có một con gấu và một con sư tử đến, nhưng mọi người lên bè rất kịp thời. Gấu và sư tử gầm gừ với họ trên bè 2 tiếng, lặng lẽ nhìn họ một lúc rồi quay người đi. Tóm lại, luôn có kinh nghiệm mà không có hiểm nguy. Mãi đến hơn 3 giờ chiều, có một con hổ to lớn đến. Nó đứng bên bờ, không gầm gừ với họ một tiếng nào, chỉ lặng lẽ nhìn họ trên bè, nhưng mãi mãi không rời đi. Tốc độ của nó cực nhanh, vì vậy, lần này người phụ trách cảnh giới trên cây là Lâm Vãn Tinh không kịp xuống cây. Con hổ ban đầu không để ý đến Lâm Vãn Tinh trên cây, lâu dần, vì ánh mắt của mọi người trên bè, đã phát hiện ra cô. Lâm Vãn Tinh thực ra không hề sợ hãi. Cô thậm chí còn muốn nhảy xuống cây, tìm một nơi kín đáo để thu con hổ vào không gian. Tiếc là, con hổ vẫn ngồi xổm trên một tảng đá lớn bên bờ không động đậy. Những người trên bè, có thể nhìn thấy nó rất rõ. Chưa kể, trên bè bây giờ cũng có một chiếc ống nhòm. Cô không dám mạo hiểm để lộ không gian mà hành động liều lĩnh, chỉ có thể lặng lẽ đối đầu. Vì không sợ hãi, cô dần dần nhàm chán, bèn cầm ống nhòm nhìn khắp nơi. Vốn chỉ là cho vui, nhìn thấy một nơi, đột nhiên sững sờ, ở đó là hang hổ phải không? Ở cửa hang hổ là 2 con hổ con phải không? Nhưng sao một con gầy gò, một con như bị gãy chân? Không phải, chẳng lẽ con hổ này không phải đến săn họ, mà là đến cầu cứu? Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một lát, quyết định thử xem, dù sao thất bại cũng chỉ mất một ít vật chất, thành công có thể có một người bạn hổ, sau này khu rừng nguyên sinh này có thể trở thành vườn sau của cô. Cô suy nghĩ một chút, trước tiên thông qua chiếc gùi từ không gian lấy ra một con thỏ béo nửa sống nửa chết ném xuống trước mặt con hổ. Hành động này của cô, con hổ không sững sờ, những người trên bè sững sờ. Không phải Lâm Vãn Tinh cô săn được thỏ rừng lúc nào? Săn được thỏ rừng tại sao không để dưới đất trên cây, trên bè, mà cứ phải cõng trên lưng? Nghĩ không ra, nghĩ không ra. Con hổ nhìn con thỏ rừng mà Lâm Vãn Tinh ném xuống, không có nửa điểm kinh ngạc, nhưng cũng không gầm gừ với cô. Ngược lại mắt đầy vẻ cầu xin. Lâm Vãn Tinh, cô càng chắc chắn hơn về suy đoán của mình, con hổ này đến cầu cô cứu hổ con. Nhưng, chắc chắn là chắc chắn rồi. Vẫn không dám thử. Chỉ cần xảy ra một chút sai sót cô đều không thể gánh vác hậu quả. Cô suy nghĩ một chút, dùng sức mạnh không gian đưa một bình hồ lô nhỏ nước linh tuyền xuống dưới gốc cây cô đang ở. Con hổ lúc này sững sờ, nhưng rất nhanh đã vui mừng chạy đến bên nước linh tuyền, ở bên cạnh ngửi đi ngửi lại, đột nhiên gầm lớn một tiếng, ngậm lấy bình hồ lô chạy thẳng về phía hang hổ. Vì có bụi cây che khuất, Thẩm Việt và những người khác trên bè, dù có ống nhòm hỗ trợ, cũng không nhìn thấy bình nước của Lâm Vãn Tinh. Họ chỉ biết, con hổ gầm lớn một tiếng với Lâm Vãn Tinh xong, đột nhiên chạy đi. Vậy bây giờ có thể đón cô về rồi. Mọi người cùng nhau la lớn với cô, vừa la vừa trèo bè qua. Lâm Vãn Tinh cũng không định ở lại nữa, vội vàng xuống cây, vừa niệm dược liệu quý hiếm mau vào không gian của ta, vừa chạy về phía bờ sông. Cuối cùng cũng đón được cô.
Mọi người thở phào nhẹ nhõm, nhanh chóng chèo bè, đợi đến khi cách bờ khoảng 5 mét, đồng loạt thả lỏng buông mái chèo, một trận reo hò. A phát tài rồi, sau này chúng ta cả đời không phải lo nữa. Thật tốt quá, Tinh Tinh, cảm ơn cậu. Nếu không phải cậu nghĩ ra diệu kế này, chúng ta làm sao có được thu hoạch như vậy, thật cảm ơn cậu. Đúng Tinh Tinh, cậu nhất định phải chia thêm một phần. Thẩm Việt và Lâm Vân Chu không nói gì nhưng cũng đều mặt đầy nụ cười. Đợi họ vui vẻ đủ, Lâm Vãn Tinh định nói về nhà, bên bờ đột nhiên một tiếng hổ gầm thấp. Mọi người nghe tiếng nhìn qua, phát hiện con hổ vừa rồi lại ngậm một củ linh chi tím phát sáng tha thiết nhìn họ. Mọi người trước tiên là nghi ngờ, sau đó cùng nhau nhìn Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh, cô muốn nói, cô không biết, sau đó trực tiếp đi. Nhưng, cô thật sự không thể từ chối sự quyến rũ của củ linh chi tím ngọc này. Nó không chỉ có thể giải trăm độc, mà còn có tác dụng tôi luyện cơ thể. Có nó, cô có thể đường đường chính chính dùng nước linh tuyền để tẩy kinh phạt tủy cho hai anh trai. Cô do dự một giây, quả quyết nói dối. Vừa rồi nó nhìn em với vẻ mặt như đang cầu cứu, thế là em đã cho nó một ít thuốc trị nhiễm trùng. Vậy nên, nó đến để cảm ơn em sao? Mắt Lâm Vãn Tinh không ngừng chớp chớp, diễn vô cùng chân thật, mọi người đều tin, nhưng càng kinh ngạc hơn, nhất thời không nói nên lời. Thấy mọi người không nói gì, Lâm Vãn Tinh lại nói, 2Z nếu đây là thứ khác em có thể coi như không thấy. Nhưng nó là linh chi tím ngọc đó, các anh chị có biết linh chi tím ngọc không? Nó không chỉ có thể giải trăm độc, mà còn có thể tôi luyện cơ thể. Trịnh Tuyết, Tô Tiếu Tiếu, Thiệu Thượng Văn mặt đầy vẻ ngơ ngác, như đang nói, trên đời lại có thứ tốt như vậy sao? Dư Hồng Hà, Triệu Nam Trúc, Thẩm Việt, Lâm Vân Chu, Phương Tranh lại đồng thanh, tôi đã nghe nói qua, nhưng tôi không biết đó chính là linh chi tím ngọc. Bây giờ suy nghĩ của mọi người đều giống nhau, thứ tốt như vậy, quả thực không thể coi như không thấy. Nhưng, chị Hồ ơi, sao chị cứ ngậm linh chi tím ngọc trong miệng vậy? Chị đặt xuống rồi đi đi chứ. Mọi người nhìn chằm chằm vào củ linh chi tím ngọc trong lòng đầy oán niệm. Có lẽ cảm nhận được oán niệm của mọi người, không lâu sau, con hổ thật sự đặt củ linh chi tím ngọc xuống, rồi đi. Mọi người, bây giờ trên tay mọi người có 2 chiếc ống nhòm. Không hề sợ con hổ đang giở trò muốn bắt mà lại thả. Xác định nó thật sự đã đi xa. Thẩm Việt và Lâm Vân Chu nhanh chóng trèo chiếc bè tre nhỏ qua lấy củ linh chi tím ngọc. Vô cùng trùng hợp, củ linh chi này vừa hay có thể chia thành 10 miếng nhỏ bằng lá du tiền. Lâm Vãn Tinh lập tức quyết định, chúng ta có 9 người, chia thành 10 phần, các anh chị mỗi người một phần, em muốn 2 phần, để dành một phần cho anh hai. Nhưng, trước đó đã nói dù thu hoạch được gì, đều chia đều, vì em muốn thêm một phần linh chi tím, những thứ còn lại em sẽ không chia nữa. Mọi người có đồng ý không? Mọi người đều không đồng ý. Không Lâm Vãn Tinh, củ linh chi tím ngọc này là do con hổ tặng cho cậu, không nằm trong số thu hoạch của chúng ta, nên thuộc về một mình cậu. Nhưng, mình muốn mua một phần của cậu với giá rõ ràng. Câu đầu tiên này là do Phương Tranh nói. Anh ta nói xong, mọi người đều tán thành, ngoài Lâm Vân Chu, những người khác cũng có cùng ý kiến. Lâm Vãn Tinh suy nghĩ một chút, quyết định lùi một bước, tất cả mọi thứ vẫn chia đều, linh chi tím ngọc chia 10 phần, những người khác mỗi người một phần, cô lấy 2 phần. Đang định nói, đột nhiên lại một tiếng hổ gầm truyền đến. Mọi người đều vui vẻ, cùng nhau nhìn về phía bờ. Lại thấy lần này con hổ lại ngậm một củ nhân sâm siêu lớn. Mọi người, Lâm Vân Chu hắng giọng, lớn tiếng nói, tôi là anh cả của Tinh Tinh, tôi đưa ra một chủ ý. Những thứ khác vẫn chia đều, linh chi tím ngọc cứ làm theo lời Tinh Tinh, nhưng củ nhân sâm này coi như là của một mình Tinh Tinh, các vị thấy thế nào? Mọi người do dự một chút, cùng nhau gật đầu, tuy vẫn chiếm lợi của Tinh Tinh, nhưng, giống như cô ấy nói, tôi thật sự không thể từ chối sự quyến rũ của linh chi tím ngọc. Lâm Vãn Tinh cười ha hả, vậy thì không từ chối. Lát nữa, chúng ta đến bờ bên kia, lập tức ăn nó đi. Mọi người nhất trí đồng ý. Lần này, con hổ chỉ gầm thấp 2 tiếng đã đặt củ nhân sâm lớn xuống rồi đi. Vẫn là Thẩm Việt và Lâm Vân Chu trèo bè tre nhỏ mang củ nhân sâm lớn về. Mọi người nhìn củ nhân sâm lớn ở cự ly gần, xì xì khen lạ. Trời ạ, tôi thấy, nó có lẽ không chỉ 200 năm đâu. Vậy mà không có chút hư hỏng nào, con hổ này chẳng lẽ thật sự thành tinh rồi. Tinh Tinh cậu chắc biết bào chế nhân sâm chứ, nếu vậy, cậu lén bào chế, tuyệt đối đừng để người khác nhìn thấy. Mọi người vừa nói, vừa trèo bè về phía bờ bên kia. Chưa trèo được mấy mét, lại một tiếng hổ gầm. Mọi người cười rộ lên, sau đó, lại nhìn về phía con hổ, phát hiện lần này miệng nó cũng ngậm một củ nhân sâm lớn. Và khác với trước đây là, bên cạnh nó còn có 2 chú hổ con như 2 chú mèo con. Trong lúc mọi người nghi ngờ, con hổ đột nhiên ngậm lấy một trong 2 chú hổ con, tha thiết nhìn Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh, cô do dự một chút, la lớn với con hổ, mày muốn tao chữa thương cho chúng nó sao? Con hổ sững sờ một lúc, nhẹ nhàng đặt chú hổ con xuống, lại quay người đi.
Sau khi con hổ đi xa, Thẩm Việt, Lâm Vãn Tinh và Lâm Vân Chu cùng nhau lên bờ mang hai chú hổ con và củ nhân sâm kia về. Hổ con ở phía trước, mọi người đều vô cùng kích động, nhưng đều không dám sờ. Hai chú hổ con này bây giờ đều vừa thảm hại vừa đáng thương. Một con trên đầu có một chùm lông vàng rậm rạp rất gầy yếu, dường như sắp chết. Con còn lại trên đầu có một chùm lông trắng rậm rạp trông thì mũm mĩm rất khỏe mạnh, nhưng chân sau bên trái dường như bị thú dữ nào đó cắn xé, trông máu me be bét, xương cũng có một chỗ bị gãy. Thật đáng thương, thảo nào mẹ của chúng nó lại đến cầu cứu. Cũng là chúng nó may mắn vừa hay Tinh Tinh biết y thuật, nếu không đều khó mà sống sót. Con hổ bị thương này thì thôi, con hổ gầy yếu này tại sao không ăn linh chi tím ngọc? Người hỏi câu này là Thiệu Thượng Văn. Câu hỏi này có vẻ hơi ngốc, nhưng suy nghĩ kỹ, không có vấn đề gì. Lâm Vãn Tinh đáp ngay, thứ có tác dụng với con người chưa chắc đã có tác dụng với động vật. Lâm Vãn Tinh rất nhanh đã làm sạch vết thương cho con hổ bị thương và làm một chiếc nẹp tre nhỏ để cố định chân phải. Còn về con hổ gầy yếu, cô giả vờ cho nó uống một ít bột thuốc, thực ra là cho nó uống một ít nước linh tuyền. Con hổ bị thương cũng được cho uống một ít nước linh tuyền. Một khắc sau, Lâm Vãn Tinh cảm thấy hai chú hổ con đều không có vấn đề gì nữa, định đặt chúng trở lại bờ, đột nhiên lại một tiếng hổ gầm. Mọi người, lần này lại có bảo vật bất ngờ gì đây? Mọi người cùng nhau quay đầu lại xem, lại phát hiện lần này, con hổ không ngậm gì cả. Không chỉ vậy, nó chỉ ở bên bờ một lúc, đã gầm thấp hai tiếng, quay đầu rời đi. Mọi người đợi nó đi xa, vội vàng đưa hai chú hổ con lên bờ. Không lâu sau, con hổ lớn đến. Vẫn miệng không, nhưng nó không lập tức mang hổ con đi, mà ngậm lấy con hổ gầy yếu, dùng sức ném về phía bè tre. Mọi người, không ai ngờ con hổ lại giở trò này. Thôi được, dù có biết cũng không đỡ được. Con hổ gầy yếu cứ thế rơi xuống nước. Nhưng, nó lại biết bơi, hơn nữa bơi rất giỏi, không mấy chốc đã bơi đến bên bè tre, kêu ư ư với Lâm Vãn Tinh. Lâm Vãn Tinh, vậy là, con hổ muốn giao chú hổ con này cho cô. Bảo cô nuôi nó khỏe mạnh hoàn toàn rồi mới trả lại. Cô nghĩ vậy, đang định thử hỏi xem, con hổ đột nhiên cũng ném thẳng con hổ bị thương kia qua. Sau đó, nó không quay đầu lại mà đi. Con hổ bị thương tuy chân có thương tích, lại bơi rất giỏi, cũng rất nhanh đã bơi đến bên bè tre. Mọi người nghi ngờ con hổ này bị thương giả. Sau khi băng bó lại cho con hổ bị thương, mọi người cùng nhau trở về bờ bên kia. Nghỉ ngơi một lát, Lâm Vãn Tinh lập tức thúc giục mọi người, mau ăn linh chi tím ngọc đi, thứ này, càng tươi hiệu quả càng tốt. Lâm Vãn Tinh vội vàng như vậy, là muốn lập tức dùng nước linh tuyền để tẩy kinh phạt tủy cho anh cả Thẩm Việt, Dư Hồng Hà, Triệu Nam Trúc. Lâm Vãn Tinh ban đầu chỉ muốn tẩy kinh phạt tủy cho anh cả và Thẩm Việt. Sáng nay quyết định thêm Dư Hồng Hà, là vì hành động của Dư Hồng Hà hôm qua đã liều mình giúp cô xả giận đánh Lâm Phinh Đình đã làm cô cảm động. Đừng tin cái gì mà Dư Hồng Hà sắp về thành phố, đánh Lâm Phinh Đình không sợ bị kỷ luật, chỗ dựa của Dư Hồng Hà có cứng đến đâu. Lâm Phinh Đình hoặc làng nhất định truy cứu, cô ấy cũng không về thành phố được, không chừng còn bị gửi đến nông trường. Dư Hồng Hà đối xử tốt với cô như vậy, đáng để cô mạo hiểm. Sáng nay, không ngờ hôm nay sẽ thu hoạch được linh chi tím ngọc, cô chỉ muốn tẩy kinh phạt tủy cho anh cả và Dư Hồng Hà. Hai người sắp rời khỏi thôn Tiểu Tuyền. Nhưng vì bây giờ, có linh chi tím ngọc làm vỏ bọc, thôi thì thêm cả Thẩm Việt vào. Còn về Triệu Nam Trúc, cô thực ra đã do dự Triệu Nam Trúc nhất thời sẽ không rời đi, có thể muộn hơn một chút mới tẩy kinh phạt tủy. Nhưng Triệu đại tiểu thư học thuật phòng sói hoàn toàn không có thiên phú, điều này quá khiến cô lo lắng. Thời gian này, 5 người họ mỗi ngày đều dành một khoảng thời gian để luyện tập thuật phòng sói. Những người khác đều đã học gần xong. Dư Hồng Hà càng chỉ dùng 5 ngày đã học xong toàn bộ.